Yo. Chào cả nhà. Hello. Mai anh đi một ngoan thất nghiệp rồi anh em ơi. Vừa mới thấy thông tin xong. Hello mọi người. Nay giọng cũng đỡ hơn một xíu rồi. Nói chung là hôm qua mệt quá thật. Thật mọi người mệt quá. Ngủ nghỉ sớm, ngủ một phát đến trưa nay luôn. Sáng nay Lao thua 0-2 anh em ạ. Sáng dậy xem lại. Lao thua 0-2, ông em Verti này khả năng cao về Brazil rồi. Ngỏm anh em ạ. Ông em Verti chớ điên. Còn Leviathan thì có lại sự phục vụ của Neon rồi. Buồn hơn Lao thì chủ yếu là buồn hơn thằng em Luxo đấy anh em ơi. Tôi cũng thật sự là không thích Lao như thế anh em ạ. Cảm giác Pancada thì chỉ hợp gọi là làm lính thôi, chứ còn làm IGL làm tướng thì hơi kém anh em. Break out the red panties. We're rich baby. Bảo đã ném 10.000 Cảm ơn Bảo 10.000 nhá. Không mở nhạc em Tú đâu. Đùa thề. Bây giờ nhá, mở cái link đấy ra nhá, mà lại là nhạc em Tú thì em tôi mới sung tiếp. Hay thật. Đây. Để lên mạng tìm xem, để lên JPEG xem là có phải đúng là nhạc em Tú không. Nhạc em Tú thì sung tiếp. Ok. Không phải nhạc em Tú nhưng mà quả lên đừng cúc cái cây vãi cái trường ạ. Đây để mở cái nhạc cái phát anh em ơi. Từ tôi mở phát. Tôi mở cái nhạc cái phát. Con mẹ mà nó cứ vừa hay vừa không hay là thì đéo nào ấy nhở em. Anh ơi giờ nên mua Viper V3 ES hay là ATK X1 vậy?
ra là Đức Quang Nguyễn ạ, tùy vào budget của em thôi. Nếu như em muốn gọi là, thật ra hai con giá bây giờ nó cũng xem nhau ấy. ATK X1 thì nó có nhiều bước giá. Em có thể gọi là, nếu như em chưa muốn end game ở cái form cầm đấy. Ok nhá, nhạc 10k thế thôi anh em ơi. Cho mở ít nhạc bác sĩ Hải cái. Chữa bệnh ngay anh em. Quay lại câu chuyện của anh Nguyễn Nhật thì nhầm, câu chuyện của, không phải của anh Nguyễn Nhật mà của ai ta, của Đức Quang Nguyễn nhá. Thì cái con Viper ấy thì nó là con gần như là con để em end game ở đấy luôn đấy. Thì nếu như em suy nghĩ việc end game thì em trả một số tiền khoảng tầm hơn 2 triệu cho con Viper V3 S thì ok luôn. Còn nếu như em chưa muốn end game ở cái form cầm đấy, em vẫn muốn trải nghiệm thứ khác, thì em có thể chi ít tiền hơn cho một con ATK X1 phiên bản nào thì tùy mức giá mà em muốn đưa ra. Bản nào cũng ngon thôi đấy, ông em sử dụng con đấy một thời gian sau em chán em pass đi đấy, em vẫn có dư tiền để em thay đổi con khác tùy. Reaction lại sáng nay IGL.com đi móc á. Thôi sáng nay em tôi vừa xem xong, bây giờ xem lại nó không có, nó reaction nó không thật anh em ạ. Ngoài Hà Nội có lạnh không á? Cũng lạnh anh em ạ, tương đối lạnh. Thôi bọn tôi còn chưa ra ngoài anh em ạ. Ok nhanh Vũ Phạm ơi. Mấy cái trong giỏ hàng anh đã trải nghiệm hết chưa? Em thấy có cái pad ATK 99G màu đẹp đang muốn test à? Con ATK là ok nha anh em. Bắt dẹt, tức là anh em cầm số tiền đấy anh em mua con ATK thì nó gọi là nó đáng cái 500.000 đấy của anh em. Ví dụ thế, mua một con pad bản 500k thì nó đáng 500k, không bị cảm giác gọi là phí tiền. Chuẩn luôn rồi anh Châu Vi ơi. Nhạc hay ấy nhở. Chết rồi, dạo này bị thích mấy quả gọi là hau anh em ạ. Bắt rệt anh, dòng nào anh test thấy ok nhất á. Nói chung là nếu mà gọi là có tên tuổi thì anh em chọn ATK. Còn nếu như mà những cái hãng gọi là OEM ấy, nói toẹt là đè tem, còn nói gọi là xông xênh thì là gọi là nhập OEM từ các xưởng bên Trung Quốc, xong rồi gọi là để tên thương hiệu của mình lên, thì anh em có thể chọn bất cứ một cái thương hiệu nào đấy, nó cũng ok cả thôi. Bảo đã ném 10.000 đồng cho em Tumi. Sao bài này The Singer? Nhạc em Tú cũng như mày mà mặt đỏ giật dữ. Bật nhạc em Tú ngay thăng OFFMGAYCSOANSSUANT. Dạ, cảm ơn Bảo 10.000. Tỷ ba chịu nhạc em Tú luôn đấy. Cho chị nhà chào mọi người á, nếu tôi ngại anh em ơi.
Em Tumi vừa nghe xong chào béo quê miền Bắc ơi. Đời ơi, anh Vệ 1 không được bắn. Ngày mai đang định giật quả tít đó. Kem chắc. Anh thử qua quả Pat Nirot Classic chưa? Nếu mà trong file review mình chưa có, tức là mình chưa xài thử anh em ơi. Hôm nay tôi vừa xem một cái bàn phím hay lắm anh em ạ. Anh em muốn xem cùng tôi không? Tôi vừa xem được một cái video của con bàn phím ngon lắm. Con này không biết là về Việt Nam thì sẽ giá bao nhiêu anh em ạ. Xin link nhạc á. Anh em vào search người chơi hệ nước tháng 5 bác sĩ Hải. Người chơi hệ nước nhé. Cuốn. Vậy thì tôi đổi cái màn hình này ạ. Đây. Đây anh em ạ. It is a looker. This is by Typeface. They've made a lot of beautiful keyboards over the last few years, but they're calling it a dialogue. Anh em nhìn cái web của nó này. Đợi tí. Dã man luôn. Đây, tôi sẽ kéo con lăn chuột xuống nhá. Rồi. Ui, gọi là luôn. Được chưa? Được chưa? Được chưa anh em? Khạc chưa? Bàn phím này á, đây con này là HA anh em ạ. Nhưng mà all in one, tức là kiểu anh em nó đã assemble sẵn rồi. Nhưng mà con này đẹp. Ui, có Vendo ở ấy này. Có Vendo ở con này đang là pre-order anh em ạ. Con cáp này đang là pre-order. 229 là bao nhiêu? 6 đồng. Tăng phết. Mà thật ra với chất lượng này mà so sánh với cả những cái con HD bây giờ ấy thì vẫn ngon hơn. Thật. So sánh với đa số HD bây giờ. Vẫn ngon hơn rất nhiều con HD bây giờ anh em ạ. Thật sự là nếu mà nói là như thế.
em nghe tí sau Tết nhá, từ bác sĩ Hải cho tiếng nhạc. Break out the red panties. We're rich, baby. Thì anh 96 đã ném 100.000 đồng Cái gì đấy cho thì em anh Tumi. ơi, anh ném cho anh 100.000 nó không nói cái gì cả. Sao Tứ Hoàng ngầu thế. Vẫn chồng yêu anh nhá. Hay thật. Tứ Hoàng ném cho 100.000 nó không nói gì ạ. Đâu nhỉ, từ nghe đoạn sau Tết cái. I want to do this in the most stock experience possible. With the thicker cable, plugs in, turns on just nicely here. Alright, let's see how this sounds. And this is the gasket configuration. We'll try again with the O-ring. So we're using Geon Raw switches. Con này thì dùng Geon Raw trên mạch Venom 65 anh em ạ. Gasket. Ooh, honestly, not bad at all. So với cả một con HD thì như này là cũng được rồi đúng không anh em? I do like these switches a lot. Like I said, I ended up going with these on even a personal Hall effect board. Nhưng mà dude, these mods are fantastic. I do need to the stabs a little bit quá anh em ạ. better, Nó giòn quá. now this is... Nhưng mà ở hàng phím số cả hàng 2 thì tôi thấy bình thường. I'm impressed with this. Let me just tune this down a little bit over here. I'm impressed. I could actually be seeing myself using this. In my opinion, pretty damn good. R2 R3 nhá. Genuinely super duper impressed. There will be an MX version apparently. I don't tất nhiên have là any bình thường, data nhưng on mà like the PCB nghe for với cả một that, con HE thì như này là được rồi. solder, plate options. But according to what Typeface said, I think it was in their Discord or something. They're most likely will be an MX version. Cái quan trọng nhất là trông nó đẹp. Bởi vì bây giờ mọi người cứ mẹ tôi nói thật. Đây nhá. Đây ví dụ mẹ mày bây giờ 10 con phím HE thì 9 con trông kiểu như này. Đâu xem nào. Bàn phím. Đây. 10 con HE thì 9 con trông như này. Đấy. Đây, cùng lắm thì trông như này. Đúng không? Không thì cũng trông như này. Đấy. Đúng chưa? Trong khi đó này, đẳng cấp là khác biệt. Đúng không? 10 con 9 con như một thì bây giờ mình phải là mày build different đấy đúng không? Công nhận không? Chung là đây là stock mà, thế là stock mà như này thì mình gọi là mó tay vào là ngon luôn đấy anh em nhỉ. Nhà đợi các bên gọi là nhảy vào tấn công cái mảng này anh em ơi. Cái mảng custom HE này bây giờ nhiều bên cũng ấy mà. Ví dụ như là tôi mua con Neo 65 này bây giờ cũng ngon luôn mà. Đấy, phần mềm các thứ làm chỉn chu, rồi bàn phím chất lượng ok mà giá thì lại rất là dễ thương. The board today. Đấy. Nhiều sản phẩm ngon. Ông còn review cả So, here is the Tofu 65. Now, I think this is supposed to release at the end of the month, hence why I'm streaming this now, but who knows? Maybe they'll change their mind. I think of like the positives and benefits, but like both boards are slightly different. Just pure this in a plateless configuration, but I don't really trust it with hot swap. Not really my thing with hot swap, but you technically could. We are going to be doing, I guess we'll start off with the top mount, and then we'll go into the gasket. So, first things first, let's go find our daughter board here and put that in. All right, so this here, these little circles, these are going to be our little force brakes that KBD Fans is supplied in the package. They're just going to sit over the circles in which you would screw the board into. So this is the old top mount. Apparently they're redoing this for the final board. And really it's just like the gasket. They're redoing how the gasket works. They're probably not going to redo mounting points or anything like that. That would be silly. All right, now we need the screws. Hell yes. I saw one guy say Mandalorian. Who said it? I cannot see from this far. What is? We're listening to what is, bro. We're listening to what is. Hell yeah. My first choice was actually
British Racing Green, but I don't think it's going to look super great on this board. See, if GMK gave us these boxes for everything, I'd be happy. I'd be a happy camper. And you know what's great about this too? Because this is like red, burgundy kind of thing, the bottom also has a hint of that. So I feel like it kind of ties Ê, in con Tofu well 65 này nhìn trông khạc nhờ. with all this here too. Kiểu cái phong cách của Tofu vẫn luôn là I kiểu think this looks vuông vắn ấy. Nhưng mà Alright, guys, làm thêm let's see how this sounds in top mount configuration. cái phần đáy There's no foam, khác this ấy, is carbon. là thêm một lớp đáy ấy, nhìn trông nó thêm một cái lớp back ấy, trông nó khác hẳn luôn. Còn ấy rồi. Không phải bên này à? Bên này là con ấy á, con Tofu 60 không phải á. 60 không phải bản 65. Tôi vẫn thích 65 hơn. Tạm khỏe anh Ngô Đông Huy ơi. Chill thôi. 60, 65 thì cũng chỉ khác nhau mỗi layout thôi. Còn về thiết kế thì vẫn thế. Vẫn ngon, vẫn đẹp. Ủa, có cả Tofu TKL không để ý luôn đấy. Nhầm. Carbon fiber, cream soda is done with a little bit of extra 205G0. Nghe tiếng phím cách thích quá. The spacebar on this is like hitting. I did not expect this either. I'm kind of happy with our carbon. Nghe phím cách phê nhở. Chịu ấy. Rồi. Mỗi ngày xem một tí thôi anh em ơi, không nghiện mất. Mỗi ngày xem một tí thôi anh em ạ. Tôi bị nghiện đấy. Gì không nghiện anh em ơi. Nghiện đâu mà. Đây nhá. Nói mọi người luôn là đã gọi là end game với cả em này rồi. Đủ rồi. Đây. End game rồi. Giờ chỉ có tìm một bộ KICKOFF gọi là ngon hơn thôi. Không nghiện nữa đâu. Đủ rồi. Endgame là tên của phim mà. Chất chill anh em ơi, còn đi Thượng Hải đấy. Chất chill thì còn đi Thượng Hải đấy. Không đùa đâu. Endgame năm nay hay tháng à? Endgame sợ là 3 tháng đầu anh em ạ. Sợ là endgame 3 tháng đầu anh em ơi. Endgame 3 tháng đầu năm 2026. Có được 3 tháng không nhở? Con này cũng ngon mà. Được 3 tháng đấy.
được 3 tháng cũng là giỏi anh em ạ. Đa phần là thường là chịu được khoảng tầm 1 tháng 2 tháng thôi. 3 tháng thì tôi nghĩ là đánh giá là chiếc bàn phím đã hoàn thành tốt trách nhiệm của mình. Tôi mua cũng là cuối tháng 1 mà, thì chắc là được đến tháng 4 trộm vía. Ra Tết mình có nhiều tiền không nhỉ? Tết biết đâu là được lì xì à anh em. Bây giờ 27 tuổi đến nơi rồi, lì xì đéo rồi, bây giờ đi lì xì các cháu mà. Lì xì mod á? Được. Tưởng gì lì xì mod tôi lì xì được chứ. Đó, mọi người không biết chứ thật ra nhá, tôi vẫn là người được lì xì ở trong nhà nha. Tại vì tôi là con của mẹ tôi, là con út, mẹ tôi là út ở trong gia đình. Thế nên là các chị lớn tuổi hơn tôi nhiều lắm, nên là tôi vẫn được các anh chị lì xì nha. Cả bây giờ không lì xì tôi thì lì xì ai, đúng không? Đến nhà tôi chỉ có gặp tôi làm gì đã có con đâu, thì chỉ có lì xì tôi, chả lẽ lì xì con tôi. Chịu rồi, quả Marco này, quả này đúng là play of the week vãi lồn. Anh em đợi tí tôi kiểm đơn này. Đừng khóc bóng tối trước mắt sẽ bắt em đi. Em ơi đừng khóc bóng tối trước mắt sẽ bắt em đi. Em ơi đừng lo, em ơi đừng cho tương lai vụt tắt. Sâu trong màu mắt có chút tiếc nuối phút cuối chỉ vì em đâu hề sai, em đâu thèm mãi để trái tim đau. Không còn thương ai, em cũng chẳng còn thương ai. Sau bao niềm đau em mong rằng con tim em dừng lại. Nỗi nhớ này lâu phai, cất em trong một lâu đài của những cơn đau bất tận. Vì giờ em phải khóc, có đáng để buồn đâu. Tình yêu như cơn lốc, thoáng phút chốc lướt qua thật mau. Vì sao em phải khóc, có đáng để buồn đâu. Dù kề môi em nức, thoáng phút chốc đã vẫn sầu. Tumi đang dùng loại nước hoa nào rồi á? Thôi cái này get keep cái anh em ơi. Nước hoa cho Tumi get keep cái.
Get keep anh em ơi. Cái chai Dior 6 bát thì get keep điểm gì đâu. Hôm qua đi làm thì gọi là cứ Dior 6 bát cho nó dễ dùng anh em ạ. Mát mẻ. Hello em gái, nhạc được không em? Nhạc bay luôn đi chứ. Wow, từ từ ạ. Buổi chiều như này khởi động hơi căng anh em ạ. Qua đến lúc đi ngủ đã tắt rồi gì nữa. Tắt máy tính là tắt rồi gì. Sợ quá anh em ạ. Thật ra nói chuyện mic của em Tommy thì có người giọng bắt mic người không mà anh em phải chịu thôi. Mở tí nhạc nhẹ nha anh em nhá. Nhạc nhẹ anh em ạ. Nóng thế, mẹ cứ bật cái máy tính lên là nóng. Bật cái máy tính lên là nóng anh em ạ. Mày nó đốt 330W. Bản quyền thì sao anh á? Bản quyền thì gỡ được em. Mỗi ngày một câu hỏi duy nhất, Giselle hay là cô ấy? Giselle. Cô ấy gì ở đây rồi, còn Giselle tôi chưa có, tôi chỉ chọn Giselle. Tại sao phải chọn một trong khi tôi muốn cả hai? Anh Tommy mua 3080 bao nhiêu vậy? Sao lại chọn 3080 mà không phải là 4070 Super? Thì cho anh em không biết thì tôi làm một combo 7800 3D và 3080 là hết 10 triệu anh em nhé. Đấy. Tôi là làm full một cái combo hết 10 triệu anh em ạ. Giá gọi là giá ăn cướp. Ăn cướp được cái giá 10 triệu cho một combo đấy.
Đây là một bài underrated của Ivy nhá. Đây bài ai vậy? Ê, hôm nay tôi mới xem lại thằng Leviathan. Thì thằng Leviathan giống anh Gan Ghi ở ngoài đời vãi lồn. Tức là cái ảnh của nó chụp ấy thì giống anh Gan Ghi. Còn tất nhiên là mấy ông Thái thì đa phần da rẻ các thứ ở đây nên dân Việt Nam mình là cái chắc chắn rồi. Anh Gan Ghi tôi thì trắng trẻo đẹp dai hơn, nhưng mà trông quả ảnh profile của cái thằng Leviathan thì trông giống anh Gan Ghi vãi cả trưởng. Đây anh em ạ. Đây. Chung là anh tôi đẹp dai sáng sủa, nét các thứ đầy đặn hơn anh em ạ. Trông đẹp dai hơn. Còn quả này thì thôi. Ông nhưng mà anh Break hiểu out ngoài the đẹp red dai mà anh em. panties. Đẹp dai thật. We're rich, baby. Em Trích đã ném 50.000 đồng cho em Tumi. Thế thì cốc này cho chị Trích iPad. Nên Trích nha, sung. Của anh. Của anh. Ơi ơi, anh gọi gì đấy? Sao anh ghen Chobi cứ gọi em Tobi cái gì nhỉ?
Không xin lời tự động. Nếu như em biến thành con rán anh có yêu em không? Không. Bởi vì chỉ con người thì chỉ yêu con người thôi anh em ạ. Ủa Okinawa không bắn pro á? Không anh em ơi. Thế mà bạn này ăn gậy không anh em? Khả năng cao nghe của VIE-ENG là ăn gậy, nhưng mà tôi kệ vì anh em ấy. Chịu rồi. Nói thế thôi chứ không mở đâu. Gần vào trận mà mở bài gì nghe nó nghe nó gì à? Sung nhá Bảo Hân ơi, cảm ơn ạ. Nay tôi không làm ame á. Hôm qua nói thật mọi người là nói không nổi luôn. Hôm qua là nói không ra hơi anh em ạ. Không, hôm qua tôi gặp người yêu nhá. Tôi giao tiếp người yêu bằng tin nhắn điện thoại. Tôi nhắn tin người yêu bằng tin nhắn điện thoại để nói chuyện anh em ạ. Tại vì tôi không nói được. Có học chim là tôi chịu luôn. Nghỉ một ngày thôi anh em ạ. Rồi sáng mai tôi quay trở lại. Rút bài này rồi vào pre-show của Pacific nha anh em ơi. Đặt thêm cái PC cho chị nhà. Để đầu tư thêm cái anh em ơi. Để đầu tư MacBook là ngon rồi. Rồi sắp tới tôi mới cưới anh em viewer được một mâm không á? Chắc gì em cưới anh em. Đâu tôi cưới 2 lần rồi đó. 2 vợ rồi đó. Lúc ấy. Ngồi im rồi anh em ơi. Ok anh em ơi, bật tiếng đấy. As we see the rematch between DFM and Global Esports, it's so interesting to note that once upon a time, both of these teams were honestly in the constant fight towards the bottom. But DFM is now rewriting their story, and there's been progress every single year. And it kind of fits into the harsh truth of VCT and the Pacific motto, where everything must be earned, nothing is given. So I'm really happy to see DFM finally improve every single match. Yeah, they've improved their roster, this new team, and Có mở DFM amalgamation đẹp of the nha. RewLorder team from Challengers Japan and what DFM already had existing, and it seemed like it's become a winning recipe. They've already picked up 2 wins Nhân in tố nào Pacific làm thay đổi thus bộ far, mặt which DFM mùa này in với the anh á? past would have been a bit of a Tôi nghĩ pipe là dream, to be honest, and they bộ know đôi that this KD và series is Yasuka definitely thôi. winnable for them as well. They're looking extremely Những thành viên còn lại của DFM thì trước giờ vẫn vậy à? happening. Once again, I'm gonna ask if that they look this clean in this Akame era bắn as vẫn they're kinh, looking Mei out bắn of vẫn the kinh. server before the match. C thì Definitely. Côn tôi And thấy they cũng will được. be facing against Cảm tạ. Global Esports. It is another team who are looking to redeem Global themselves, Esports. prove themselves on this server. Hello. It's the misfits of Hello. Pacific's Global Esports. And they have a bit of a rebellious streak with the biggest rebel of all as their head coach, Frost here. Now, Frost, he's been known to do this with Talon last year, and he really likes having lots of comps. He's been boasting about having 2 comps per map, and it might be doable. You know, all of these players are flex players, maybe except for Crystal.
Yeah, well, even him, he could do some though. flexing. Yeah, he has done some flexing in the past. Even played some duelists in the past as well. It's just as you said, Frost does like having a couple of aces up his sleeve. He said he left more for Javi in the previous series, so I'm sure he's going to come into this one extremely prepared. Wonder view Elvis Presley được không? Anh chịu cái nhạc đấy thì gõ chắc luôn. And today is going to be a big test against Elvis Presley. Yeah, Frost is straight off the Korean desk, so I think he's done the hardest thing that he needed to do today, and it should be a cakewalk in the server at this point. Yeah, he did the Korean desk and survived. He's still here with us. But I want to talk about these two teams. You were, touching upon it just earlier about how these two teams have decided to approach the meta this year. Tell me your thoughts on this, Ewok. Yeah, I think it's been very interesting because DFM Nghe độ tập được không? Được anh em. pretty much Tôi nghe rồi. like the standard what a lot of people are going for with the double duelist and everything. But I do like that Frost with GE has gone with a little bit of a different route. They're one of the few teams, even across all the different regions, there are some of them that have really implemented the veto on quite a couple of their maps. Yep. And Yuduton has been almost a veto specialist at this point, and he's someone that other teams are looking at how to play this agent. I do think at the moment you don't need to play veto to win, but the way how they're playing it right now is a big reason why they are winning. Yeah, I mean, the veto is an interesting thing. It's been very effective in certain matchups, particularly against PRX, against the Rays. T1 đội tuyển tôi yêu chiều nay có cửa thắng không á? Đội nào cũng có cửa thắng cả anh em ơi, đội nào cũng mạnh mà. Em tôi chiều nay là cổ vũ đội thắng nha anh em. Team nào thắng em tôi cổ vũ hết anh em ạ. So I think GE definitely on the cutting edge of the meta, and in Valorant we've seen that be a big win condition at times in the past. I'm curious to see. Sáng hai thằng Neon bắn kinh vãi trưởng anh em ơi. Leviathan, full form. Được chưa? Up 9 full form. Chính thức back. Contact into the veto. Sometimes it's very difficult for him to do something because he doesn't have enough time to kind of leave the site or exit if he does want to. Well, interestingly enough, DFM has opted to start out on the attacking side. They're playing the same comp that we saw both Genji and T1 piloting just before. We've got some Nakame fans already ready for this DFM game today, but I definitely think you could see some contact plays and some deathball-y kind of style from DFM, similar to what you saw both T1 and Genji do on their attacking sides, which into the veto, could be effective, but if there's some good setups between the Astra and the veto here on the side of Global, even Batman making plays with the Omen, the double controller can be very tricky to attack into with all the bunker smoke sometimes. All right, well, thank you so much, gentlemen. We're going to send it over to our casters for this rematch between GE and DFM. It's none other Này có than cậu Gwen Dream không à? and Komodo. Cậu Dream này ở live không ấy? Khả năng là Thất Vũ Hải thì phải on nhá anh em. When the desk is right, they are definitely right. And đây Thất Vũ Hải on rồi đây. 800 gọi là mắt đây. Ngầu lên còn gì nữa. Drive off into the sunset on a motorbike or something. I do want a motorbike, so that would be quite apt, but that is quite risky in the weather here that we have because it is very cold outside, but it's going to get hot in the damn server today. Got to get it off the chest. Aussie, Aussie, Aussie. I want to hear the rest of it from all of you out there because Autumn is back on the server. There's the Aussie bias aside. Spicy game. Interesting game, exciting game, and breeze for DFM đầu ngày đã phải nghe quắc cả Komodo anh em. The mainstream, the normal comp essentially. So I am intrigued to see how they are going to maybe get some Annies out here on towards Global, having already seen it. Cổ vũ DFM hay là GE vậy á? Ra để team mà thắng cổ vũ anh em ơi. Ôi chỉ mong cặp trận này nhanh để tí anh em còn xem căng căng anh em ạ. Nếu anh em không biết thì trận 2 của Trung Quốc hôm nay là căng căng bắn. Đây là EDG, XLG anh em ạ. Căng đối đầu cả Raga. Because I think if we do look on the DFM side right now, the fact that Yasuke is going to be comfortable on this Yoru as well, I think that if we're getting Kaede being very sufficient on the Viper as well, we're looking for a couple of these new guys in this roster to be happy in the server. Đây là kéo căng anh em ạ. And that's Frag. Back on the jet. EDG với cả XLG. But at the same time, I mean, if you're thinking about Yatsuka, he didn't have the best of games the last time that they did play. It does make you wonder how things are going to keep improving. But at the same time, that's the thing about these two teams that we have right now. They come into this year, they come in with games that they played, constantly coming out and showing off new enhancements to all the different compositions that they bring out sometimes. But for GE as well, I mean, especially when you got someone like Frost, you can just bet there's a lot going on behind the scenes. I mean, we heard it a little bit earlier in the bit, didn't we, right? Oh, yeah. Javi, I mean, look, I think Frost is always going to be able to do something special with a lot of his rosters.
just look at what happened to THEO last year, for example. Top 14 technically at the end of the year, right? Just missing out on champions, what could have been. The current form going into the series yesterday, thought things were looking good for the full send squad, but for Nongshim getting that victory in a very, very hot first map, I think that's exciting. And I, from an outside view on this series right now for DFM and GE, kind of put them in the more 50-50 mark as well. I was actually kind of really deciding which prediction did I want to go with, which build diff roster did I even want to go with as well, because I got a little bit outside with the Hyunmin pick instead of the Mei there, so we'll see what happens inside the server here. Folks, welcome VCT Pacific back against DFM versus Global Esports middle bracket match, which has also been shaken up with the Paper X loss that goes into this as well. So things are getting very intriguing here in Pacific. Breeze, Pearl, and maybe a banger on split to finish things off. For the meantime, starting things off onto Breeze, Global's map pick, DFM kicking things off on the attacking side. You are absolutely right, middle bracket. First strike's already been written. One more and they go down to lower, and that's where you don't want to be because it's a full string of games moving forward from that point on. So DFM, let's see what they've got starting things off. Yeah, starting off on the attacking side as well, which they haven't fared too much, but you flip it to the defenses and they're one of the strongest teams at the moment. Played, so it does make things well, if they can get the lion's share rounds on their attacking side, make that defensive side a little bit easier, because you come in towards this veto as well, the map veto as well as the actual agent veto, and you should have that prep ready in what's going to be a bit of an A walkout for DFM. GE should recognize đẩy mid luôn as well, because they got technically 5 in mid if you consider Crystal at the top of Nest. Ngon này. Resign cho DFM nhưng mà làm sao bắn nhau thắng thôi. They're just going to set up camp on the site. 5 versus 5, it's going to get scrapped. Kiếp gì đi lướt sâu thế. Các bạn nghe nào vừa sắp qua cho anh em nhiều nha. Ui trắng đi. Ui bắn nhau thua 100% luôn. Thật ra là thua 80% thôi. And he was all the way down middle. This takes so much time. It's not even planted for him, mate. There's just no way that he's going to be able to get in towards this one and find it. Úi xồi ôi, Batman bắn kìa. For the 3K. Batman bắn kìa anh em ơi. Global Esports, they will get that pistol round very importantly, because if you think, Quack, about the Zeta game too, they were a bit absent in those pistols, and they still come out on top in the end. Batman chứng tỏ mùa này phong độ cao nhỉ. Kích phát phong độ cao điên. Thế mà cái champion năm ngoài phong độ lại không được cao như này. You need to think about when it's just a full 5 versus 5 on the site. Free entry into it for DFM. Cess on the Astra, always you would expect going to be lurking around, or if it's not him, expect it to be Kaide. So we'll see how those things sort of change throughout the course of this map. Tôi hy vọng đây là một trận đấu 2 map anh em ạ. Để làm sao để mình còn sớm mình còn sớm xem EDG và XLG. Thế thì chắc chắn là cái trận FPX với cả Jin Đông chiều nay là phải cực kỳ lâu anh em ạ. Gọi là hai ngố bắn nhau là phải lâu đấy. I would definitely say there's no reason not to have the Viper. But they go for a little bit of a different style, with Frost saying Vito is kind of the best agent in the game right now when Yoru exists. So it's a bit ambitious, don't get me wrong. Speaking of the Vito, cheeky plant here potentially. No. Trời ơi, đi đâu? There goes just clanking down onto the ground. Đi đâu? More kills coming through. Yep. Not much else that really, well, Cess, interesting little journey up mid doors. Well, I mean, a caller, right? He's just going to be lurking around everywhere. These sort of rounds, just look for some little impact that you can do. If you got the plant, it would have been nice for Yatska. Một máu. Một máu tốn thời gian quá anh em ơi. Ông này thì cũng đi nốt đi. Khổ. In this one with the Outlaw. Go for as many kills as he. Whoa, Phúc handsome ở trên kênh chat, bro. This guy need to chill, man. The bonus round, having an ult go into the 4th round in the half as well. Having Raze ults. Map này mà căng thẳng, nhiều rau đầu có lộc à? Ok nha, bé Toàn ơi. When Budotan's in the server, they don't exist. So first round's done and dusted, buy-up time for DFM. And now we get to see what this map actually looks like for them, right? First time, gonna be playing it in kickoff. Not having a Vito go there just yet. Just simple happenings all throughout for now. Flawless though,
That's definitely going to be something that continues to snowball up for GE. Yep. They did, of course, see the Outlaw as well, so a bit of a priority on getting out the full shields into this round. Akame going to be down onto just the regens. So hopefully he's not going to be the first one going somewhere, but for me to fall first, 0-3 anh em ạ. not the player that you would want to see for DFM, who, by the way, he was kind of by his lonesome self on that lurk roll. That's a bit of an interesting one for DFM there, as Patman will also take that full space towards the B window. This is a good read for Global Esports. Chịu rồi. Cậu Mây mà cứ đâm đầu vào cái chết này thì khả năng là map Bria khó cho DFM này anh em ạ. Looking at this video util around the site too, mate. Look at the chokehold at the mid doors. It'll keep you occupied for a bit. You've got bailout strategies as well. The crosscuts and even Autumn TP to get on back. You got these double TPs for a reason that you can get a little bit dancy around the server. As Kaide Trông cài người này thì a little bit cheeky with things, pushing to where the defenders buy guns. khó. Khả năng Batman phải húp ít nhất một anh em ạ. Ít nhất một và thậm chí còn là hai. Ulti đi được nhá. And he also just got tagged up by Akame. Ulti đi được luôn. Có thể sủi ở vị trí an toàn. The only way this round gets lost hết rồi. for Global is if they give freebies to DFM here. Ôi rồi ôi. Unfortunate circumstances. You're down to 10 seconds. And 10 seconds left. It's a save. Or maybe it's a prey that you can hold onto the gun, to be honest with you. Scans. Ôi rồi. Pepper down. Ôi rồi ôi. Savi nó bắn kìa. Global Esports. Just so clean with everything that goes through it. They already kind of knew where he would be, so dumping the Ship full súng cho chúng nó anh em ạ. Ship full súng lớn. That coming in towards your buy round as well, when you know that there's the snipers and the guardians in the mix and stuff, you should have the gun advantage. You got your util advantage that you go for more of a bit of a passive default, right? You're not going for an actual split anywhere, figuring out where this utility is going to be, because we're already seeing Yudotan move a lot of this Sentinel util around the map. We're going to have to see massive conditioning approaches come forward that for DFM, every single round, they are going to feel like they have to clear so much util. They have to put in initiative to figure out where the opponents are playing from. Ôi thầy Savi. Thầy Savi sai rồi anh em ơi. Not good for him. Not fantastic, but you know. Nhưng mà còn Batman, lại là Batman. Lại là Batman. Lại là Batman. Ui bắn kìa. Ây ông. And look who it is. It's thằng này đi lớp. Thằng này lớp cơ, biết rồi. For the ace. Surely going to be able to get it at some point. Says revealing himself at the end. And there goes Patman. The predator on the server. And we saw the damage he was able to do on the Waylay the other day on Bind as well, right? We know that he is absolutely hungry on this Global Esports roster. Maybe you would say a point to prove. And a grudge match down the line if you're able to continue in on this middle bracket as well. Trông strip kìa. And the ace will come Patman's way. For 4 rounds in a row for Global Esports. Now wondering on DFM's side, when do we get to see DFM play? Currently, 11 kills, by the way. It's like 3-2 split. A lot of noise up towards cave, though. Yeah, you got to remember double TP availability too. Batman ngồi phòng độ cao thật phải công nhận. Ngồi phòng độ cao điên luôn. Còn Autumn ở bên mà. Vẫn còn cả Batman ở đây luôn. Ôi rồi ôi. 13 công. 13 công đến từ Batman. Autumn just said it. It's too easy for you. Maybe it's too easy for GE. DFM have another rifle round not go their way. Time of pause. Time for Vors to have a chat. I mean, I knew that DFM hadn't played Breeze in quite a long time, but this is not the performance that you want to have. Not an 0-5. No, absolutely not. I mean, we've seen some great starts from teams and some horrendous starts from teams as well so far in Pacific, right? Nhưng mà anh em ơi, thằng Batman mùa này chứng tỏ là nó đã, tức là cái team GE này đã gò cho nó bắn những cái role mới. Nó bắn trước đây ở ấy là đâu có bắn Omen đâu, đúng không?
Trước đây ở BLV là đâu phải bắn Omen đâu. Bắn được mỗi phết với cả KO, với cả Viper. Giờ là bắn được nhiều con hơn rồi. He's got 0 deaths so far. It's pretty incredible. I mean, this is just a masterclass being put on by G. Trước ở BLV là chỉ có bắn 3 con thôi, giờ bắn được thêm cả Omen. Working the Yoru plus the Veto to perfection. Yeah, you call it. Not being scared. Tức là mùa này nó đã gọi là cải thiện hơn về mặt gọi là Asian Pool rất là nhiều rồi. Đây là tôi nghĩ là cải thiện về mặt Asian Pool bởi vì một phần cũng là ở PaperX bị gò anh em ạ. Ở PaperX là không được bắn quá thoải mái bởi vì là mấy thằng kia nó bắn thoải mái rồi. Thì bây giờ hai anh em Forsaken với cả Batman là buộc phải xoay. Definitely needing to see more. Off the timeout though, you could assume đợt ở PaperX nó vẫn là thằng impact tốt nhất mà không hiểu sao kích nó. Thật ra là đợt champion tại champion là phong độ xuống, phong độ thấp. Nói cái gì thì nó cũng phải có lý do của nó anh em ạ. Con số thì nó không biết nói dối. Nếu mà xét từ đợt champion và stage 2 thì phong độ Batman là đi xuống thật. Cái gì ra cái đấy? Down goes the rotations immediately. Crystal in with the Odin, suppressive fire laid down. Autumn meanwhile moving into position just outside the skirts of this toxic screen. Yeah, the investment of the dimensional drift here might be quite nice for them as well, given the pilfering of the gun that's potential. This is a workable round for DFM. Close enough. Ai đây? Crystal do reveal positions though. Bắn yếu được bây là ngon đấy. Có 3 máu. Still though, everyone's already on site. They hear the spike going down, but they have utilities to kind of toy with that as well. There goes Autumn in for it. Autumn bắn ghê nhở. Autumn chứng tỏ về khu vực này bắn sướng hơn. Autumn chứng tỏ về nói tiếng Anh bắn vẫn sướng hơn anh em ạ. Không phải nói tiếng Tàu bắn vẫn sướng hơn. DFM, they do get the plant there. They look for a couple of the challenges. A couple of those fights, you know, played singularly as well, right? When you got that toxic screen going up and you got Hello chứ không phải là Lý Hảo, có vẻ là vẫn là ok hơn anh em ạ. See it here on the replay, Crystal just immediately peppering him down. Hello vẫn cứ là ok. Feels like from a viewer's perspective at the moment, it's a lot of coordination and a lot of good early calls going Global's way. So that buy in the last round was to just ensure that they could get a proper one here, and it's going to be backed up by a significant amount of ultimates as well. So if there was ever for DFM to get around on the board, it would be now. Ủa, and they start off đây rồi, Mây trở lại không anh em? Mây trở lại không? Incredibly quick and furious. Still though, aiming to clear out as Divide luôn much á. as possible. Cosmic Divide comes in. Gotta get that plant down, player advantage. GE năm nay thật sự là nâng cấp mà, ý là kiểu xem cũng thấy là bắn tốt hơn đấy. Savi thì tôi thấy là trận đầu thì hơi ngợp, gọi là kiểu một trận đấu chính thức thì trông Savi có vẻ hơi ngợp. Ui, Batman. Having snuck up behind. Just Kaede to work around the smokes. Says it's still so far away, but there goes Kaede. A quick double. Cut down by Javi at the end. Quả đấy mà không chết đấy là Batman nó không clear brick ấy. As well, tied by the drone revealed in the open. Position that he's played before. G knows it all too well, and Javi will trace him right off the top of the boxes. Bắn đây chịu anh em ơi. Falls for his first in the server, but by then damage already done. A shrouded step behind the opponents in the chaos. 16-1. Getting away with a double as well. A 4 versus 5 conversion at the end that GE do get through. See it here on the replay as well. Just gorgeous things to come from him. Cess again inactive in the server. Này, PaperX xuống dưới này gặp GE lại có khi chưa chắc đã tài đâu anh em ạ. Thật, phong độ của GE đang cao lắm. Phải cẩn thận cả cái bọn GE cơ. Ôi, tôi vẫn hy vọng là PaperX lấy lại được phong độ thôi, nhưng mà ôi, nó ốp Crystal rồi. Savi khó. Chết. Góc phải chết rồi. Góc phải chết chắc anh em ạ. Marked down by dimensional drift now Ôi as dồi the ôi. combo gets called in. Paranoia chịu out chưa? of Eurotown with the kill. They're gonna try and press the issue here as the Làm sao qua được Oren thôi. maybe not. Bom rồi, một người đi móc. Eurotown phải làm được, Eurotown không làm được thì là thua. À còn Batman, 3 móc luôn. Wow. At least one, if not two. That would be the best scenario yet.
and he hopes for it. Hunkers down, does manage to find what's needed. 1v2 now, and an angle that's all too clear. Mồm rồi nhá. Lines it up Mồm rồi đấy. perfectly. Very important though for DFM to be in the server in this game, to be present and not just fall over. So to be able to find a round there, it's going to be good. 7-5, the best possibility. The A site yet again. Mà Úc nó phải như này nhở anh em nhở? Đâu như cái ông Ma Dương cái gì hay cái giờ bắn rank Immortal ngợp. Khó. You still got to try and break this economy of GE. One of these rounds, especially the way that G has been rotating across the map. This time around, though, DFM, very different approach. A slower one right now. No fights from the get-go. Yatska pushed up through mid. GE looking for a bit of control through main. Ôi trời ơi. Dispatch of Autumn. Ôi dồi ôi, Autumn cây trước. Well, there goes a quick exchange. Cây trước có ra phản đúng bên Guardian ở mặt luôn. If the veto utility is completely in the site, now they Ôi, know. lộ rồi, Ulotan này. Unotan has to get out of dodge. Đây lên đéo ở đây. Can't find Kaida. TP took a little bit too much time. Javi still on the site though, looking to anchor, but there goes May with quick movement. Quick flank as well. Red. Ôi, flank. Oh, May! That's a sinker. Được khen được một câu. What a hop from Patman. There goes Crystal to do some initial scouting while Pat continues to keep them invested towards the back B main. No, Paranoia gonna miss its mark. You expect Patman to TP Đoán up at the rồi. top. It's good identification from Akame in an individual duel that he should be very, very capable of finding. I mean, look at the low HP in Pat. As soon as smoke dissipates, here's the drop, and there goes the kill as well. Kaide simultaneous as soon as it happens. A second achieved for DFM, looking for a bit of stability, confidence to go their way. Chưa phải gọi là 13 không đâu anh em ơi. Bình tĩnh. Kind of feeling like at the moment for me, when you're playing a double duelist lineup in the server on a map like Chưa phải là 13 không đâu anh em ạ. Just trying to dive in towards these sites as well. Yatska really has just been shut down at every turning point. A couple of them through smokes, a couple of them in the back. Nice. Get it. Nice. I was talking about that economy a little bit earlier as well for Global Esports, right? They still have another purchase here. Usage Flash tự mù ạ, tài rồi, Autumn ơi. Zap away that util in towards the mid doors. You have not a lot of space identification in mid as well for Global, so you got to look elsewhere right now. Autumn's TP about to fade. He only has one, mind you, so when that is gone, he's either committed or then without. Anh em cứ bảo May không chịu học tiếng Anh. Giờ nó là bộ mặt của gọi là Valorant Nhật Bản thì có phải là hay hơn không? Đúng không? Quốc bảo Valorant Nhật Bản ấy chẳng hạn. Mỗi cái nó hay một kiểu chứ anh em, đâu nhất thiết là phải cứ là gọi là thành công về mặt danh hiệu thì mới là thành công đâu. Giá trị về mặt gọi là thương hiệu cá nhân cũng là ok mà. Ulotan. And there goes DFM into sight, streaming through with Javi getting gunned down as well. Autumn beginning to set up a slight flank while Pat holds around the pyramids, makes use of the toxic screen to step through. 2 kills to his name. Còn nguyên anh em ạ. Listening for the tap. Autumn so far away though. Has to skedaddle over here. Operator from the flank. Divide luôn Perfect cosmic divide. Maybe not. Patman peeks out Cess just from behind it. And remember that flank I just spoke about? You have to have a bit of an idea as May that this can be possible, but you caught the knife out. Patman getting the right timing again. Experience worth its waiting. Gold in the server at the moment, and Patman is showcasing that he is just reading you like a damn book. The pages are open, man. I mean, sợ rồi đấy, bắn micro decisions on bay that. chưa? Just gotta see the replay again. As soon as the cosmic divide goes down, he manages to step away, even finding an opportunity to step on through, find the shot. Tất nhiên là mấy trận gần đây nó bắn phong độ cao thật. Nhưng mà trận này thì thôi, tôi phải nói thật là trận này nó bắn quỷ luôn đấy. Trận này thì chắc chắn 100% là overperform. Chứ người bình thường không thể bắn như này được anh em ạ. Đấu không thể thua mà.
And now it's going to be more of a rapid approaching towards this B side. What an absolute Overperform chắc anh em ơi. from Patman. Overperform chặt luôn. Shrouded steps. Oh, God, This is his home perch, I feel. Just looking for it, sets up the smoke, reveals, and he holds it also clear with Javi. The perfect duo in tandem. Overperform Now for chắc Yudo anh em to ạ. finish it off. It's a flawless round yet again. What's that? Bắn 3 flawlesses người we've got người from bình them thường so đéo bắn far. vào đấy. This is an outrageous start Trôi. from Global Esports in a map that I was really DFM expecting more trôi. from DFM. But I also highlighted Ủa, thề. earlier, Quack. I say that the Yasuka percentages that we've 011. seen from DFM so far on the attacking side of KICKOFF have not been sufficient enough when này you chịu. compare that to the defenses. They are up there on the defensive side, but they are just not able to get a roll on attack to try and lead, to try and gain advantages, to hold. Global Esports are doing a very good job of punishing you at choke point entries and in trades. Evolution out, THØNG, mid. Lại lao vào Batman. Ủa thế tầm này lao Batman khác gì đâm mẹ đầu vào tường có được việc. Oh, Crystal. As Yatska gets on the board. Udotan bắn chết con mẹ ba ở cửa rồi. Multiple X's on the map outside across mid doors as well as cave. Yatska getting Đây rồi, Yasuka hai mạng. this tear though, since his position is already known anyway. Thanks to TP, Udotan nó cứ looks quay đi like quay lại mỗi wrong thằng second. viên này. Trời ơi. Akame left. Spike on his back. But at the end of the day, 24 sát, 12 round first half. Tức là trung bình Through anyway, listening for whatever 2 sát một can round. find, but it's a bit of Chơi lady đấy luck that chịu. needs to come to his favor here. Vào game chấp 2 mạng, các bạn mà chơi được. a slight reveal onto Yudotan. The Cosmic Divide comes up as well. Akame trying to dance around it, Ôi but ôi, Patman's 25 just mạng. way too swift. 12 What round is 25 the mạng, ended on trên here? 2 chấm. 24, Trên 2 chấm 25 anh em nhá. kills, AD của nó là bao nhiêu? 25 and 3. I need someone to be KD, K the trên D. stat gatherer for me. 25 chia I 3. need to know what is the biggest scoreline in a half. Trên of 8 Valorant. chấm KD. What the I fuck? feel like that's gotta be up there. Probably wouldn't be wrong. Like, what are You would think that you would know, but What are you doing? Halftime. well, I can tell you one thing for sure though. 8.3 KD, tao report vội smoke. not a great mixture. Not currently in a map that we haven't seen from them when this roster. coi as EDG well, không á? Có anh right? Tùng Bùi ơi. It's always the thing where do you stay on towards maps that you're really confident on in the veto process? What are you looking to ban? 2 chấm DFM do hơn 2.0 KPR và 8 chấm KD. 536 assist là cái đéo gì? I feel GE could have gone. They could have definitely gone for Breeze in that show. 2.1 KD, 2.1 KPR. 4.0 4 assist và 25 kill. 45% headshot. Chịu chết. Tầm này anh quỷ một gọi cụ. The veto would go to favor DFM if this is what Chịu we're rồi. seeing in the server at the moment. Revenac rồi anh em nhá. Spicy one for me. Revenac. Given the Sky Chamber, Sova, Yoru. Anh em lên em tôi cái phím 36 cổ vũ em Batman cái. I'm not the greatest fan of it. 536 assist lại bố luôn đấy. It's a non-word, but it's an interesting one. For sure. I like to see innovations here and there, but for now, not the most effective just yet. We'll keep our eyes onto this GE one for now. Onto the attack they go. Revealing area. I mean, I gotta say it obviously, right? DFM. Viper V4 Pro để bắn hay Batman nó tưởng nó dùng con vaccine gì mà. Đợt lần đầu tiên đi Master đi Toronto ấy là Batman nó xài con vaccine gì mà. NP 01 à? To better back up the normal CT approach, Autumn. Các mày chết con mẹ ơi. Look at the position that G are holding on to as well. Pat rồi 26. Gunning down sets. Here's the chưa phải 27. calls it to the team. Javi though getting gunned down. Yasuka 22 it. Yudotan still alive, trước toàn however, thua but lại now bố. getting shut down. It's just Crystal left. Playing at such a long range with Classic 2, tries to go for the wide step out, manages to take down May, but still, he's down to 1 HP. Singular Harry Potter here needs to sling out some good magic to be able to find this one as Kaide gets off Oh. it. What? Do you win that on 1 HP? You needed that round as DFM. No freaking way.
It's a classic. He got off the spike as well. It's a classic. 1 HP against long range ghosts. Làm gì cũng sai rồi anh em ạ. Bonkers. Wrong team. Oh my god. Okay, yeah, we saw this one. Map này nó nằm trong map pool của DFM. That's ridiculous. How did you? What a Red Bull clutch to come out from Crystal. Bit of a buyout for DFM here. See what the Marshals are going to be able to do with the Sheriffs as well. Tags and trades. There's the first. But no trades to come out as May falters on the side into the crosshairs of Autumn. This is going to be a bit of a quicker one on the back of this utility if you want. But the Marshal makes you second guess a little here as Global. They don't need to overplay their hands. They don't need to waltz into a trap. They've got a player advantage. Careful. They can really allow DFM to slip up here. Yeah, sticking together as a pack. DFM thi đấu rất ít ở bản đồ này anh em ạ. Có thể nói là một map không nằm trong map pool của họ. It's tactical as well, since Cess is the only one left on this A site. Có thể nói là một map không nằm trong map pool. Slight bit of intel gathering here and there turns into a big firefight as well, and G will just have their way with things. It's up to map point now for the team. 28 kill. Yeah, did not think the scoreline discrepancy was what we will be seeing between GE and DFM in map 1 of the day. AIGL á, thầy Savi anh em ơi. Thầy Savi tiền đạo tiền vệ nổi tiếng của tuyển Tây Ban Nha em. For DFM as well, right? Very huyền thoại tuyến giữa của tuyển Tây Ban Nha và Barcelona. I think in their game against RRQ, RRQ is always going to be a bit of a beast, but they had some showings on their defensive side of Haven in that series. Corrode, you probably want to forget about from the 10-2 half that was seen in the beginning from RRQ's just demolition on that attacking side. There we go anyways. See if DFM are going to be able to have a little bit of depth. Chết rồi, nó 30 mạng thì chịu chết anh em ạ. I tell you, if they watch back that previous round, it's going to give them a migraine. Yeah, they'll be kicking themselves from the result there, but you probably have to rewind the tape a little bit further in the series to pick up where you went wrong. Just come into a reset now, find whatever you can get. Playing the long angles, trying to find shots here and there with Bulldogs, the Marshals coming through. Vẫn một mạng của thề. As they step on through a little bit too exposed. Đây rồi, bây giờ mới chết. Ít nhất vẫn một mạng anh em ạ. Well, another smoke, but still. A bit too ambitious from Patman there to try and force his way in with Shrouded Step and not expect that the opponents are also holding inside of the smokes. But as they all start to fade, so too the chances of GE in this round. 2 versus 4. You got the flank. Nhưng mà nói thẳng cả anh em là thật sự là anh em nhìn cái cách mà bên phía DFM chơi trận này có đúng là họ cũng đéo biết chơi cái map Bri hay không, đúng không? Ngoài cái chuyện là thằng Batman bắn rất ghê và bên GE bắn rất là ghê, thì DFM trông đéo biết bắn map Bri này, thật sự. Bích làm cái gì? So not really any remaining moves left for Javi. Other than to hope for kills here and there, but way too many targets. Chả có cái bài gì. Another round out for DFM, but thật chả khác gì Fnatic ở Sunset anh em ạ, bắn bằng tay. Bắn được vào mặt thì thắng, không thì thua. And if you're just playing percentages, as Global Esports just wait for a big ult round, to be completely honest with you. Build them all up and then break them down. I'm talking about one of the sides around the map to absolutely overwhelm your opponents. If you want to just throw this map away for DFM as well. 30 mạng endgame cái nhỏ, 30 mạng là đẹp luôn anh em ạ. Số đẹp. 30 kill trong một trận thi đấu diễn ra chỉ có 16 round. Đây rồi, 30 mạng luôn. 30 mạng luôn thật mà. Smoke chôn rồi. Smoke Batman chôn nặng luôn. Lại Batman. Lại Batman, đùa thế. Cơ đốc à? Onto Cess and Akame, who have the information, just trying to hold on to the right angles, but Crystal fans out wide, and GE swiftly dismisses DFM on the first map pick on Breeze. That's just a monstrous performance to come through from GE as a whole. Đồng đội ra bú vội anh em ạ. Đồng đội thì thiếu nước, cái nước là tụt quần thằng Batman này xuống thôi. 32 to 5 đéo hiểu gì. at the end of this one. I'll say that again, folks.
Patman has 32 kills. The next closest to him is Autumn on 13. That is absolutely ridiculous that comes out. Chết anh em But it ơi. just goes to show you at the end of the day, sometimes Valorant can be a one-man army's game, but you still need the supporting cast. Overperform. That's what we need to see more from the likes of DFM going into the next map. Reset yourselves here. It is a best of 3 for a reason. You picked Pearl. You have to find a lot more comfort when we do go Bây giờ mình có into sang that spam map next. bờ đêm tiếp không nhỉ A anh lot nhỉ? more coordination, making sure we get off on the right foot, and also really just highlight chắc chiếu mỗi highlight Batman anh em ơi. Thiệt á, cái trận này chiếu highlight chắc chỉ cần chiếu highlight Batman là đủ dài rồi anh em ơi. Chiếu highlight Batman là đủ rồi, không cần phải chiếu highlight của ai hết. To DFM's hits, it's just so incredible and so amazing that this whole map went by so quick. yeah, I mean that's got to be very close to 30-something minutes. I think there's a bit of a speed run happening here from Batman này trước tượng ở bay BRX cơ. But I don't want that. Mà em nói thật anh Tumi á, ngày Batman ra đi bây giờ lần đầu tiên em mới thấy Batman là bông hoa đẹp nhất anh Tumi ơi. Thật sự là cần một cái đơn xin lỗi đấy. Nó bắn như thế này. I got Patman on my build. Ôi, nó bắn như thế này. You're very smart. I am very smart, but I also have Yatsuka on my build diff, so Bông hoa đẹp nhất rồi anh em ơi. Nào anh em mình sẽ làm một cái emote độc quyền trên kênh cho Batman đây. Hợp lý rồi. Rồi. Batman. Đây rồi. Lấy hình nào đây? Chọn hình đi. Tụi bay chọn hình anh tao đi. Hình này nhá, lấy hình anh tao cầm cúp nhá. Rồi, lấy hình anh tao cầm cúp nhá. Rồi. Tụi anh em ơi. Of the Asia Pacific region is just willing this guy to perform well and wanting the best for him. And I think he's taking all of that energy and running. Ok nha em hiểu ơi. Từ từ bảo ơn cho em Tumi mở cái bài bông hoa đẹp nhất cái. Bông hoa đẹp nhất là từ từ bài này có bản audio không?
Anh An hát đừng quên tên anh á. Đừng quên tên anh. Nói thật nhá, riêng mà đã bật auto tune lên nhá, An Bạch đừng quên tên anh chắc phải hay hơn cả Hoa Vinh. Cảm ơn Trần Cương miền Nam Hoàn Quân nha. Tẩy rồi Tumi à? 1 tháng 2 năm 2026 ngày chúng ta dừng lại. Em sẽ đau lắm khi nhớ đến hôm nay. Anh em ơi, vào game thôi. Historically, DFM has played really well on, but I'm now wondering how this approach is going to be as they face against, you know, a very powerful global esports. Well, let's see. DFM, they are going for the double duelist, Neon Yoru. It's a very popular approach. Nothing crazy about this comp whatsoever. Yatsika just had a pretty horrific Như kênh game tôi on bị the mất đề Yoru xuất á, versus đúng rồi anh em ơi. pick himself Tôi bị up mất đề by xuất anh em ạ. straps. Nhưng mà trộm vía anh em vẫn ủng hộ. Anh tôi mình nghĩ có 3 map không? Tùy vào phong độ của DFM ở map này, nếu như mà vẫn chưa thể tìm lại bản thân mình thì khả năng cao chỉ có 2 map. Thôi tập trung chuyên môn nhá anh em nhá. Tập trung chuyên môn anh em ạ. Nãy giờ để An Bạch gọi là làm sợ nhãng quá rồi. Tập trung vào trận đấu anh em ạ. Tôi đi vệ sinh tí, quay lại. Oh, absolutely. He's just going to double the kills because he's going to go in even faster. It's a really promising game for GE so far. But let's see how this plays out as we send it back to our casters, Quack and Komodo. Thank you very much, Deska. Yeah, back here with Quack and Komodo. I mean, this one, DFM really need to show up. That's probably a bit of an understatement, but if they did a bit of a watch and research onto Bind, perhaps, for GE against Paper X, this is their Bind comp. They've just put it on Pearl. So I'm wondering right now, are we getting a very rare chamber in the composition for GE as far as Yudotan is concerned when we've got Haven? And are they pushing Yudo on every other map? I'd be very interested to see if they do opt to do that. Likewise of when THEO came to the mix last kickoff, we've got just THEO merchants. Do we right now have Yudotan as a veto merchant? Hopefully not. I don't think. I believe Yudotan is flexible enough to things, but right now. Anh nào vừa subscribe cho anh em nhiều ạ. Starting off on the defensive side Ai này? GE immediately taking so much GE lại có mạng sớm. Thật ra tôi mong nếu mà GE đã thắng thì nên thắng 2-0 anh em ạ. Nên thắng 2-0 luôn. Vì sao? Tại vì nếu mà thắng 2-0 thì chúng ta được xem XLG ở EDG. On that call, took his gate crash to back this up. So Yatska would very much like to find some good timing against Autumn right now, and I don't think he's going to find it. Immediate decapitation. Đây rồi. Yatsuka trận này bị Autumn Deep nặng mà. Space up, forward of A for Harvey. Rotations for Patman as well if needed, expecting a perhaps split through. Đúng rồi anh em. Hôm nay là EDG gặp XLG mà. Hai đội giành thắng. These guys might be taking time to re-clear middle. GE is quite aware of this because Yudotan is prepared. Unfortunately, đi đến đâu GE đã bắn vào mặt đến đấy. No bailout strategy, so he's done well to find one. And you got to remember, Javi has pushed all the way through A main. Now Patman spots out where Kaide is. You don't need to get too big for your boots here, as well as GE. You've got a player advantage. You got this flank. They can come on through. Although, as I say that, what do I know, right? Patman finding the line into the side does have a bailout scenario.
But he does die. Rồi, Savi tâm chắc chưa? Thầy Chubin. Now trying to stick the spike down. Meanwhile, GE just looking for the angles. Let's get Bình tĩnh thầy Chubin ơi. involved in this fight as well. Popflash right off the top. Close range, so Akami still has thầy Chubin ơi. Sooner rather than later, maybe running out of ammo does have the chance to reload. Hay thầy Chubin ơi. Unfortunate circumstances as Javi managed to get one through his dome. Yeah, it gets close at the end. A very workable scenario for Akame to try and piece that one together. GE gifting him a couple of 1v1s in the mix. Doesn't get the job done, so we continue where we left off for Global Esports on the last map. Bắn trông vất Good vả quá ideas anh em ạ. to begin on this map as well, right? I really have a feeling that the game plan from Global Esports is to always on the defensive side push somewhere. They are always going to want to try and find some space in one side of the map or in the middle and then adjust because of this double TP comp that they are running. It gives them such flexibility to almost be everywhere all at once. Bây giờ tuần sau là biết có vé đầu tiên đi Master hả? 4-second, 5-second window for some Đúng running, rồi, nhưng mà chỉ khu vực Trung Quốc thôi. which is massive. Doing it again. Còn nếu anh em muốn biết những khu vực khác thì anh em còn phải đợi lâu cơ. Clone from Autumn as well, and he does find one through. Luôn mắt thật à? Oh! He's playing weak side at the moment, but he can get hungry for the kills as well with the TP to get out. Do like the GE push a main as well. You recognize that it's just up against the pistols at the moment. As long as you recognize where the gaps are in your own defenses, you should be all good. That's why you can see some rotations from Crystal over towards back of spawn. Just make sure that there's no water pushes to come out. Autumn looked for a flank for a couple of seconds, so they are picking up what gaps could be coming into play. Đấy cho nhỏ đi. I wonder if DFM are going to get another situation where they can try and bully their way in here, get a plant perhaps. It's going to be difficult though. Yeah, Panon already quite aware, so does confirm at least just a little trinkle of information. At the same time though, you got Yudo, you got Crystal right around the corner. So they do get the plant. Ôi dồi ôi, Sharpie from Batman. Pat. Tâm nó như tượng anh em ạ. Give him that. G's Rồi still ôi. feeling comfortable enough to go Xin in cảm for ơn. the big challenge on the duel. 3 There kill. they all go Được chưa? down. Batman ăn luôn. Wallace round to come Luôn out điều gì from nữa? Global Esports in our wait for the bonus, essentially, after the pistol round does very narrowly go their way in the end. DFM, time to showcase what you have prepared for us on this map. You decided to pick Pearl into this veto. Yeah, they did take that previous one against GenG as well. Quả này Autumn bắn xàm điên mà. That was a GenG that wasn't looking too familiar. 13-10 at the end of the day in that series, though. Mạnh tình bạn có nổi một map không á? Challenge Có a em ạ. little bit. Nếu bắn với cái phong độ hiện tại thì cảm giác như Global Esports vẫn đang quá vào tay. Tự nhiên sau khi mà nâng cấp đội hình xong ấy, cảm giác mảnh ghép yếu nhất của GE đang là Crystal. Mặc dù trước đây Crystal lại là những nhân tố rất ổn định của GE. Phải nói về kỹ năng cá nhân thì Crystal lại đang là người làm không quá tốt. Completely pushed forward. GE wants to prevent them from breaking through, but Vì tham đấy. two players will go down. Và để tin Autumn tưởng with this Batman. outlaw forced him to reload at that time. Yeah, Autumn was the one that was spotted here. I think Crystal was too, perhaps, but it's the good settle from DFM with the player advantage now. You feel safe as you Ôi, do time that you wouldn't get flanked. Đừng ngay góc trông hớ anh thế. That was very needed for Kaide. Should be an easy close here for DFM. Still got all those players up. Khó ra này chắc là DFM ăn được chứ đúng không? Tôi đã chịu. At least with numbers advantage, but we'll see if Autumn's Outlaw could do anything. Yeah, did finish off Yatska, finish Cess. Can you play a little bit of bait and switch and draw the aggro away from Crystal, perhaps, to get on? Công nhận là tôi cảm thấy là happy cho đầu tiên là cho Autumn anh em ạ. Batman thì tất nhiên là ok, có một team để mà bắn tier 1 thì là điều rất là tốt rồi, nhưng mà quan trọng là vui cho Autumn anh em ạ, bởi vì là có một team gọi là nói tiếng Anh. Cổ thân nó từ ngày bắt đầu bắn chuyên nghiệp là đã phải bắn ở team Trung Quốc rồi. Bây giờ về tất nhiên là đi từ Trung Quốc sang Hàn Quốc cũng chả gần Úc là mấy đâu, nhưng mà ít nhất là môi trường nói tiếng Anh nó vẫn thoải mái hơn đấy. Listening for the tap, waiting off the utilities, peeking off the recon, instant trades, instant kills coming through from Kaide.
Yeah, again, there's no reason that you should be losing those situations for DFM in that bonus round when you do get the advantages and settle on down. This composition can definitely lead into some post-plant strength, which we do need to see from DFM as well, but that is going to be provided they gain advantages into these sites. They set themselves up for the post-plants, because if GE are going to give them a lot of challenges in the early game, are they going to lose a couple of these players that do make it more difficult to try and find closing in the rounds? Very close to a couple of big ults for DFM too. Hunter's Fury, lockdown. Pushing towards the B side, elevation for Javi. Drone's going to ping him. Okay. So should be the freebie Chubin solo all that they side. want it. Just do due diligence. Chubin solo side A đẩy biết clear chắc chắn đánh B. No info mid nhưng mà điều đó không quan trọng. Bởi bây giờ bắn móc hết luôn rồi. Không móc rồi. Vẫn retake anh em ạ. Don't care about the orb, sure. Wow. It's fine. Maybe they're handing it over. Okay, Akame will be the one to pick it up. Hunter's Fury to play post in this 5 versus 5. Every single member of GE going to be coming from the spawn side. Nice convergent paths possibly set things up. Hunter's Fury deployed a little bit early. Convergent paths clear out halls. We'll see where the light speed lands. Unfortunately, 2 Patman's death, but that will be the goal line for everyone else from GE. Now executing onto site. The trade's coming through from Yatska, but there goes Autumn as well. Yatska still alive, gets onto the diffuser. Now it's 1v1. Autumn trying to dance around, and he gets the kill at the end. Very narrowly though, however. I think that was a bit of a misplay, perhaps, if I was to pinpoint something from Crystal there. 2 versus 1, you do see from the spotter from Autumn how close Yatska actually was there. Thì Waylay vừa bị nấp vừa được búp. Nấp ở đây là nấp cái thời gian ảnh hưởng của cái bộ chiêu thức xuống thời gian thấp hơn, tức là ít thời gian ảnh hưởng hơn, từ 5 giây xuống còn 4 giây sao ấy. Còn nấp thêm nữa là nấp cái phạm vi ảnh hưởng của ulti, thì cái đấy là global nấp rồi, là tất cả các chiêu AOE, chiêu ultimate AOE đều bị nấp. Nhưng cái quan trọng là cái ultimate của Waylay thì nó lại thời gian kích hoạt lại nhanh hơn. Mà nó là một con tướng cũng tương đối khỏe từ thời điểm mới ra rồi, không phải là một vị tướng phế. Bây giờ thì với việc là thi đấu teamcom là 2 duelist nhiều, thì việc rút vào rồi lại giật ra nó là một cái gọi là gần như là kiểu một cái biện pháp an toàn đấy, cái bảo hiểm dành cho các duelist để cho người chơi duelist không bị chết quá sớm, vẫn được tỏa sáng. Nói chung là đội mà thể hiện được nó hay nhất thì chắc chắn là DRX rồi. Mang teamcom gọi là Yoru với cả Yoru Waylay ra ánh sáng. Outlaw nó cày. Ui, Batman 1 máu luôn. It's just going to be go time for DFM to bully their way into the site as well. And all of the arc pressure already established. They are in. Which means it's a really sticky situation for GE. At least getting the planter down, but at the cost of Patman's life. Still have the Drift and Cosmic Divide available. Everyone else arriving soon enough up towards Flowers. They begin to push up. Lockdown though. Do you go in deeper? May prevents that from happening with the off angle. Slides on up. And it's going to be Yatska landing down the final shot. Not a thrifty, but you would kind of be, you know, seeing a little argument with 2 of the classics, but the Outlaw doing a lot of the great damage onto the quite a shield-equipped GE members there. Some regens in there and some 25ers. PaperX thì sao á? PaperX thì tôi nghĩ là họ chưa ổn định về mặt phong độ đấy anh em ạ. Dù sao từ trước giờ PaperX vẫn thi đấu phụ thuộc vào phong độ mà. Em cứ nói là tại vì bỏ Batman này kia thì đội nào bỏ người ra rồi thay người khác vào chả gặp vấn đề, đúng không? Riêng gì PaperX đâu. DFM pilots this round at least. Up towards middle now. Focal point on that, just Yudotan. Again, no way to get out of a sticky situation as GE going to be progressing up through A main with 3. That could be the go signal for DFM to push down Art. No, hanging back. Looking to take the fight against the classics. Oh, Crystal has just been ditched by his teammate. Đùa thề, hai anh em phải bỏ Crystal nhanh đật. Himself a little bit too far forward. In a bit of a miscom. Hopefully we do get that patched up a little bit later on buys. Autumn does well to get a trade there.
There's an opportunity for Yudotan to get a freebie on Đây the rồi. outside. This is where things could get a little Ricky bit anh em ơi. wonky, my friend. Oh, Ui. Thằng Ulutan, thằng cháu Ulutan định chém đúng không? Thằng Ulutan định chém là cái chắc. Thằng Ulutan định chém là cái chắc anh em ạ. Oh, if he hung around for another split second, he would have had that line with the way that DFM peek around the corner. Ooh. Yeah, the expectation that it's going to be a bit of a B play end up for DFM here, but that's not going to happen. 30 seconds left. Do look towards what they previously did. They were a heavier B-side team on the attack. They had 5 over there compared to 3 at B with their plant style. Which does inform to how kind of want to play things, planning towards the back end. DFM continuing to peek on through. Honestly, this one you're just planning not to lose any more rifles as DFM really solidify some of that economy. Try and string together buys on buys and afford Bắt down a được couple of một losses súng here nữa and thì there coi như because là được anh DFM em are ạ. going to have Không tệ to lắm. really challenge on this map if they want to try and win anything Chắc flawless. là làm được thôi, tại thằng Mây yếu lắm rồi. I know it may be a bad idea to just hold this gun for Harvey on towards the next round, but again, see what damage he's be able to do. Playing safe for now, up around the spike. Last Movements. Barrel spotted. Yeah, and that's it. Xếp súng Not vậy. gonna see Bắt được anyone người thôi xếp peel súng vậy. away, hold on to that gun. Thì có as xem Harvey EDG nha anh em into ơi. the next Phải round xem where EDG got a cả couple of XLG ấy. ults to play in with for Thế là để GE tôi as up well. cái bài lên May Facebook with cái. the overdrive where needed if you do want to get a little bit jumpy in the server. Ừ nha anh em. Equal scoreline, 3-3. Is this going to be a turning point for DFM to really see what they're made of in Break the out server the red today against panties. Global Esports? We're Otherwise, rich, we're baby. still dropping Ô down Sô Công into đã an ném 10.000 elimination đồng cho em Tumi. Em run Tumi in the cho lower cảm nghĩ brackets. khẩu Classic đội tuyển nào năm nay đẹp nhất được không? Cảm ơn Ô Con nhá. Cảm nghĩ của em Tumi là Leviathan và FPX ạ. Tại em Tumi thích cái hình tượng con rồng con phượng lắm. It's a good read, though. It's good recognition there from Crystal. Could be a split A. For the moment in time it was, but now you got a bit of this mid-doors pressure from bắn ngắm vẫn DFM. là một cái gì đó. Removes Cess from the equation, and Patman does well to not overplay his hand. You gotta admire how they really calm their nerves down after the initial contact. Just long enough to find the shot. Now extra information off of it. Now you can definitely confirm it's going to be a split A. So Yeah. Pat just waiting to strike while the iron is hot. Down goes Ui, a couple players trời. from DFM, but KICKOFF May able to answer back. Mắc 2 à? What cost though? Their health incredibly low. Điếc nặng. Điếc nặng anh em ạ. Susceptible to wall Điếc bangs nặng. and also open lines of sight. And now you just need to not play this round, essentially, as Crystal from here on out. Wait for your team to come. Đợi tay em Give May ơi. an opportunity for the 1 versus 3. He's going to try and do it with the time that he's got in his hands. Ui. There's the first, Ui. there's the second. Cái This gì is why đây? I say Thầy you have to Chubin play ơi. 3 versus 1s as a 3 versus 1. Because Chubin bắn cái this gì is đây? what can happen. Crystal will now meet with May at this B site, but will he get here earlier than May thinks? That's what it comes down to. He dash relay bolt, of course. He just pops overdrive. Continues to check the angle. Tough shot for Crystal to find. He's got to be so careful. Do you think that May has relocated into the link, though, Crystal, here? Suspects it. Or does he? Clearing halls. Gotta look long. Overdrive expired. Vandal in hand. Not planted for May, but it's an angle that he can swing out and spot. He's going to go for it. Crystal's onto it. Oh, and just it Ôi, goes so thầy perfectly. Chubin. Red Bull clutch. Đúng là thầy Toss up Chubin. huge for May. And that is exactly why, my friends, you have to play very Đúng là thầy careful Chubin in anh this em ạ. game and not give players clutch moments, not slip up in important, pivotal situations. May has dug extremely deep. I would say May is playing like the May of old, the May we come to expect. We haven't seen that too much from him so far this year. That's going to be a kick up the butt for GE. You Thầy would Chubin bắn sau phải 2 tơn. Thầy Chubin bắn chớ Timeout sạch will cả. come around Mà the May đâu có phải corner. nhiều máu gì May đâu. getting away with that round. Is it DFM's timeout though? Because if they called it early, it could have been. Một cái anh em ơi, anh em cho em Tumi xin 300 like đâu anh em. They slipped up Cho em in Tumi that khoảng round. 300 like thôi. May 1/3 số mắt rồi là ngon luôn rồi anh em ơi. Thank you anh em nhiều ạ. Wow.
I see what you did there. That was not intended. Nice one, Komodo. But yeah, absolutely. I mean, that's a ferocious 2K that he earned right off the back of it. So definite timeout being called right now. I mean, you know, you kind of mentioned them wanting to play off the aggressive TPs and Con stuff. mẹ anh em ơi, tôi đăng con mẹ nhầm cái thumbnail lên trên Facebook rồi. I mean, there was a slip up in that A side as well, technically, from Yudotan, right? Where you've got Patman a little bit deeper towards the stairs. He's very committed with no way to get out of there. Đăng cái ảnh schedule này, đăng con mẹ nhầm thumbnail a little lên bit impossible as well because you don't have a smoke going down to the stairs, right? Patman has to watch over towards the art play, and Yudotan has to watch over towards main. Just finds the wrong timing and the wrong spray. A little bit frazzled when May is jumping around with Ko coming down at the art lane, so a bit unlucky for GE there. Reset to the pistols now as DFM, as I said, if they can do really well on this attacking side, they should set themselves up for a good close on this map, given defensive history. One round in the lead for now. Trying to set on even more, but there goes GE, just pistol trains all the way up mid. Gonna steal a gun from Autumn. So we'll see what he wants to do with the Vandal, if he is going to be the one to hold it. There's going to be a question mark in the server to see if you want to consider dropping an ult here for GE as well. If they get another kill, absolutely. Oh, no, Yatsuka just goes them all down. Yudotan, a slight trade right at the end of it. Still, though, Makeup's cracking through. Just on him and already revealed by the decoy. Tries to slow him down with a relay. May stays on top. Akami holds the angle just as easy as he walks through. Good stability, good push from Yatsuka. Vừa dậy thì anh Đạt rồi. Easy as you like it, swatted like flies. Này em yếu lắm, em không cãi được anh Đạt đâu. Back for GE. This is an em important one for DFM. hiền lắm rồi, em không cãi được anh Đạt đâu. Going to extend you on this attacking side. Reset GE yet again. You'll take the half. You'll look to go further. Jesus. Did see an operator being brought out for GE as well. Doesn't feel like they've really acquired it thus far, but economy does permit it now. Yudotan picked it up and hold B site by himself. Rồi, Batman là một tốt. Over at the A site. Patman finds the kill, courtesy of the supporting of Crystal. The backup of Autumn as well. Again, GE love to lean these 4-1s, 1-1-3s for the initial get-goes. Ôi, Batman ơi, vừa mới khen xong. Oh, DFM sees a slight gap into its middle, comes back into re-clear. Autumn lại bắn trước ngắm. Winning the shot, so unfortunately it's back off the line. Pistol nhảy bắn trên người, what the fuck? Relay bolt as well comes in. May thinks to go for the chase because Kaide has managed to sneak up around the back. Barrel's been spotted. The first player goes down. Javi has to shoot himself out, but not do it, which leaves the A site open and ripe for the taking. Yudotan missing that op shot is really problematic because the timing was found by DFM to get that flank, and there was just zero awareness from GE. Committed by pushing in towards Art. There's no 36 anh em ạ. idea that anyone could be coming from main. Một cái tỷ số 36 anh em ạ. In that situation. Yudotan even popped the evolution here to get that health up that he did lose, so you no longer have access to that going into the next couple rounds. I mentioned that that was an important one for DFM to weather through. They have firmly found themselves in the driver's seat right now in terms of economy and rounds and future trajectory as well. Buys on buys. A lot of padding, and if all things go right for the end of the first half, well, they might actually be looking pretty comfortable. Yudotan will hold on to the operator for the next round. What do the choices look like for GE? You know, sometimes you want to combo a couple of these. Cứ tưởng là có first kill là tươi anh em ạ. Ai ngờ Batman là bị out aim bởi C bao giờ không? Batman nhưng mà lại bị out aim bởi C lại bố. And I kind of lick my lips if they did decide to deploy it over towards A main at the moment, but it's going to be more of a mid deployment for Global Esports. It's just going to be a lot of noise. Maybe retake protocols for this one.
Has to be, and Autumn already took the TP over towards Secret. Unexpected by May. Hunter's Fury starting to rail on in by Akame as well. Looking to find some chipper damage. The fight is gorgeous. The trades need to start to come out. This is where it gets a little bit upside down for DFM. It's gonna be a flash from GE though, and that's exactly where Pac-Man will strike. 2 down in the ground alongside Autumn at the end. Well, that's strike him where the Toàn Platinum cao không né nổi anh em ạ. Đứng ở trong xe ai không né nổi. Feeling a little bit heavy. GE at the right spot at the right time. Betrayed by pace DFM there. Key player ra vừa rồi chắc chắn là Autumn đấy, bắn quả vãi bìu thật. At the cost of any ults from Global as well. Nicely done in the battle of the scrap here earlier as well, right? Couple of content pieces ago, everyone thinking that GE aren't going to be sharp on the aim. Everyone thinking that Varel were going to be able to out aim them. People thinking that DFM are going to be able to out aim them. They are thriving in a couple of these moments. But DFM showing more in this map already as well. Cảm giác thằng Crystal cũng có nhiệm vụ để gọi là short call cho team hay sao nhỉ? Tôi thấy thằng Crystal cũng là player nói rất là nhiều. Hình như call mid round cũng là cả Crystal nữa thì phải. Tại vì Crystal bắn Inni. Vẫn đổi một. Mà giật về được là ngon. Instantly, DFM wants blood. They want to get that spike down. Pac-Man, Crystal, 2 ultimates to slow and remove. Gì đây, anh Đạt lại chửi kênh chat rồi, để em Tumi cho anh Đạt đi một ngày nhá. Trời ơi. And the seconds. Oh, and perfectly cover so much. The C's and everything connected too. Trying to set up for light speed, but just playing around the end. Pac-Man có một. That's exactly where DFM plants their feet down. Just Pac-Man left. Ulti nhưng mà nó toàn smoke ở trong side anh em ạ. The right weapons for the right position as well. Doesn't matter if you're slowed, hugging the cosmic divide. Shorty's that close range, get that first shot out. And a little crossfire of the Nebula as well should be good. The layering of those ults as well just does not really work out for GE. They can't get through it. That's why I mentioned the cosmic divide. Perfectly timed by Cess, in my opinion. No way that both of those ults are getting all 4 members of DFM. You just got to hold your angles together properly. 3 versus 1, you don't drop that too. 7-4, last round of the half now. Khó đấy. Buys for everyone in another extremity DFM má lại bàn khác. Interceptor scares you away for now. GE hold the A main space immediately. DFM alter. Go to take mid. I've got a really good idea of G's intentions, so playing spread thin somewhat for now. Gartska's able to get a bit further in towards Art here. Pop the chokehold. Draw some eyes for Global over there. 1, 2. Got the operator, so Pac-Man does need to be careful as Autumn Điểm số anh em ạ, điểm danh rồi. Spots out some little information around. Not enough though. Ui, Pac-Man ở đây khả năng cao bị khẩu ngắm clear anh em ạ. Khả năng cao là bị khẩu ngắm clear. Draw Pac-Man to peek straight into the crosshairs of this operator. Meanwhile, May still continuing to check around A main as well. Time is slowly taken away. Oh, the timing on that one is very atrocious. Unlucky. Well, it's going to end in an A split. G calls it too clearly. Yudotan tries to track on it. He does. Goes in with light speed. It's a bait and switch tactics. Gets fallen. 30 seconds left. Akame comes back through. Manages to pick up the spike. They go in. They get the sight. Shorty's a hand. And they're looking to hunt down the remaining G players. Here comes Javi and Autumn from Flowers. 1v2. 2 versus 1. It's all lined up perfectly. 10 seconds left as well. Yeah, baited. 10 seconds Just got to listen out for it. Slowly trying to creep on through. And it's just perfect enough for Autumn to find the headshot. Yeah, a couple of moments in that round for DFM that could have turned it in towards their favor. The operator of Yatska getting betrayed a little bit there. Got nice ideas from Pac-Man to dash in towards main. You've got some aggro being drawn and the secret play where the shorties take their pot shots, but you're not expecting Harvey to be at the Flowers line. 2 versus 1 as well at the end there. Played nicely by GE. Going together no matter plant or fake. That round certainly could have been either teams at either moment. But I will have to say, 7-5 for DFM. If they're able to pick up the pistol on their defensive side right now and get a good start, we may very well see map 3 split. Map này THCT vậy á? Nói chung là em Tumi nói khá nhiều lần rồi, tức là ở trong Valorant bây giờ thì cũng khó mà để mà nói map nào THCT anh em ạ. Tùy vào team com và phong cách chơi.
Nhưng nếu mà để mà nói thật thì map này em tôi nghĩ nó là một map dành cho bên phía đội dành cho bên phía City hơn một chút. Map này công khá là khó và đòi hỏi phải rất là chính xác. 55-45 cho City. I don't know, man. But right now, maybe off the clash that he got from before, yeah, still feels pretty good. I am wondering how G might look to play on the attacking side, especially with composition. Tùy meta nữa cơ. Tùy meta và đặc vụ được pick. The TPs from before, but this one really calls to mind whatever happened on Bind against Paper X, right? Yeah, I mean, when you've got this Waylay Yoru, if you're angling for a bit of a B-side play, you know that Halls is going to be attempted by the Waylay or the Yoru 99 out of 100 times, right? Generally, they're going to try and dive in towards there with some sort of slow flash combos, some altercation. Map nào thiên cho bên T á? Cứ map nào 3 map thì là map T thôi anh em. Outside of that, there's a couple of options that they just have to be aware of. The Sentinel utility is going to be over there for the beginning for Kaide. Cứ map nào 3 side thì map đấy T chắc luôn. Map 3 side không thể nào là map CT được anh em ạ. If you are DFM currently to back this one up, it's all fire for GE invested to this B side. Yeah, if there's anyone who can run, it would be May, but he's got a shorty right now. Ôi trời ơi. Straight on through, GE Yasuka. just strolls into the Yasuka side. điên. Yasuka trying to hold off back off the TP. He does manage to get a couple good Ui, tí tưởng nó đổi hết chứ. Still though, Yudotan out for the exchange. Right now, as the skirmish settles, like it's Spike planted. May has to just try to jump on in here with this shorty and be Shot a little bit gunner. late for the team. Oh, it's gonna be so risky as well. He does have the Tăng relay đòn though. luôn. Oh, manages to do it. Says Tăng đòn luôn May kìa. off the top. May nó lướt để cho C bắn. Trời ơi. Unbelievable pistol retakes coming through for DFM. I highlighted it, I think, perfectly in that situation, though. The Waylay, the Yoru are going to try and get into the back. You just play that one as best as possible. You buy time for your team to get the rotations over. You find a kill, you find some extra damage there with that Ghost against Patman. Ôi rồi. Generally, Không được nhanh để xem XLG EDG rồi anh em ơi. I definitely feel like they're going to have to play a little bit more of the playbook for the splits coming out into this B site. You call it. This is exactly what Yatsuka was expecting. Pistol rounds to DFM. Extend out their lead, looking for a good start. Don't really want to see too much of a force up from Global Esports here with that. Anh Hạt đâu anh Hạt nghỉ lâu rồi anh em ơi. Anh Hạt nghỉ từ cuối mùa trước rồi. Cho cút rồi. Vậy cho cút là đúng. Chịu chả hiểu. And well, Yudotan is just gonna be taken down. Anybody want to have another go? You can still pick that up, Pat? Make sure it's not a bit of a poison chalice though. If that Marshall is drawing attention so much that you hold it, you die. We'll see. Round should always be DFM's in this sort of situation, anywho. Yeah, it's just going to be a slight stalemate there. Meanwhile, at the rest of the map, DFM not really poking around too much. They're very comfortable with their setup. Yeah, you shouldn't really see them give an opportunity to Global Esports. Try and get back in. This line will be superior for Yatsuka as well. Ui, tí chết mà. Connect on the shots. It does draw a bit of a tí chết mà anh em. DFM towards the B side. Đi lại. Too much that you need to completely vacate A. Oh, almost. They do have the 1 star. Enough for Cess to just go off peak, and 2 headshots quickly collected upon. Still though. Maybe it plants. Kaide says no. Khó. Just Pat with Marshall. Poison chalice or not. Doesn't really matter, the rest of the team's gone. You weren't juggling this for everyone to Nó bắn dính. Ơi dính, chịu chết. Another kill in the round though for the Global Esports side. Could be okay. Làm một mạng không? He will need to meet his demise. Không được. Kame to seal fate on that one. 9 for DFM by around the corner for Global Esports to get onto their own attacking side. You're asking how it's going to potentially look for them as well. Are we getting a little bit more pacey to gain control around the map? Are we looking to really take these fights against DFM? You see the Outlaw here. You got to be careful on the long lines that you're going to be trying to take. You got to piece together where your problematic opponents are going to be situated. Bulldogs, Phantom. There's going to be a bit of workability here in this round for DFM. Trồi quá nhờ, GE sang công. Khó. Giờ ăn rau này là ngon luôn. Tưởng chết rồi chứ.
Yudotan is going to be the one to land first shot. Yep, and we're just dumping an arsenal of abilities over Batman vẫn còn lướt. For the retreat game. As GE come out on top, player advantage, all healthy across the board as well. Interceptor always going to be very valuable in those early fights as well. Removing the lights of Yachtska's flashes and May's relay bolt, for example, always going to be quite good. Về B bây giờ còn nhiều đồ killjoy quá anh em ạ. Silence looms in the server. Mà đẩy như này thì it's going to sink soon, you'd assume. Rồi, đẩy này mỏng hẳn rồi. Down he goes. B side open as well. Kaede Sẽ để Batman làm lướt luôn. Batman sẽ đi lướt luôn. Can he really hold it off against this incoming từ nhá. Chưa hề. Hay. Đây rồi anh em ơi. Who was the one that was nil equipped in towards this round. Batman còn có một máu kìa. Now tries to flick across. Okay. So far so good. We still got a little bit more to go. Out the utility. Positions found. Gì đây? Single bullet is all he needs, but same can be said for Pat. Takes just a little bit of time. Trốn rồi. But at that point, unfortunately, not quite checking out towards the pillar. Maybe we should have given Akame one of those guns to start off with the round. Trôi quá anh em ạ, bắn cái gì ấy. That he's winning it, really trying to style on his opponents inside the server as well as what we know and love outside of the server. But falls over the second left foot at the end there to Patman. I was thinking about Halls. Certainly gave it a massive go though. Those sort of angles. I mean, as long as you are holding it nicely and you got that sharp trigger finger, you get the job done. Bonus round though aside, great damage for DFM. Impacts GE for sure. Wow. Just gonna go back Rồi ôi, gặp Akame nó vác Odin ra luôn. Thrown into the equation. Continue to hold. That's one way to remove an evolved Vito. Chưa kể thằng Yasuka nó vẫn còn khẩu outlaw. Still though, a little bit of utility spent. GE not able to pass go. Could try and angle for a way to get Crystal the Nightfall and try to maximize chances in that sort of situation. Love a good old bait and switch in art as well with May to play on the line. Vào đây khó, kẹp đôi này khó. Afterwards, see how it fares. More than capable Trời ơi. More than capable duo. Cối xay thịt. Completely tearing apart the entire GE squad. Just thôi map này xin cảm ơn GE thôi. DFM bắn quỷ luôn. Just down to the Odin. Going to be an eco around the corner for GE and a time that we might need to see the coaching staff intervene. Chưa anh em khạc luôn mà. DFM, yeah, well, there you go. Exactly the right moment in time. DFM, they set themselves up very handsomely to be able to pick up this map here. The next buy round is going to be very crucial. You get through that, should be a shoo-in for that third map in this series. Timeout. It's pretty crazy to think though that this was G's map pick. No, this is DFM's. Oh, DFM, excuse me. Well, G starting off on defense, but wow. Thì mấy cái team DFM này là chưa pick Bree, chưa bắn một map nào kể từ khi có cái đội hình mới này mà anh em. Thì map Bree là map chính xác gọi là không biết bắn mà. Who on the server themselves is going to be talking and trying to figure things out as well, right? DFM of old, you did have last year a lot more player involvement as opposed to the coach from what we've seen being able to speak. You know, anh em phò tá Global Esports một tí nhá. Chịu khó đỡ cho Global Esports một tí. Chứ tôi đi vệ sinh về mà tôi lại thấy 13-6 luôn thì chịu chết. Early days for a lot of teams in Pacific in this kickoff. A lot of involvement of coaches as well. We'll see how GE recovers, if anything. Pistol round for now, though. For an eco. Dots and Myers cross some T's in these sort of situations as DFM. Don't overthink it. Zap away all the utility, Patman to go forward. You've got the double deployment, though, to watch for him as well. Immediately removed. Just perfectly received. DFM completely setting everything up.
just as soon as G strolls through. Yep, just having the right pieces on the board that you need. As soon as you see all that utility gone, it's just the immediate pull away from Art. Pick up that spot as well. There's no way that GE are getting through cleanly. Just trying to dilly-dally through. It's not even a, you know, double pistol attempts to jump through for a bait and switch. Shut down immediately by DFM. There's the 11. Here's the buy for GE. I'm very keen to see what they have to say in this very important round. To swing. I don't have flash. I can Prowler. Prowler. Nothing, go. Go back out, Jess. Go back out. Well, trying to get a little bit of the slower style up in here, unfortunately for Crystal. And for Autumn, the bow and arrow man is going to get the job done. And that might seal the deal on this round in and of itself. Yudotan low HP as well. And with the coffers empty, it's going to be difficult for 1 minute and 10 to try and hold these guns, and also to just try and find a slip up of spots from DFM. It should really be 12. What a key ultimate from Akame. Oh. Unfortunately, this time LUπαιNG does strike twice out towards middle. GE looking for other avenues of entry now, but it's a little bit too late. Oh, the doors are shut at the moment. It's past midnight. It's past party time. Ooh. Depending on where you are in the world, of course. Patman going to be swimming with the fishies if he goes through here. Straight into Davy Joe's locker. 30 The seconds final left. two just trying to strut across the open stairs. Trying to hold separate angles now, but Cess is already signaling to the rest of the team to get on through. Akami still has shock darts and everything as well. Not to mention me. I wonder how you feel about a Cosmic Divide here of Harvey. We've seen some shockers before. Zeta G, I don't know about this time. Just gonna go down to the guns and the trades. Simple and clean and effective. Akami does walk away with a 4K at the end of the round. Outside as well. 12 found for DFM, 6 map points to try and put this away and put GE in the bin where they just put you in it last map. He's dancing in his seat. You know, I didn't actually realize that everybody else on the team can also join in on the festivities. I thought only the one with the skin could. So what's happening to my beloved So game? there you go. We're turning into emotes. I've heard it called cartoon shooter before. I mean, oh, right. Culture shock. No, I'm kidding. Watch me. We love hey, it. we're watching. We're watching. Show us more, Akame. We might be watching you guys push us into a third map in split right now. Unless GE have 6 occurrences of a comeback to play for. Well, very difficult, no matter which way you slice it. Yeah, just gonna look for a last-ditch attempt down at B. Very clear and true. They already positioned out towards back halls alongside his teammates, but Crystal, we're not sniped down one. We're not clearing corners, guys. Why are we not clearing corners? Komodo is so upset. The lockdown does go through though, and it forces G to hang back. So it buys time, but it draws attention away from Patman. He has to be the one to find the goods here. He's got a judge. Yeah, it's not the greatest gun. He's already been read by Kame too. Chef's kiss. Cosmic Divide up too. You're just gonna have to go and swing, hope for the best. Relay bolt gets sent out. May continuing to hold, but he's low HP. In goes the Odin. Akame continuing to stand. He looks for another, but there goes Autumn and Javi all of a sudden with a Phantom Spray. It's not a round that gives you massive confidence, though, in GE's capabilities to close these rounds, though. It's a dime a dozen that they're gaining advantages on this attacking side. The right reads and rotates, tandem plays for DFM have been getting the job done a lot. And again, it's 6 times, right? That's 1 out of 6. You got to hold on to all of the weapons that you possibly can. Any ultimates that you invest are gone to hinder chances later on. You're okay that one does go by the wayside as DFM. You have provided yourselves these situations to afford some slip-ups. You buy everything that you want back in to the next round. Yup, Viatska. The Odin for Akame, of which is at this site. GE wanted to try and keep on going. Alongside me as well on the A side. Well, GE suddenly wanting to back off. And if they do that, they go into the scope of Yardska. I've seen him miss a couple so far.
Put him on a pedestal though in this situation should be good for that gold place. He's got the TP set up now as well. Okay, Prowler does its thing. Oh, the shorty's already been pulled out early by Yatska. Reads him. Absolutely. Nữ phụ độc ác nhưng xinh đẹp đừng để Tumi xung mất nha chị Into đẹp. sight. Oh, what an escape strategy from Yatska. Just into the drift. Insanely close. Kaide out towards the top, managed to find the angle, but Crystal out for the trade as well. Where is Akame slowly arriving soon enough? He's crouched, he's crab walking through. Pat instantly domes him. It's another real neckbiter though, isn't it? GE just scraping by. If Crystal doesn't win those fights, it becomes super difficult for Patman. Way too close. Too close for comfort for sure. But within the scrap, GE do hold on. Just this peak right here, straight on towards Kaide. Can you really scrap for 4 more rounds? Well, you want to know the problem? They have to. That's exactly it, Chief. And all of a sudden now DFM wants to take a couple of peeks. Now you got to think better of committing to that fight by himself, even with overdrive. Rest of his team, couple without weapon. But I like this initiative from Akame. Just needs to be very, very careful that because he is committed here, he doesn't get away with nothing. That's true. Half buy as well for DFM in the round. Slide off angle, no support from the team. Gonna get prowled out. He is stuck. He does get some damage at the end of the day on a Harvey. Pretty decent. Let's see who's on the site. Rotations. That's got coming in from May as well. Oh, and potential big ult. 30 seconds to go. Do you give the gun away as May to a teammate here, to Yatska, and go for the overdrive? No, it doesn't. Doesn't quite have the time for it. It's going to be a slight bait switch play with the light speed going through. Refract as well. May continue to hold the angles, but unfortunately goes down to Yudo. The entire site in tatters. Don't fancy Kaide's chances at Giọng người yêu tôi bé xíu à anh em. Giọng người yêu tôi bị lạc ở trong mic luôn á. Mic à? Hay là đúng 13-9 endgame? Oh yeah, you're right. And then there were 3. They're halfway. DFM. Okay. Again, not a situation right now that you are massively phased. You don't have sweat on the brow just yet. That's true. So not a full believer in the comeback just yet, but we'll see after this upcoming full buy from DFM. There are still layers to go in this map. Timeout. And a timeout deployed in here for DFM. Maybe they were dripping a little. Just a little bit. Gà vãi. Just enough to call the timeout. I mean, we've seen the full B and A commit from GE. We've seen the little pullbacks out towards middle now. Legitimately, though, they have 2 timeouts to play with. If you're holding on to them in this situation, you are very silly. Anh toàn cái tốt mà. Thì đâu là xấu. Anh nhiều nên ngủ xấu thôi. Not gonna leave things up to fate. See what they can string together. It's gonna be tough to read though, especially with how the rounds have been going. I'm not gonna lie. I mean, a couple of them in those gun battles have been GE just narrowly winning over at that B site. Some of these early engagements, if they do go DFM's way, they get away with 1 player advantage, or you remove. Kinh chat thì có biết gì, kinh chat toàn mắng, chết. In a specific execute. Không sao, tôi vẫn yêu kinh chat lắm. Heavy lean towards the A site yet again for the 1-1-3, but also not having the killjoy utility to be the backup of the weaker site. Just Cess over towards B. That is currently where the angle is for. Gì vậy mấy ba? Tập trung vào game đi mấy ba ơi. A little bit worrisome, no? Game đấu người ta đang căng thẳng 9-12 này. Mà nóng quá. Play here right now for Global Esports. Kaide's util can trade you. Can also try and find just the kills with the crosshair that is absolutely gorgeous. Endgame rồi anh em ơi. Lên 9 endgame luôn rồi. Lên 9 endgame luôn mà. Incredible. Ôi lại bố luôn. Break out the red panties. We're rich baby. Scott Tường đã ném 10.000 đồng cho em Tumi. Tôi xin lỗi vì đã nói NTN, nhưng Tumi cho chị lên luôn vì sim này thế nào cũng xóa nên cho xuất hiện hẳn luôn. Scott Tường 10.000 nhá.
Sao nói chuẩn đấy nhở? A full army of DFM soldiers just marching all around you, Sets, pulling them down into the dirt. It's DFM. Hết rồi anh em ơi, 13-9, hết vị luôn. 13-9. Not too Break out the red phased of a panties. team after the We're smack rich, that they baby. got over Nhà in báo map number Zochi đã 1. ném And 10.000 had đồng cho they em closed Tumi. this one at the Trên end tình of bạn round dưới number tình 18 yêu nha before we Tumi. saw Dạ, the tôi three cảm ơn in nhà a báo row ạ. from Dạ GE, không ạ, bọn em chỉ là would bạn have bè been bình thường thôi ạ. 36, would have been a good attacking half from DFM that we have just seen absence in so far in Thân luôn the ấy. course of this Pacific kickoff. So really well done for them to Chả find quen luôn. those rounds, Nói là thân. make things easier. And also, I think for me, we get to see GE on Pearl with the same comp that we saw Biết on nhau rồi. Fight. And it does make you wonder, is the change of going outside of the meta with the veto the current right look? À nhầm màn này chứ. It's had some really good value on a couple of the other maps in this instance. Ok anh em ơi, phát nốt bài lúc nãy order của Bảo Hân cái.
Mình đặt câu hỏi đấy mà. Gì? Ý là hỏi thôi mà anh em, biết gì đâu. Tôi của Nô Phước Thịnh nha anh em ơi. Mấy bài của anh Nu toàn 5 phút, dài điên. Chạm nhẹ vào đôi má, chạm nhẹ vào bờ vai. Nói chung là tôi cũng biết mình biết ta anh em ơi. Riêng cái bộ môn LL thì tôi nói thật là nước đấy là mình không chạm được anh em ạ. Bởi vì tôi kiến thức không có, tôi chỉ xem LL theo dạng gọi là phong trào, gọi là mọi người xem thì xem chung thôi. Anh Nghĩa này. Ok nhá, nhạc của em toàn xong rồi nhá. Vào trận rồi anh em ạ, hết nhạc rồi. Defensive side, and they will play the double duelist. So you know this is kind of the standard meta comp that you see from many teams. The Korean teams, even Paper X at times playing this kind of bursty Yoru raise comp. Yeah, it's nothing too crazy from them. Looking pretty standard. GE going. Lại giới thiệu anh Nghĩa. Em tưởng anh có gọi là ý trung nhân rồi. So a lot of Jing ults
being caught by Yuditan. Yes. So we're going to have to see if May is maybe going to be a little bit more disciplined. Yes. But sometimes maybe ask for someone. We saw later on Jing was asking them, please break the interceptor, break. Thuần bóng chảy rồi anh em ơi. So Thuần Boeing hopefully rồi. the communication and the preparedness is there. Yeah, maybe even just change up how you retake, like just pop the showstopper to bait out the Ê, chính interceptor ra or even go slow sáng nay dậy muộn quá nên là cũng change không ăn được something up xôi here, xéo. DFM. Well, you can see why the talents have been split up for the predictions for this particular match. It was a really hard call, and even up till this very moment, I think this is still a very hard call to decide who is going to be winning this out. Is it going to be DFM or Global Esports? As we send it back to our casters, Quack Break and out the Komodo red for the third panties. back. We're rich, baby. You know, I think that's what BLV makes đã it ném fun is when you 10.000 đồng can't cho really anh tell. Cảm ơn QV 10.000 nhá. Không phải đâu mà là do cái chat của YouTube nó hiện cái live chat anh em ạ. Do người anh em là gọi là không được YouTube nó duyệt vào cái bình luận nổi bật đấy. It's norm, mate. It's norm. But is it going to be played normal? I think that's going to be one of the things right now. GE have showcased some great strengths on the attacking side and some great adaptability on the defensive side of this map as well. And your sample set that we've seen so far for DFM on this one was against Team Secret and it was 13-2. I don't even class that, really. I feel like Team Secret are just really slow to start things, and DFM Pistol ran for 10 in a row on defense. We'll see if they can do something like that here. Probably not. Ai da. Ai da. Right through the Ui. smoke. He sees them by the foot. Yasuka kinh chưa? Chưa tài anh em ạ. Back into its garage for GE. Hóa ra map 1 chỉ là overperform mà. Hiện tượng à? Hiện tượng mạng hả anh em? Swing ra mid nó bắn cho hai đầu luôn. Map 1 intro boy không? Right now, you can see Kaide marking the end of the other side of vents. Đau chưa? Let's see if this bandit is something that you want to trifle with as Global Esports here. There. Dissipate on the Nebula, try to get on the line. That is a shot and a half through Hai the bottom of cháu, the wall. một cháu một máu, một cháu 61 máu, một cháu 78 máu. Apart from Akami, still got Cess. Break out the red panties. We're rich, baby. Hiệu Nghĩa đã ném 36.000 đồng cho em Tumi. Trừ chưa mà tình Còn cảm mẹ anh Nghĩa hỏi cái câu tục điên. Ai bạn của tôi Nghĩa coi. 30 seconds to go. G still stuck inside. They managed to take down Akami. Lại bố luôn đấy. Slowly streaming down to hell. Yatsuka spots them out again. Paranoia is already sent. Just needing to connect the shots. Spike getting stuck. They get off of it. And that's exactly when DFM chết vào sai là bắn presses toàn mặt. Really clean pistol round from them from the rip as well. The fact that you do get the 2 kills from Yatsuka should give a little bit of individual confidence. DFM win 2 lít là ok nha Chí Văn Gia ơi. Feeling a little bit disheveled from Nhưng mà khó gọi là cái 2 lít là cũng hơi khó nuốt đấy. So if this is the time to step up, take control. Nhưng mà bắn nhìn DFM bắn sau map vừa rồi bắn đúng là căng tay thật. Not a lot of answers that this GE comp is going to be able to do with mass deficit situations like that one as well on this attacking side. So they're going to have to get a little bit funky with things and afford some slip ups to DFM. Challenge for a couple of advantages in the early game that we know that they love to go for. Really build up that bank. Spraying through Ôi. the smokes for now. They Ôi. hear some footsteps. Break Hai out thương the binh. red panties. Now We're rich, baby. Hiệu Nghĩa đã ném 36.000 đồng cho em Tumi. Never mind. It was Dạ, tôi cảm ơn anh Nghĩa 36.000 à, anh quá khen. Ngon luôn. Either way, though. Nhiên được anh Nghĩa khen. Could have been Trời hôm nay lại không mưa đấy mới ảo ấy. Absolutely right. scary position. Still scary no matter what. Classics against a buy up. Still trying to go back up towards Mail though, and Rồi. has the paint shells lined up. Plus Cess once again into garage, hiding inside the smoke now. Yep. Whoa, what? Flipping the map. Okay. Ôi, nó quay em Go Yatsuka on không? through to CT, Kaide Ui, already sees hỏng rồi. it. As well as Yatsuka. Chưa hỏng. Able to take Chưa down hỏng. 1v1s right now. Continuing to go off. Go pop off, King. Ui. Just Yudo time, see if there's going to be any extra kind of damage that he can throw into the mix in this round with the stolen Bulldog at the moment. Trông khó khăn đấy nhở, một round anti-eco khó khăn thế.
No, Rồi. he's not Akame for it. We saw previously as well these players come out in the Nongshim Full Sense game, right? When Full Sense was trying to flip the map. Ông nào còn vác ở kênh 500 root FPS vào Nongshim comment get vậy. the better of them once with X-Ross playing on the site. I highlighted with our good friend Chobra. I wanted to see in those scenarios, if you flip in the map, anyone that was playing on-site to potentially play ramp gives you a lot more strengths. There was that adjustment that came through. So I am wondering for DFM, are they going to be maximizing situations in this series where Global do look to get a little bit tricky with it in the backlines, because they are going to try and TP past you. They are going to try and play this different style of split that is, I would say, unique to them globally currently in this map. Kênh 500 sang bên kênh này vị gì đâu anh em? Break out the red panties. We're rich, baby. Hiệu Nghĩa đã ném 36.000 đồng cho em Tumi. Thế hôm nọ đi hát, em mày hôn trong quán chỉ là vợ chồng hờ thôi à. Hôm nào đấy? Thằng này không biết đi hát là cái gì luôn mà. Đùa thế anh em, đùa anh ơi. You don't know what's around the corner. May for the paint shells and for the Lại fights bố. as GE all relocate together. Yeah, reaction's quick enough. GE still slowly but surely building on forward. Sao anh em ơi? Người ngay thẳng thì sợ gì lời gian đâu anh em. Mình không bao giờ đi hát mà ai cũng biết mà không rủ được, không rủ nổi luôn đấy. This is going to be so ambitious from Cess if he sticks this over towards the flowers. Yeah. Thằng Si ơi, thằng Si có mấy quả teleport thế. I don't know exactly where Yachtska. Bro nghĩ bro đang chơi cả NPC sao ấy? A second as Pac-Man will drop a Yachtska for a flawless round for Global Lên cái đéo đấy. Esports. Those are the ones that you're, again, kind of okay with as DFM. That's just your bonus round. You play it as a bonus, with this round being what you put your eyes on towards. Mấy quả tele. Of an operator being focused up by Yachtska. Keen to see value from that immediately. 100%. Nice, Pat. Nice, Udo. There's a good response out from GE, though. We'll see how they work their way around an incoming operator. I hope there was a nice Harvey as well at the end of that one from Autumn, because he just named every other player. We didn't get the tail end of that one. Here's that operator. Cậu giữ mẹ cái tele đi, là cậu giữ được 150 rồi thì thằng đéo cậu cũng chết, cậu giữ mẹ cái tele đi. The clone even missed. Operator revealed in the rounds now. Yeah, are we fake cloning? That always be. They're both watching that one. Close enough for now, though, but look at the lurks, Pat. Yeah, you have to break the haunt in that situation. Good awareness from Akame as well. We do see some very sneaky lurkers on Vipers when it does come to the map in split. I know everyone should have an idea of the player in mind on that one. Chưa có team anh em ạ. Nó đang bắn ở dưới T1 Academy mà. By the wayside. Oh, why are we knifing out, Pat? Lộ đầu súng là chết luôn. Lộ đầu súng là chết luôn. Biết rồi. Rồi ôi. Nó còn tương cho cả một cái sát chiếu cẩn thận. Nhưng mà sao Si chết rồi. Đứng ở backside B. Global Esports want to try and finish that one over towards the A site now, where Akame does sneak in towards the site, but to play this individually, break out the red panties. We're rich, baby. Hiệu Nghĩa đã ném 36.000 đồng cho em Tumi. Mày đã nói vậy thì ok thôi em. Dạ anh Nghĩa rồi, anh Nghĩa 36.000 ạ. Dạ anh Nghĩa phất thế. Anh em thấy không? Tôi làm gì có được cái quyền vào kênh anh Nghĩa donate, và anh Nghĩa phải vào donate tôi. Lại bố luôn. Người giàu giờ cư xử khác lượt. Break out the red panties. We're rich, baby. Chiến Nguyên Vò đã ném 50.000 đồng cho em Tumi. Ôi ôi, con vợ tung rất nhiều vì em Tumi tao. Cảm ơn Trường Nguyên Võ 50.000, cảm ơn Trường yêu nhiều nhá. Đây rồi. Fan em Tumi phải tin tưởng em Tumi thế chứ. Clicks at the right moment. Just enough to stick the defuse at the end. DFM up 3-1. That 2v2 goes very differently if Harvey's able to find the kill in the fan vào smoke đếp for ngay. sure. I mean, they would have won it, right? Unlucky that that one doesn't pay dividends on the efforts that Global Esports had to try and dig for to come back in towards this one too. Trying to draw the attention to that B site for the team to get in towards A. That's where Maeve down the ramp. Quite crucial. Cái mày vẫn cứ là uy tín. Out of Crystal's rotations. Cả đề cũng kinh luôn. As mentioned, Spike not planted for any sort of favorable spot for Autumn. Try and close that round for Global. A buy permitted here
for the attackers, but that's it if this one falls. DFM will certainly look to go on a bit of a run on the defensive side, you'd assume. Thật ra nhá, nếu mà cái ông Si ở chơi game trông bớt chôn đi một tí thì trông DFM map này khá là mạnh ấy. Nhưng mà mỗi tội đấy giờ tôi thấy con Omen nó cứ chôn của đéo. Thật sự luôn. Nếu mà bắn rifle thì không sao đâu, nhưng mà kiểu trông bắn mấy khẩu khác trông cứ chôn. Say has a C's nade combo if they do want to do so with the Kame playing. Toàn tele cái đéo gì ấy, sợ được. Break out the red panties. We're rich baby. Chiến Nguyên Vò đã ném 10.000 đồng cho em Tumi. VCT tí cho em Tumi, cái có đứa bảo LG bờ tới luôn mà. Cay thật. Cảm ơn Trương Vô 10.000 à, cảm ơn Trương nhiều nhá. Không sao Trương Hiếu ơi. Mình không phải là lính gác bóng tối, mình không nhận sợ gì. Quan tâm gì vài câu nói của người đời đâu. Ôi, bắn cái đéo đây. Làm lộn gì đây? Làm lộn gì đây? May arriving on the site, able to take down a couple as he goes down in. Pat, long journey all the way through spawn. And that's enough time for May to take down all the players. Yeah, this layering is looking pretty atrocious from Global Esports at the moment. It's almost feeling very one-dimensional in the way that DFM need to counter it. Even if you do disregard a couple of bullets from the operator, there's no way that Patman can win this round unless he finds the kill onto May, and the job is just done already. DFM do get on by with the 4th round. I feel like we need a bit of a coach chat at the moment. Patman does find May at the tail end of that one. Such a perplexing thing to think about. You know, it's clearly not exactly a competition issue or anything like that, but definitely needing to tighten things up for the side of GE. They will still continue through, though, into the upcoming rounds, the half buy. It's a good awareness on the half buy as well. Cái gì đấy à, Tony ơi? Khá bảnh đi tù về vẫn thấy Batman đang móc vào. Batman chắc là không thấy đâu, nhưng mà anh con mình khả năng là vẫn còn. Sáng nay anh con móc vãi bìu à. A bit of a scenario for GE on the plant position. That's Pat as well, dishing out some good damage. Paint shells already spent towards ramps. Yep, 5 versus 5, no pit in play for Vai Pat. trưởng anh Nghĩa, cho anh xin lại tiền donate được không mà? Thôi anh cho anh xin, em xin số tài khoản cái để em gửi lại cái. Ui, tụi em rất hay đấy. Break out the red panties. We're rich baby. Not much you can do here with that weapon. So an upgrade and maybe tail between your legs to get out of here. You cannot get through that divide. It is job done. GE come out. Tôi cảm ơn Trương Hiếu 100.000, cảm ơn Trương Hiếu nhiều ạ. Cảm ơn nha. Ngon, có ngay 100 phải tối ăn phở với cả nghĩ ui. Incredible way to break through though nonetheless. Pat. The problem is as well, you wanted to see a little bit more upgrades come on the side of GE, hoping for the Vandals or the Phantoms that DFM are holding on towards. You don't want to see Harvey hold on to the Stinger perhaps, so maybe you just throw that off the edge and upgrade yourself into this round, because this is a moment in time for Global Esports so they can stabilize a little bit on their own attacking side. They are able to break through DFM in this next one. Yeah, fair enough. Because it is just going to be the 2 guns that DFM will be equipped with in this round. Opportunity to see which way a showstopper can go as well. Kênh chat mách lẻo nhiệt lên nha anh em, tin chuẩn. Tôi thích nắm. Lát có xem VCT China không nhé? Có nha Phương Linh Hoàng Ngọc ơi. Có phải xem EDG ấy. Very passive approach from near everyone around the map. If you do disregard Yatska's forward position, break out the red panties. We're rich baby. Scott Tường đã ném 10.000 đồng cho em Tumi. Nhiều digital footprint quá, phải xóa tôi mặt rồi. Hay này, cảm ơn Scott Tường 10.000 nhá. Chắc chắn rồi. Livestream này phải cắt nhiều phết đấy anh em ạ. Khả năng có khi phải ẩn. Break out the red panties. We're rich baby. Chiến Nguyên Vò đã ném 10.000 đồng cho em Tumi. DCM donate tặng em Tumi mà cảm thấy bị kêu ATD thế nhờ mặt mình. Dạ, tôi cảm ơn Trương Ngọc 10.000 nhá. Sao là bảo là bị quấy rối.
Ý là kênh ngày trước giờ vẫn vậy mà. Cứ gọi là trên 50.000 là auto là thơm má mà. Reveal himself in this push towards the A site now that May might find the wrong timing for, but as soon as he hears any information, he is going to be in a potentially unexpected position. Should be good for Crystal as well, unless Crystal goes through the. Sáng nay thì tôi không xem anh em ạ. Sáng nay mình không online được bởi vì sáng nói thật mọi người, đến cái lúc mở mắt ra ấy vẫn không nói được. Nhưng mà đến bây giờ thì ok, đỡ hơn rồi. Nhưng mà đấy, sáng may mắn được nghỉ ngơi thêm chút thì họng nó cũng hồi lại anh em ạ. Còn phải bắn mẹ chết bà. Half buy. Half buy bắn chết ba. Rồi, Akame chết nhưng mà May còn sống là hết. Chả còn vị gì luôn. DFM bắn vãi view. Number 5 for DFM. Effort by the pushers that they don't go too hungry for as well rewarded. GE going straight in towards their crosshairs. Patman and of course Yudotan over at the A side. Bit of a leaky tap that you need to seal up. Ui, bình tĩnh bảo lờ mau ơi. Ý là GE bắn gọi là không hay lắm người anh em ạ. Chứ người anh em phang luôn là GE bắn như lờ thì good rewards for DFM as well. Ý là cũng nhiều người thích. To have a need for a coach intervention, it would seem. Coming into the big old buy round for both of the squads in the server, looking a little bit better stacked for DFM 2 in the ult domain. DFM switching things up a little bit though. May continuing to spam through with the toxic screen while you got Cess alongside Yatska inside a garage. 1.5 kills, Autumn sub 50 remaining. Đừng hỏi chấm nữa mà chat ơi, em tôi không biết đâu. Start of a round you want for DFM once more. Yatska, this timing is just before the gate crash. If GE were aware of the 110 component, could have potentially found him in transition too. Nguyễn Đạt ơi, em tôi mới có thơm má mà, mọi người nói điêu thế, khổ em tôi mi ra. Đùa thề. Awkward position. Gonna go through with the TPs. Vào sai nhìn khó nhờ. Hay này. Yatska continue to play around backside. Cess perhaps sending out paranoia to slow things through. Ui, anh Si. Anh Si được tí do mà bắn ấy thế. Ui. Xong rồi. Có cho thầy Chubin rồi anh em ơi. Có thầy Chubin rồi, bom chưa đặt. Bom chưa đặt, thầy Chubin sống rồi gì. Rồi thầy Chubin chết luôn. And now we are begging, I think, a little bit right now for Global Esports. This attacking side a little bit woeful with the great reads that DFM are coming out with. Nó kéo vào cối bắt là thôi. Too heavy for the early engagements as well, which is, you know, quite crucial for them, right? GE want the early extremity engagements, properly so. If you're not giving it to them, they have to adjust, and then it looks a bit sloppy. Break out the red panties. We're rich, baby. Nguyệt đã ném 36.363 đồng cho em Tumi. À, giai này sao sáng ta thấy coi America thằng em lao bị ngắt thế à? Hay do chị đằng sau bắt cóc à? Mọi người 36.000 nhá. Không, mình xin anh em nghỉ là bởi vì hôm qua đến cuối buổi stream ngày hôm qua là mình không nói được nữa rồi anh em ạ. Cuối buổi stream ngày hôm qua là mình không nói nổi nữa rồi. Thì mình mới xin anh em là nghỉ đấy chứ. Especially with the Nova Pulse going in. GE trying to close in the distance, but at the same time, lại tê lên cái đéo rồi đây. May là có Akame đấy. All of a sudden, Magic pop on top, but Pat finds a quick double. It's not enough as Kaidi comes streaming in. There is some damage from GE in the round, but almost inconsequential when you consider that money situation is still looking great for DFM. I'll have buy again to go in. Trận này đúng là chỉ có xem em cái quả si hay tele gì thôi mà. Mình nãy giờ thuần test tele anh em ạ. Thử chiêu. It feels like for the camp of Global Esports at the moment, this one not going for the game plan that they'd seen so far on this map in the last two times. We were wondering a little bit as well in this veto situation, right, for DFM. Why did you opt for Split instead of Haven? My processes were going in that you've got to have some good antis and you've got to have a really good fundamental understanding on how you want to be playing your defensive side against GE's attack, and then also how you're picking up your own misgivings on your attack side, I guess, in the game, but like every map in the grand scheme of things to DFM. So far,
Có khi nào anh em ơi, có khi nào bởi vì ấy thằng C này nó thấy là bây giờ đéo còn anh ạt thì chơi game dễ quá rồi, nên là nó cũng phải một tí không anh em? Nó cảm thấy là thằng Mây bây giờ chơi game dễ quá rồi, là bây giờ nó cũng nó phải chôn một tí để cho game nó khó hơn không? Especially on this A side, being able to silence Pat on his attempted lurks. Ông phía sau không phải người yêu tôi anh em ơi, phía sau tôi là bạn bè thôi, bạn bè mới quen. Mới quen. And this composition as well. Are you investing Prowlers to figure that one out? Clone to try and get in. I feel like it's just going to be an untenable situation of space that GE. Anh nghĩ sao về việc C không nên mua chiêu 1 nữa à? Nếu thấy chơi mẹ Acha còn hơn nhở? Như mẹ Savi 8k đi, không chơi Omen luôn. They won't push too hard unless you reveal essentially all your players on the other side of the map. Prowler's going in at the A site that'll find Patman by the way off yonder as Janska is going to be here on B with Cess. Holding the op line. Jump peek into an actual swing from Autumn. And now you get the drift as well. This has to almost be go time. You have to play on the space that you found right now. But they of course don't know how many players might be on the backside of B. Grabs until the drift comes in. Important to have a vocal player right now. Coordinate a play for Global Esports. Drift in, see everything that is there. That's a good seize, by the way, to try and finish him off. And it's good spraying too. Spray the body. Kame, the A players, which GE should know. Now to see if they can get this done. 30 seconds Should left. be clear as day. Only 2 left. Plus you got the angles covered, so a save, a full save for DFM at this point. 2v5, too difficult. And at the cost of just the drift for GE as well. They'll hold on to everything else that they require to try and make this a 7-5. Mẹ mày so sánh anh C này với cả anh Bụt tao điên à? But again, này nhá, đừng bao giờ so sánh anh C với cả anh Bụt tao nhá. DFM for this half. You required the coach input to change things up to see where the vulnerabilities might lie for DFM. Now, I don't really think in this sort of round there was anything too exposed, right? A situation where Yatska on the operator, okay, maybe that one's looking a little bit silly right now with the amount of missed shots that we can count, almost requiring 2 hands. But it's the good bait and switch and then sao lại bảo là do thằng Yoru block? Đây anh C có tele đàng hoàng. Anh C thấy xanh xanh quanh người anh C tele mẹ về City cho được việc. Anh C đứng giữa đường để bị spam chết ạ. Lại bố luôn. Absolutely, with there's a couple of traces here and there. Not quite able to purchase up in full. Anh C ăn cái chói, anh C vẫn còn đứng ở đấy ạ. Chịu chết. A couple of light shields here and there. Còn cô ông bảo là hơn botter mỗi cái tele. Anh botter tôi chơi Omen là hơi nghệ luôn. Bắn thì gào đấy chứ còn anh tôi tele là hơi nghệ nhá. Really focused on towards a bit of a ramp spot right now. Chị tạ anh em ạ. May peeked out. There's the backing up of GE to start to get those sprays down though onto him. Gì? I wonder if you're gonna try and take this as a dry fight, Patman. That would be ill-advised, but he does này Patman xử lý tốt. Advantage for GE. Space that he is very hungry and finding and very Patman lại một mình rồi. Một mình cân đất rồi. Ui rồi. Ui rồi. Đi đến đâu dụng quyền đấy rồi. Job's done. Recognition at the moment, it would seem for GE that Patman DFM bắn vãi are bìu. not going to be playing into a lot of these extremity positions. They're going to be holding back a little bit more. That one's going to be a bit of a freebie from Patman's adventures. Cuối tele anh em ơi. Rao này anh C không tele đấy. Còn nguyên chiêu anh em ạ. Rao này anh C còn nguyên chiêu luôn. Anh C có bị thầy Chuin bắt không nhỉ? Anh em nghĩ là thầy Chuin quán chết anh C không? Nhơn ngả anh C. Got a little bit of time to go. The whole team starting to corral around. Yeah.
I do like the slight awareness as well from Autumn to hang around just a little bit over at that ace. Ơi, Batman đến chơi bro. Sneak a defuse, but round gets done in the end. You drop the gun as well, so a little bit lighter load for DFM coming into the last round of this half, but I still do feel like they would have felt like enough on the defensive side at, you know, finding 7. Now I start to wonder if this goes 7-5, is it enough? Anh so trí à? Khả năng. Chấm Nancy à? Anh so trí không anh em? Really is the thing that you want to think about, isn't it? While the final round plays out, a secondary op being brought out by Javi this time. Evolution on line, but no showstopper on the side of May. You'll not care about the rest of the utilities at the moment as Kaide is spotted in towards mid. And ultimately, Yachtska could be a bit of a bailout strategy. Get that drift online. Because this is certainly a round that you're going to try and dump everything in as global esports, and you want some answers for the Japanese side. Really passiveness over at the A side again, not contending with the choke itself. It does continue to keep Kami and May invested though. Now slowly beginning to move through garage. Yachtska. Oh, I don't know if they were spotted just yet. It's a bit of a bait Break out the red panties. We're rich, baby. Mình Phước Nguyễn đã ném 10.000 đồng cho em Tumi. Tumi phải nhớ mỗi boy anime muốn mạnh phải có một thằng bạn thân như thằng SC. Như boy anime liên minh đép phải chơi cùng với Firesix nếu vô địch thế giới đấy. Xin bài để ít của Asia. Cảm ơn Minh Phước Nguyễn nha. Đùa thề Minh Phước Nguyễn ơi. Very lucky to still be alive. G not quite pushing in just yet because they don't know what's on the other side of the smoke, but that might be a slight mistake. Now Cosmic Divide. Lại anh Si, anh ấy lại ngồi góc này anh em ạ. Chỉ ngồi góc này mà. But it doesn't quite land onto Yudotan thanks to the evolution. They will just continue to push through, hunting down frag by frag. Đéo dùng Paranoid đúng không? Có phải là đéo dùng Paranoid đúng không? End over at A. That's why May was still sitting all the way deep in towards main, thinking that was going to be a possibility. But now, position noted. Imagine a bloody world if this was a 1 versus 5 to keep dùng rồi mà vẫn đần đấy nhờ. To be finding some isolated kills, but Mr. Patman says no. 7-5. Some recoveries from GE, but Quack, was 7 enough for DFM from what we've seen already? I don't think so just yet, which makes more importance on this pistol round coming. It's a very, very tall task. One that they sorely need just to be able to vào B dễ nhờ anh em nhờ. Chỉ cần ném một cái chói vào góc đấy. Chỉ cần ném cái chói vào góc đấy xong vào bắn vào người đã thắng. Dễ vãi trưởng. I mean, we saw him buy out the operator. Such a crucial role as well, but the whiffs coming through here and there, man. 3 rounds is what they put up on the attacking side against Team Secret to close the map. Of course, they started off with 10 in a row on the defensive side for those that may have missed that one. Nãy giờ chỉ đánh vào B mà. Đánh được có 1 hay 2 round vào A chứ. 5 round thắng đánh có 1 hay 2 round vào A, còn đâu toàn đánh B. So I was hoping individually that he would be able to carry that over in towards this one. Same for Cess as well. He was doing pretty well when he was in chamber. Yeah. It's going to be quite the crucial pistol though to get off to a good start in the next half. I think as well on these defenses we are going to probably see, if history serves, very different choke point plays. Global esports are going to be pushing, are going to be challenging, are going to be happy to try and take a fight towards you. Even if they are behind, they need to not change a lot of their game plan and style on this map. But again, you also then have to consider if DFM are aware of this, which they should be, having seen it twice already and with this exact composition that they should have prepped well for. Hence, leaving this map as the final one. Pat, though, at the same time, has been stepping up to plate map after map. We'll see on the defensive side. Bữa gặp RQ bom chửi Si quá trời á. Thì hôm nay kênh này cũng chửi mà anh em. Javis đã ném 50.000 đồng cho em Tumi. Gửi nhật thực game một nha Tumi mà ông mod nào ban chat rồi. Cảm ơn Javis về 50.000 nha. Sao ban chat ta? Thấy xóa tin nhắn rồi mà. Em cứ chấm phẩy chả xóa à? Ban hơi quá nha. Tham ao à? 5 vs 3 but a safe plan.
Chắc time out á. Hết 5 phút rồi. Ok nhanh David ơi. Smoked off. You don't just able to get one, but once again, you're Okay. not really favoring them. Crystal finding more shots. Kaide pulling all the way up and down onto it at the end. He's managed to spot them down. Goes for the reload. Crystal up for the hunt. Also needing to reload. They're both running out of ammo, just enough for Kaide to find the right opportunity. They knew exactly where Kaide was coming because he falls in towards the chokehold in that 2 versus 2, but you couldn't quite finish off the kills. And I mentioned for a very, very specific reason that it was a safe plant. There was recognition in that moment from Global Esports that they don't need to kind of take the fight over at the tower towards Kaide, but they do. There was an opportunity for them to be focused in the 2 versus 1. Mày bắn quả thằng ở CT sảm điên luôn đấy. The spike, but instead trying to play on the lower HP stuck scenario of Kaide in the chokehold, and Crystal cannot allocate the shots to get the 1 versus 1. I feel like DFM had the beginning, Global had the middle, but DFM had the end. Rồi. These rounds continue on Check this sau lưng. way. The end might draw near. Crystal though trying to thwart it. Crystal vẫn đổi đôi. Classic Kaide at the trade. Gun down as well towards the back of the side. Autumn mà làm 3 bằng khẩu Serif này tạc tượng ở split luôn anh em ạ. Autumn mà làm 3 ở cái map split này thì phải tạc tượng luôn. Round này mà 1v3 thành công là phải tạc tượng nha anh em nhá. Mai là as the pickle round, the pistol round is doubled for DFM. There's a green skin. I wouldn't know. Keep forgetting. Is it going to be a bit of a bonus scenario, though, for DFM to look to try and take a series here and continue a middle bracket run? Definitely going to be too early to tell, but we know all of those watch party goers are going to be very happy for them finding these rounds, having a 4-round lead. An important one here that is going to be every member of DFM challenging straight towards this A side of the map. That is going to be a little bit of a pressure cooker scenario for Harvey. Maybe even more for the guys over at the tower side. Oh, playing off for the ropes though. Should help them somewhat, and there they go. More kills. Thảm quá. As well, laying out a trap. Eating a seize though. Thảm thế, Batman ơi. Away the wrong second. I'm seeing a lot of mistakes at the moment on these. Lủng luôn cái ven mà. Không sao, Autumn lo được. Autumn lo được anh em ạ. It is a good push, don't get me wrong, but it always looks like Kaide was aware of it. Yeah, managed to slip in, now holding the angle. All of a sudden, feeling the pressure to take the fight on against Autumn. He thought to TP, but that's where it tried to fake it just then. Awkward as heck. Crystal coming back through. This is where things could get really dangerous with 1v1s. Crystal, no! Are we switching guns? Nào. Harvey now. Thằng nào khinh anh? Bây giờ anh hết tele rồi. Về chưa? Anh hết tele rồi. By Akame clears so much. You got the stars, but you're looking the wrong way. The barrel reveals your location. You know, you were talking about the watch party. Conversely, for the coaching booth right underneath us, I can only imagine what Frost is going through. I feel like from the history that we've seen in the coaching booth for Frost, the sentence is probably, "What are we doing?" with some hand animations. That is a extremely sloppy round to come through from Global in a lot of those. Gì thằng đang ngồi lại nhè gì? Em Tumi có nói gì anh Si đâu? On ropes. Quick switching weapons going on around corners. It's absolutely derailed. And that's going to be drawing out a timeout immediately from Frost in a bonus round of DFMs that they should have, for all of the normal reasons of this game, had no interest in finding. That really sets them up here on this side to try and narrow the gap to victory. Really tough situation to be in, but one that they need to find a way out of. These are the moments you need to make sure that you aren't scared as well. For those who might have just been joining us, this is Tele kiểu anh Si có được gọi là aggressive play không à? Going to be down and out, but they are going to be in a lower bracket, and it's a bit of a gauntlet run to try and contend with for that third. Ở công ty anh thì bọn anh hay gọi đấy là em yêu khoa học với cả sáng tạo Việt em ạ. Chứ anh chưa thấy kiểu đấy là aggressive chỗ nào.
But here we are. It's good usage of the intercept up, actually, there to zap out the poison cloud. So, see if that's going to be worth it over there for Crystal now, as you've got immediate rotations from Patman. And the rest of the squad towards the B site. And, well, it's wrong. Everybody going to have to run on over towards the A side if that's where DFM recognizes it's going to be weaker at the current juncture. Fortunate, though, because it's just going to create so many gaps. I mentioned Patman for a specific reason here at the moment, because he has to be kind of self-sufficient on this site. Because I wouldn't mind a world in which Harvey does skedaddle on over, and then you can play on your own toxic screen. Thật sự để mà nói là Rimo thực sự là đéo có tuổi với cả Oreo. Oreo vẫn là đẳng cấp. Oh, it just tells you that you can't go vents. Hello, Lucius nha. If you go by yourself, you're looking for a little bit of timing. The worrisome scenario is just Autumn, because he's got no escape route right now. 30 seconds left. Just a flash and an angle. He will be able to find the first pick, but instantly traded now. DFM hiding. And we've lost our tower control, and we're still knifing out. Slight timing from Yudotan perhaps, though, but it's still one that's been intentionally left open. DFM quite aware these kills could go really south really soon. Kaide quick with the trade. Javi, though, out with the Sheriff. And you can immediately see the switch up in positions as well from Cess. Not hungry enough to give a 1 versus 1 duel. Gonna try and play this one with Yatska a little bit, but the smokes do obfuscate the vision. And also revealing locations. Cess not able to take the duel. It's down to it onto the spike where Yatska was lying in wait. And then there was 11 for DFM. It's going to look to be another uphill battle for Global Esports to try and get back into this map, just likewise of Pearl. Whilst the evolution is going to be online for Yudotan, we're waiting to see just what the evolution of a whole looks like coming in towards this one right now for Global Esports, because they had just felt, you know, very below par, essentially, in the way that they've been playing this map. Bring them down. Can you remove? I can take back and you pick. Autumn on a very ambitious line at the moment, but needs to make sure he doesn't give away the goods. He does not. The swing on out on the Yatska. But will it be advantages converted or not? He doubles on down. Which means you definitely don't want to go back towards 8. Peeking out top mid now. Oh, Yudotan had to be careful as that smoke bloom. Would have been a 2 versus 1. For a game-changing scenario with the showstopper perhaps, but not quite the launching pad just yet. If you can go on through further enough, then maybe. And that kill could have been it. 5 versus 3, and those are 2 advantage numbers for DFM, taking those as 2 versus 1s. It's good confirmation, don't get me wrong. It's a head spot by Seth, not aware right now. Harvey taken down. This is looking to be a massive conversion for DFM. Thằng em bây giờ nó còn đéo tin anh xì, nó có phải tương con mẹ cả quả lựu đạn vào, quả tên lửa vào đấy cho yên tâm ạ. Chứ trong anh xì của đấy là có khi còn đéo kill. Main quick to respond, and now the flash goes out. It's just one guy in against the whole of DFM. He elects to save out for the up instead. Up 5 to 12 now. That is a lost in the source moment from GE right there. Taking battles that they did not to, and the dimensional drift of Autumn saw May, confirmed May, and Crystal just looked like he didn't hear it. I am speechless. Not quite sure. I'm kind of not right now, because DFM are playing these rounds very wisely. True. They have, ever since we forget about the first map, I've been a lot more impressed by the way they've been navigating majority of these rounds as opposed to how GE have been. I mean, this is the team that came into this with the worst attacking percentages so far. Đây là nhánh giữa thì GE vẫn còn cơ hội anh em ạ. GE vẫn còn một mạng. Rồi nhánh thua làm lại khả năng căng. Defensively strong. They just won a 3v5. They won a 3 versus 5. They did. It's pretty incredible. They're definitely doing things right, but for
DFM nếu mà thắng trận này thì còn 2 mạng, mà nếu mà GE thua trận này thì còn 1 mạng anh em ạ. Giành thua thì toàn Zeta, Tủng cả Team Secret thì có quả Genji chưa biết là như nào anh em ạ. Genji thì trông không đến nỗi là yếu quá, nhưng mà kiểu cảm giác khớp kiểu đéo gì ấy. Rồi. Lại Akame và anh Si. But I think a lot of people will be asking for GE, where was this a couple of rounds ago? Cess and Akame see what they can sneak in and find, as the spike is technically in a unretrievable position right now if Global keeps on going forwards. Cess does have the ultimate to pick it up, but you have to find advantages first before deciding to utilize that. Yeah, it's way too risky for now. Up still watching the angles though. And that tầm bắn cũng ngắm bên trong mượt nhỉ anh em nhỉ? Is done. Dẻo chưa? 4K for Autumn, all shots one by one. Yeah, all shots one by one at the end of the day, but it needs to be more of the team play, right? We can't just have moments of individualness, because we saw what happens, and I'll use an example on the flip side of team. The May show last year. It cannot just be a one-man army attempt. It needs to be the rest of the squadron also lining up together to laser opponents. And we are missing that at the moment. Yes, you can say rounds by rounds. Lịch tuần sau giống tuần này không á? Có sự thay đổi anh em ạ. Mỗi khu vực nó sẽ có sự thay đổi. Trung Quốc họ đang bắn rất là vội để họ còn kịp ăn Tết Nguyên đán anh em ạ. Ui dồi ôi, anh em cứ hiểu là khu vực Trung Quốc họ sẽ là đội bắt đầu muộn, nhưng mà họ sẽ là đội kết thúc sớm nhất, bởi vì là họ phải ăn Tết Nguyên đán nên là họ rất là vội rồi. Nói chung là tuần sau vẫn full tuần thôi. Thứ hai thì sau khi kết thúc America xong thì sẽ nghỉ một tí. Tôi sẽ viết nốt kịch bản và lên video cho anh em. Đấy. Thứ tư up video tổng quan tuần thi đấu vừa rồi. Đấy. Xong rồi chúng ta vào guồng nha anh em nhé. Chúng ta vào guồng cho đến gọi là những trận chung kết của Pacific, của EMEA, của America. Chúng ta bắt đầu 36 độ Valorant đẹp luôn. Đấy. Họ tầm bắn vào tay rồi. Nhưng mà một mình họ tầm bắn mà chỉ cần một round mà cút thôi thì có vẻ là khó anh em ạ. Massively a timeout to try and steady the ship at the moment, because for me it was just 2 rounds that Global have found with the operator dancing around. DFM will choose to use a timeout. They do have 2 of them. It's not the worst thing. They did win after using it in the last map, so maybe they are going to be well favored coming on the outside of this one. But 5 more for Global. Especially with the ultimates. I mean, right now, really just needing to find a solution. Chung kết các nhánh là bắn hết một lượt. Đúng rồi anh em ơi. Bắn liên tiếp. Không phải là bắn cùng một ngày nhưng mà bắn liên tiếp mỗi ngày một BO5. Tức là ví dụ nhá, trận chung kết của nhánh thắng đúng không? Là non sim RRQ chẳng hạn. Thì trận đấy sẽ bắn vào ngày 15. Thì nếu như một trong hai đội đấy thua thì ngay ngày hôm sau ngày 16 bắn luôn. Và nếu mà thua tiếp thì ngày 17 bắn tiếp. Đấy, bắn 3 ngày. That can certainly be an avenue for DFM to start to garner a bit of space, right? If they go to the A side, xuống nhánh thua gặp ai? BLV xuống nhánh giữa chứ nhỉ? BLV xuống nhánh giữa. Tí tôi check. There's no flank. You're just stepping through the round as it plays out. BLV xuống nhánh giữa gặp Gặp đội thắng trong cặp trận sau anh em ạ. Gặp đội thắng trong cặp DRX T1. Nói chung là lại gặp một team Hàn Quốc. So you start to get a little bit of a picture of who may be playing around as things start to get destroyed. And Autumn's offline as well. Not able to get on. Ui. Vẫn còn Autumn, vẫn còn hope. Vẫn còn Autumn, vẫn còn hope anh em ạ. Thoải mái luôn. Yeah, the timing comes out a little bit earlier from DFM there that it looks like Global Esports. Lakia xưa giờ vậy ông, tay bé nhưng não to hồi bắn cho rồng xanh xem tức vừa cờ á. Lakia hồi bắn cho Dragon X là bắn Sova cộng Duelit mà. Anh em bắn Sova cộng dẹt mà. Và bắn khá là ok, chứ còn nếu mà bảo là hồi đấy mà bảo là tay bé não to thì không đúng lắm. Hồi đấy Lakia còn là tay to luôn.
Lakia ngày xưa phải côn đéo đâu. Now look towards Global here, needing to make sure they aren't 30 seconds left. too hesitant too. Making sure they're just holding guns up, not getting caught out at the wrong timing. Because this should shift into a bit of a retake. Malakia còn bị chấn thương tay nữa mà. For a flash. Nói chung là xuống nhiều rồi. With a couple of stars as well. 10 seconds left. But this B site does offer a lot of good angles that DFM can hold for. So you have to make sure you. Cái thời Lakia còn gọi là tài năng trẻ thì nó đã là của năm 2021 rồi. Lúc đấy Lakia mới có 20 tuổi. Hopefully trying to walk with one kill, but it's not going to happen today. Not in this round. Cess has put himself in the right spot for this flood of alley. I don't know though. Ui dồi, nhảy bắn. Hay. GE được DFM cho phép lên được con số 8 anh em ạ. Không biết bao giờ anh C mới cắm chuột cắm bàn phím lại vào đây. Cả em Yasuka nữa. Let's be real, no horns. Maybe it's a better gun, maybe it's a Vandal or something like that. Maybe they overlook a corner. We've seen players not check corners so far today. Đi tìm ốp à? Đây rồi. But it's good for GE. They hold on in their one at a time step that they need to go through. It's the upcoming round though that I'm a little bit worried about. The upcoming one? Not every single ultimate is on. Anh em nào xem hộ tôi kênh Trung Quốc xem là cái trận GDG gặp FX nó đã kết thúc chưa anh em? Nếu mà chưa kết thúc là khả năng là chúng ta vẫn kịp xoay bài để sau trận T1 DRX chúng ta xem EDG anh em ạ. Tôi muốn xem trận EDG cả C-Line lắm bởi vì trận đấy có thể nói là trận chung kết nhánh thắng của Trung Quốc rồi đúng không? Nó là trận chung kết nhánh thắng sớm rồi. Hai đội đấy phong độ đang cao. Game 3 ngon. Game 3 là ngon anh em ạ. Map 3 là ngon đấy. Giống kiểu hôm trước là anh em mình kịp xem anh bụt bắn map cuối ấy, là ngon luôn. Bit of a different look towards the veto util as well on this B site. There's that dimensional drift coming. Rồi đeo mặt nạ rồi. Because they are feeling a little bit problem. Rồi 3 mid anh em ơi, 3 mid anh em ơi. 3 mid. Up DFM. The drift is not going to be able to find any kills. Người bắn ngắm lại là Udotan nào. Just enough information outside middle to start. Udotan cũng không bắn hay lắm đâu ấy. Udotan đúng là được 1-2 trận anh em ạ. Xong rồi gặp mấy trận quan trọng GE cần điểm lộ nguyên hình. So there's a good window here for DFM to get free ramp control to set themselves up for a drift of their own. Rồi khó cho ấy rồi, khó cho Autumn rồi đấy. Kaide already sneaked up ramp, spotting out Autumn. Into the site though, out of the drift. Ôi, Autumn bắn cái gì đây? Starts to execute. 3 players dead in an instant. À, đưa xuống cái thằng Autumn cầm ngủ ngắm đi. There was go time on the dimensional drift, scoping out everything. Akame can even rip in the Nightfall towards the screens and make you have a bad day here if you wanted to. Never mind that, the guns at this point just not even enough. Just Pat to try to do and lift up everything. He's got to work around the pit. Right now, just trapped around elbow, and as soon as he peeks out, Seth will deliver the killing blow. Final map ending. In this fashion, it's DFM that takes it all at the end, 2-1. A lot of learning and adaptations showed in the server, I feel like, on the attacking side, where needed the most as well from them. Very convincing starts of this one, coupled by the fact on finding some great pistols. A couple of rounds, right, that also go really down to the wire. DFM anh em ơi. Chiến thắng xứng đáng của DFM thôi. Khi mà GE sau map 1 thì hết xăng. Happy flaring. Everything looking good Intro for them, boy. right? Breeze, uncomfortable territory it would seem for DFM at the moment. Pearl, question. Intro boy anh em ạ. We start to see. What would it look like for both of the squads there? Gì đấy, kênh 500 lại farm tôi à? 501 Valorant lại farm. Mày lại farm tao. Will look to be favorable, but I always had a sour taste on what the attack side would look like for farm cả người yêu tao luôn. Thoroughly impressed by the way they were doing it, and I'm also a little bit disappointed for GE. Feels like the source they came out with in the very beginning with this roster right now has lost a bit of its signature flavor. It definitely does come to that point, but for now, at least at the same time, DFM bringing out the performance that they did. May, Kaide, có xe ame tuổi này không á? Có luôn giết rồi. Có chứ. Mẹ mà cái bếp đấy farm từ tao, farm cả người tao luôn. DFM with the reverse sweep against Global Esports today. Hello, we're gonna talk to
Yatsuka having a little bit of a trouble finding his way around the stage. Hyuga, please come join me over here. Yatsuka, this is your spot. Hi. Over here. Thank you. 네, 오늘 승리를 거둔 DFM의 야츠카 선수 만나보도록 하겠습니다. 승리 축하드립니다. 먼저 브리즈에서 워낙 그리고 팬맨 선수가 압도적인 경기를 보여줬기 때문에 오늘 좀 DFM 힘들지 않을까라는 생각을 했는데 역전승을 이렇게 가져가게 됐습니다. 먼저 경기 마친 소감과 함께 승리한 기분은 어떤지부터 물어보도록 하겠습니다. Congratulations, Yatsuka, on this win. I mean, with the way Breeze went, especially with Petman with 516 ACS, we thought maybe GE had your number, but you guys were able to reverse sweep today. So talk to us about today's game, your mentality, and how you feel about today's win. まずはおめでとうございます。ブリーズ1マップ目ではパットマン選手の活躍もあり、敗れてしまったんですけれども、安川選手として本日の勝利を通じて、どのようなところがチームとしてうまくいったと思いますか？そうですね、なんか、ブリーズはもう全然惜しいところからめっちゃ完敗したんですけど、もうブリーズ負けたことは記憶から消して、残り2マップ全力でやったら、勝てるだろうっていう意気込みでみんなで裏で話して勝負に挑みました。So, as you know, the Breeze was not good enough for our team, but we just talked with the team, we had a discussion, we just have to focus on other two maps. But what were the talks around Petman? パットメン選手については何かブリーズ終わった後にチーム内で話とかはありましたか？あんな強いやついるのはアンラッキーだって話してついにもう存在をリセットしました。We just thought it was unlucky. He's too strong. 일단 1세트 크게 내주기는 했지만 그래도 끝나고 팀원들과 Ok, đăng cái bài Facebook cái anh em ơi, ngon luôn rồi. 2세트 잘하면 된다고 얘기를 Anh đủ 했고요. sang xem Trung Quốc tí nhỉ? 특히나 Xem 팬맨 선수의 압도적인 활약에 대해서는 서로 어떻게 극복하자고 얘기를 했냐라고 물어. sang xem Trung Quốc tí anh em ạ. 因为只要对面拿到了魁蛇的双烟，你就是一波流。đây là highlight mẹ rồi. 你只要压力给的不够， Không có gì xem lắm. 围绕这个独木，围绕这个障云，一定会有气儿可用。 Lên tí nhạc anh em nhé. 烟雾能够去隔绝你落点之后的落位。所以我觉得对于这。 Ok. Trận mai của C9 là anh P1 bị kích rồi à? Đúng rồi anh em ơi, mai anh P1 thì có được thi đấu nữa đâu. Rồi, tranh thủ xem content gì trên YouTube cái nhỉ anh em nhỉ? Recently, I've been getting more into Hall Effect keyboards, and I've been kind of exploring that avenue of things for gaming primarily. Now, I still nghe thử âm thanh của 24 con phím Monify anh em nhé. 24 con switch HD. Anh ơi cho em hỏi sau khi bắn một cặp BO3 có vệ sinh chỗ ngồi ở cặp bắn sau không á? Có. Phải vệ sinh hết đấy. Phải làm hết anh em ạ. And that's what we're doing here today. We're making a full-blown Hall Effect Switch tournament all at once so I can take a big look at a whole bunch of different switches here. And I think it's going to be kind of fun. Now, anh em mình sẽ đi tìm xem là con nào là vừa tay nhất nha anh em. Tôi cũng đang muốn tìm hiểu cái. Basing it off of my preferences and what I like and how some of the switches even feel. So if your favorite sao năm nay mỗi đội được bắn tận 3 mạng vậy? Vì thay đổi thể thức thôi anh em, cho thú vị. Mỗi năm phải có tí đổi khác, năm nào cũng như năm nào chán lắm anh em ạ. Today's sponsor of this video. Without their help here, this whole tournament wouldn't even be possible. They've got one of the widest Switch selections out of any website out there, and their website is pretty darn nice to use. You can sort by sound, feel, and even price, and even other descriptors like bouncy or marshmallowy.
On top of that, you're saving about 27% on average compared to other stores, and you get free shipping in the US on orders more than $49. I'll drop a link in the description if you guys are keys, something about thoughts on the Switch, and we'll just keep moving on with the tournament. So without further ado, let's get right into this tournament then, shall we? All right, first up, we're gonna do 16. Let's put these guys in. Nghe tiếng khô đấy. Khô quá anh em ạ. These sound a bit plasticky for my liking. I don't know what it is, something about these. It's like an open plasticky sound. I don't know how I feel about these. We'll see how the next one sounds. So these are a little bit better. I think out of the two right now, I'm going to give this the clear win for the two on the bracket here. Con này win chắc chắn rồi. They're not as like hollow or plasticky sounding, so yeah, these are going to win this bracket for me. Alright, next up we have 9 versus 24, and I'm kind of excited for these ones here, because when I was playing around with these, they sounded really nice. So let's see how these ones here sound like in the keyboard. I have high hopes for these. Mấy con box stem này thì nghe tiếng nó cứ kiểu gì ấy. Like, I feel like these still need to be hand lubricated, because I still feel something is not quite 100% with these. But these are pretty good. I like the way these sound. They have like a good baseline sound, so this is looking good so far. Next up is number 24. Let's see how these really nice lavender looking switches stack up. Wait. These sound phenomenal. So what I'm really liking about these ones is they have a very full sound signature, and the stock lubricant's done really well, and they do sound almost better than our control switch here, which is... this is nice. I mean, I have no words. This is really nice. I really like these switches. This is the clear winner. Nghe con này được anh em ạ. I have to give it to number 4. The lavender switches did it for me. I don't know if they're called lavender switches. They're just the color lavender. Let's move on to the next one. Alright, next up number 13 versus number 20. Green Dragon à? Con này ở trên MOKB có bán đúng không? Có bán. Alright, so here's what I'm liking about these ones here. They have a bit of a sharper clack to them, if you want to call it that. I do like these. These I'm going to keep on my radar right now. Let's see how the next one này anh em ạ. Tôi phải creamy một tí cơ. So next up is number 20. Let's see how these sound. These are a cool color switch. They're like a teal. These are so similar to the last ones. Chẳng khác gì con trước mấy. Vẫn hơi clack. Oh boy, I don't know what to pick here. So these have a very similar sound signature. I feel like they have a clack. They're also very well lubricated, just like the other ones were. So these sound slightly plastickier to me, if you want to call it that even. I'm going to go with those incredibly green ones. I think those are going to be the winner. Sorry to whoever really likes these teal switches. These are nice though. I didn't mind these, but those ones there had just a slight edge to me. Alright, next up we have 12 versus 21. So let's see how these ones here stack up. I like the way these ones here look, number 12. They're a kind of a cool oat kind of color. I don't know, beige. I like these. Let's see how these sound first. Lại mấy con box stem thề luôn này anh em luôn, là mấy con stem open stem nên là kiểu stem kiểu bình thường ấy. Interesting. Stem dạng kiểu truyền thống ấy, nghe nó vẫn sướng hơn. Mấy con mà cứ bốc bốc để cho nó hành trình của nó mượt và nó không bị cọ vào hai bên housing nhiều ấy. Là toàn nghe âm nó cứ kỳ kỳ. Khô khô. Magneto Switch của TTC à? So I don't really like the way these sound at all. I don't know what's wrong with them. They kind of sound like watery, echoey. I have literally no idea. Maybe they just need a hand application of lube. Maybe the stock lube just isn't cutting it. Maybe it's just the switch construction or the materials that don't vibe with me. I'm going to give the winner to those beige switches, number 12. All right, now we got 15 versus 18. Let's give these a go. And let's start off with number 15. I'm going to pop these guys right in. THE Heavy Switch. Hơi đanh. Alright, so not bad. I think these ones here still have a slight emptiness to them. I do feel like there were some fuller ones I've tried.
They have a really good stock lubricant. I'd say these still sound really good on the alphas. Spacebar's not my absolute favorite. I think there was one other one that we tried that was a lot nicer. But let's see how the next ones stack up. Let's give number 18 a go. Vẫn hơi clacky. Không phải con này rồi. These are nice. I'm going to give the winner to number 18 here. These are very good. All right, 10 versus 23 time. Let's see how these stack up. Let's start off with number 10 and see how this sounds. I do like the way these switches look. It's like a very deep navy and yellow stem. All right, so I'm hearing some sort of extra sound here that I'm not exactly sure what it is. It almost sounds like a little bit of a rattle. Again, could be chalked up to the stock lubricant, or if there's no lubricant at all. I'm not a big fan of these. On to number 23, another very aquamarine teal, I don't know what color to call this, mint. It's a mint switch. Okay, so these are a little lighter in sound signature, but I actually really... Magnetic Z Pro HE. Con này thì ngon mà. So, these are a little lighter in sounds. Okay. Nhưng mà vẫn không ra được cái âm creamy mà tôi thích. These are a little lighter in sound signature, but I actually really like them. I think these have every aspect of the sound I like, minus a bảo little sao bit mình of đợt volume trước mình không mua cái này là hợp lý anh em ạ. Đợt trước có nhiều người bảo tôi là mua một mua 60 con này về rồi thay là ngon luôn. 19. Let's do this. Ồ, con chết Ruby ok chứ đúng không? Con Z Ruby này ngon đấy chứ đúng không? These are full, the stock lubricants there. They sound excellent in this particular board. I'm a big fan of whatever these red switches are. All right, number 14. Next up, number 19. Let's pop these in and see what they sound like. Con Ruby này ngon đấy chứ đúng không? Con này cũng hay đấy, con này cũng hay nhưng mà không phải âm mình thích thôi. They're just not as full as the red ones that we just used, so number 14. I thought the other ones had a bit more bass to them as well, which I'm kind of vibing with, and they felt nicer as well. I'm gonna go with number 14 on this one. 11 versus 22, and 22 is my favorite number, so I'm hoping these win, but we'll see. We're gonna start off with number 11. Let's pop these in and see what they sound like. Con này cũng của Gateron à? Anh em nghe cái này bị nhức đầu á? Tôi thấy cái này hay, chắc là tùy người anh em ạ. So these feel a bit on the Gu của tôi là xem mấy cái video kiểu này. It doesn't feel like a spring heaviness. It kind of feels like an overlubed heaviness. Z Max này. Ồ, hóa ra là Z Max ngay như này à? Okay, oddly enough, same thing with these ones here. These feel a bit heavier, and I'm not sure if that's just because of the lubricant or it's the spring itself. These definitely felt like there was still something off about them. I definitely heard some sort of little extra noise or click as I was actuating these switches. I'm going to give number 11 the winner here. Bit of a shame 22 didn't win. All right, now we're moving on to the second part of our bracket where we're going to start using some of the switches that we just used versus some of the ones we haven't. So this time here, it's going to be number 1 versus number 17. Con Z Ruby ngon mà, nghe âm nó mềm mềm. Mấy con Clacky với cả pop là không hợp tôi lắm anh em ạ. Trước tôi chơi mấy con Linear, đâu nhầm, mấy con tắc tai pop nhiều, không thích lắm. Let's go revisit the other switch now and see how it stacks up against this new one. Thực ra mua về con tùy thuộc cả buồng âm với cả kit nữa. À thì tất nhiên rồi. Nghe qua thôi anh em ạ, nghe gọi là nghe review thôi. Number 17 still has a bit more bass to it, which I kind of prefer in this case. I'm gonna go with number 17.
All right, 8 versus 24. Let's see how these sound. Ôi, xem thế thôi anh em ơi. Nghe thật ra tôi cũng tò mò không biết là con Z Max với cả mấy con Z Pro nó nghe như nào nên tôi cũng vào xem mà. Ngồi chờ tí. Sau lúc đấy mở tí music nếu anh em order nhá. Còn không thì tôi ngồi làm đơn ship Nama cái anh em ạ. Sorry anh em. As a vocal player, he's fragging very well. 베인 선수가 이제 IGL을 가져가면서도 좀 킬수랑 좀 퍼포먼스가 되게 좀 좋아 보이는 모습이 있습니다. 감독님 생각하기에 이제 IGL을 내려놓은 마코 선수와 IGL 가져간 베인 선수 이런 그 이제 놀이라 이 책임이라는 거가 좀 더 알맞게 된 것 같나요 팀에서? 저희 내부적으로는 확실히 지금 방향이 맞다고 생각을 하고 있고요. 그리고 베인 선수도 IGL을 이번에 처음 하지만 베인 선수한테 굉장히 오히려 좀 맞는 옷이라고 좀 느껴지기도 하고 첫 구대를 하면서 IG를 하는 게 확실히 베인 선수가 좀 더 편해하는 것 같고 자기 주도적으로 게임을 할 수 있는 것 같고 뭐 에임적인 부분은 베인 선수가 꾸준히 Anh em thích coi chi nào không? Ok. Vào trận anh em phải bảo tôi nha. 还真不一定打得过害灵。我觉得对于 FPX 来说，他的任务是把 A 通先踩一会儿，逼迫你交更多的技能或者人，而不一定是要在 A 点直接进点。 Đấy, chi nào anh em? Break out the red panties. We're rich baby. Nguyễn Đặng đã ném 10.000 Không có động 10.000 ạ. Đây anh em ơi. Mở bừa bài nhạc nào đi Tumi. Mở bừa bài nhạc nhá. Khỏi nghe tiếng in game anh em ạ. Một công đôi việc luôn, vừa trả kèo nhạc, vừa cho anh em có cái để xem. Xem vào bài gì bây giờ ta? Một trong những bài gọi là cứ bật kênh lên là mở. Xóa nhiều bản quyền nhất. I be like. Final. Thế mà bọn GDG cũng đưa được FX đến map 3. Vừa thấy bọn FX đang bắn vào tay lắm rồi. With you. Epic quách là Legia bắn bạn thầy công anh á, đúng rồi anh em ơi, chính là Legia đấy, quách cũ ở Blitz đấy. Kelly đang bạn thân thì tôi mới cổ vũ DRX T1 á, đội nào bắn hay hơn thì cổ vũ anh em ơi, chứ tôi nghĩ là cũng khó. T1 thì đông fan, còn DRX thì tôi cũng gọi là rất là yêu quý nên là tôi không biết làm nào. Chắc là mua bản đồ T1 thì cổ vũ T1 nhiều hơn một tí nhá. Tụi em gì nhỉ? Ăn gì? Hôm qua mình ăn cơm. Chọn hộ, hai đứa tôi ăn tối món gì mọi người ơi? Đá vãi, là được cái việc gì? Xong còn phá. Là được cái việc gì xong còn phá anh em ạ? Chết. 需要有人去肩扛责任，解放单边。
这分防守方非常凶，4个人直接放声音、放技能，把整个 A 厅、A 通、A 小全部都吃下来。A 大很坚决啊。 Bò nướng á, nhưng mà ăn gì đặt được về mọi người ơi, để còn nhỏ tí mình xong xem stream xong rồi mình cũng đâu có phải làm gì nữa đâu, đi ăn được mà. Hôm nay không có EME ấy, không có EME anh em ạ, chắc là đi ăn được. Lâu lắm tôi cũng không ra ngoài ăn rồi. A 点已经完全放空，这是一个这分的阅读，京东的阅读很正确。A 厅拿完你没有反清，那就意味着你要打另外一边了。京东猜到了，这是一个4C 的防守，但是唯一的英雄枪不在啊，但没有巡地剑，防守方的站位非常的隐秘，但是进攻方靠着枪硬摆了。被板电đấy，这一波是硬靠枪线的铺陈，完全推平了对面。主要唯一有作战能力的 KICKOFF 一把数位其实是偏向于 B 区的。thì vốn dĩ món đấy là một món tàu mà. 两边的夹角 ，FPX 还是安全的过渡掉了对面的存钱分。已经被连续反。 Mì tay to ăn chán lắm anh em ơi, mì tay to sản phẩm truyền thông anh em ạ. Mì tay to sản phẩm truyền thông nặng. Nghe nói ở Hà Nội có bò THØNG với tự do gì đó ngon lắm phải không á? Nướng thì em Tumi hay ăn nướng Hàn Quốc hơn mọi người ạ. Khuyên mọi người nên ăn ở LUπαιNG, ngon luôn. LUπαιNG. Ngon luôn đấy. Chơi sòn. 这算了。独具解放火力 ，A 大依旧是兵家必争。但他这次应该不会在 C 点推出去，他应该加 C 通，然后队友依然在3个人比较强势的把 A 厅控下来。教不教技能？肯定要教。 Giảng viên tiếng Hàn. Yeah. 经济也知道对面的用意，但这个飞机应该看到人了。 Học vẹt, học vẹt. TP 想勾点技能再走。 Duki á, Duki bằng slip anh em ơi. Duki bằng GG. Anh không bao giờ ăn ở Duki. Anh chưa ăn một lần nào và anh không bao giờ ăn. Anh nhìn menu anh đánh giá. 这样的话，京东方拿到了一个更加安全的包点。虽然说打到了1拍的低包，但现在点子的落还是非常的丰厚，烟雾散尽，没人能跟啊。 Xin lỗi vì ngày xưa tưởng Tumi gay à. Không sao đâu anh em tưởng nhầm đúng thôi, tôi tạo cái hình ảnh đấy mà. 已经没有闪光了。哎，但是KICKOFF在车库的连 Em là con gái. 掉了一人，4v4，进攻冒完不太好，离开包点，直架车库2个人被全部打掉，要保枪了，只能保枪。THØNG overrated á, thật ra em Tumi thấy là giá cả thì THØNG cũng được anh em ạ, ý là cũng không đắt. Nhưng mà bảo là cái vụ ngồi đợi đấy thì tôi thấy là cũng hơi cấn anh em ạ. Ngày xưa tôi vào tôi thấy ngồi vị trí ngồi nó cũng không thoải mái lắm. Bắt khách ngồi đợi mà xong rồi ngồi chỗ ngồi nó cũng không được ấy lắm ấy. Tôi chỉ không thích mỗi cái là ở THØNG là ngồi ghế bệt thôi. Ngồi cái ghế bệt ở chỗ võ 6 ngồi hơi chán. À không phải là ghế bệt, ghế thì cũng có tựa lưng ấy nhưng mà cái ghế nhựa ấy. Không thích cái ghế nhựa ấy tí nào. Cái ghế nhựa thấp ấy, cái ghế nhựa mà như kiểu hàng bia ấy. 看一下。 在 JDG 这一边要不要考虑交战？因为场面现在已经有点失控了。挺重要的。当前阵容只选出0的情况下，你包点的扛压很多分，这个半线给到了击杀收益。 Đây công anh recommend quán đối diện Hà Nội nướng chị Linh đúng không? Nướng nhà chị Linh thì nổi rồi. Nói chung là quán nướng nhà chị Linh thì nó là nướng gọi là nướng gì nào? Cái nướng chảo rang mà có bơ dầu là gọi là nướng gì nhỉ? Kiểu nướng giấy bạc, nướng xào ấy anh em. Nướng nhà chị Linh là nướng kiểu đấy. Ra đối diện Hà Nội. Nhà quán đấy thì cũng tùy gu anh em ạ. Ai thích ăn kiểu xào đấy thì ăn. Dần bơ với cả dầu với cả sốt thịt ấy chứ. Chứ thật sự thì nếu mà ok anh em gọi là dành tiền anh em đi ăn nướng thì tôi recommend là cứ vã mấy quán bên Mỹ Đình. Số tiền đi liền chất lượng để cho nó nhanh. Còn người tôi này đi ăn nướng người ta làm hết cho mình chỉ việc cúi đớp chẳng cần làm gì. Thế thôi. 而且这个时候骗到对面，因为折最后一个 TP 用来打回防，他以为对面要 TC 了，或者 JDG 以为对面要打 C 了，那这样 A 点。 Gogi thì bye bye nha anh em nhé. Nói không phải chê Golden Gate nhưng mà chất lượng của Gogi so với những ngày đầu tiên thì xuống lắm rồi đấy. 或者说现在 JDG 不是很确定，他都不是一定是猜，他只是不是很确定你要打哪。哎，这个飞机给出来是一波假打。 黄雷之怒也给成一个的很足 ，C 点2个人有区1换1，赛车都补掉了，但是进点。Bắn rồi anh em ơi. Vào lại thôi.
Prediction here on the talent squad. I know at least two of us have DRX on the cards. For all those reasons, seems like a lot of the pieces are together for DRX. But we're gonna have to wait and see as we send it to the stage to welcome the two teams. We got Có mấy nhà hàng tôi với cả người yêu chưa có thời gian đi thử anh em ạ. Là cho sim này rồi cái đấy là gì nhỉ? Ganje à hay là Ganje. Đợt trước đi ăn một gogi với người yêu mặc quả áo bách khoa, nhân viên nhìn bằng nửa con mắt à. Đùa thế thôi đấy nhở. Tôi tính vậy. Bình luận đôi không á, người yêu tôi ngại nói mà anh em ơi. Mà người yêu tôi mà biết bình luận là tôi đã dẫn đi cát rồi. Không. Anh còn không tin em nấu được gói mì, đừng nói là. Sao không nấu gói mì? Em nấu gói mì siêu đỉnh luôn. Đừng này anh em nhá, hãy nhớ nhá, có một bí mật tôi sẽ giữ đến cuối đời, đấy là cách người yêu tôi làm mì nước. Anh cứ kể đi, anh kể em đép được mà. Không. Em đép được hoàn toàn luôn. Quá kinh tởm. Cái cách nấu mì này là Quá kinh tởm. siêu thông minh luôn ấy. Quá kinh tởm. Break out the red panties. We're rich baby. Scott đã ném 10.000 đồng cho em Tumi. Wood of the year. Cảm ơn Scott 10.000 nhá. Cái này là cái sản phẩm truyền thông của trending ấy. Chả phải của kênh Tumi ra đâu. T1 today. Now, DRX is feeling really fresh this year, especially with Bane at the helm as their IGL. And it's a huge contrast to the opponents where you have Munchkin, who was the original fragging IGL. But Bane, you know, we were talking about this earlier, he just feels like he's just making more impact. He is certainly having tons of impact, and the calling's been really solid as well. And as long as that can open up Mako to do Mako things, bạn ơi, anh em ơi, không phải người yêu đâu. Super scary DRX on our hands. Yeah, we did see some IGLs in some closer series earlier, kind of falling by the wayside after stronger fragging performances as well. DRX extremely well-rounded squad at the moment, though I don't even Hà Nội có quán ăn đêm nào ngon không? Tùy khu vực anh em ơi. Tôi thấy ăn ở xóm ăn đêm ok. Tôi thấy xóm ăn đêm với cả Trăng Béo là hai quán mà tôi hay đặt nhất, tại vì nó gần tôi. T1 has never been DRX in Pacific. It's a 0-6 score between them and DRX, but they have a little bit of change here. We have a different coach. Munchkin has since joined the squad, and while they are definitely still figuring a lot of things out, this is still one of the most experienced rosters here in Pacific currently. Yeah, it's very different circumstances. KICKOFF last year, this was the grand final. It went to all 5 maps. Buzz got 100 bloody kills across 5 maps, you know. T1 after that, they go on to win Masters Bangkok. Now you're seeing these teams fighting in the middle bracket. A lot of these storied Korean organizations within Pacific are really struggling to find their footing. Yeah, if there was a time for them to break that streak, it probably is now, because both teams are showing some growing pains. Ở trong cái phòng này thì thứ tôi yêu hơn cả người yêu tôi đấy chính là cái tôi đang nhìn vào anh em ạ, đấy chính cái màn hình. KICKOFF and try to qualify to Santiago. They need to take the win against DRX here today. Tôi yêu cái màn hình của tôi hơn người yêu tôi là cái chắc luôn. If they get this notch on their belt after 3 years, I think this will be a huge vote of confidence moving forward that they are doing the right thing. Now we have the map draft here. You know, we get to see any of the skirmish, but if you're going to pick 2 players from these 2 teams to skirmish, who is it going to be? It's going to be HyeonMin and Buzz, unless you guys. Không phải anh em ơi, tại cái màn hình tôi phải nâng niu ấy, người yêu tôi thì người yêu tôi tự nâng niu người yêu tôi được, nhưng mà tôi phải nâng niu màn hình của tôi anh em ạ. We have been seeing a little bit of an inconsistent Buzz so far, and when Buzz is fragging, and you mentioned that 100. I have my priority right, guys. No worry. Going to have a little bit harder time to deal with him. Well, Split is a good place to start. He's already dropped 30 on Split earlier on in this kickoff, so that'll be very confident to start him off on the raise, hand in hand with Izu's Yoru that's been delivering time and time again. DRX comp swapped after this map didn't go super well for them the first time they played it, and they've been looking actually pretty clean on the double init. I love the way they look for information on defense and just allow them to inform their decision making. For me, DRX is one of the best teams in the world at playing double init. Cho chuột mà không kiếm được chỗ nào bắn loại đúng cho chuột thì thay bằng feed dot. Ổn không? Ổn nha anh em ơi. But if you're gonna get run down by T1 with their double duelist,
Does your information matter? Giờ mua ram tặng người yêu hơn mua vàng à? Đức Boy ơi, đừng lùa anh nữa. Đức Boy, bây giờ em có thể để xỉ cho anh, để lẻ cho anh mấy con ram nhưng mà với giá xỉ không? Để anh đem đi bán cái, để cho anh giá xỉ thôi. Nhưng mà anh mua lẻ. Mình gọi là chỗ quen biết, mình làm tí không? Well, both of these teams are definitely feeling the pressure today. You know, they are in the middle bracket and we want to make it through and get to Santiago because both of these teams have already lost lives and you only have 3 in this kickoff. Now, I'm very curious how this is going to be ending up. I know we have split predictions. Ewok, you ended up going for T1, right? I did go for T1. Ông già còn đang gạ rút ram ra bán à, chịu chết. However, should be going the direction. Nếu mà đợt trước không up AM5 luôn đi, giờ vào Valorant cứ khởi động lên khởi động xuống, mang tiếng con trai Mai Hoàng. Lại bố. This one should be going DRX but overall T1 for me. Well, I agree with that prediction is that we are xem CN không á? Trận này kết thúc nhanh thì kịp xem anh em ơi. Trận này mà kết thúc nhanh là kịp xem luôn. T1 win có sang hỏi thăm Linux không à? Không. Ôi va mấy quả thất vũ hải làm gì anh em ơi? Tầm này mình va những cái đối mà mình va được thôi. Ví dụ như kiểu là Brim chẳng hạn. Brim nó có reaction, còn Linux thì bây giờ anh em hiểu là bây giờ thứ tự ưu tiên trong cuộc sống Linux khác rồi. Bây giờ đầu tiên là vợ con, thứ hai đến bản thân, rồi thứ ba mới đến những thứ gọi là sở thích. Mình va Linux là mình va gọi là không value anh em ạ. Chưa đủ chiến. Lại quách Komodo à anh em? Hôm nay tôi không được nghe Achilles à? Thì cả bài cát buồn ngủ dã man luôn đấy. Nothing's fair, of course, which way this goes. If we've got some smart, informed decision making, or if we have a little bit of sloppiness. We've had some rockety starts from both of these teams so far. And I think for me as well, it really is going to come down to prep coming into this. Very, I think, important to highlight as well that it's going to be trận này đi không anh em ơi, họng tôi yếu lắm rồi, tôi đang đau họng lắm rồi anh em ạ. Anh em xin phép anh em mấy hôm là cho tôi nghỉ hồi tí, tôi nói được là tốt lắm rồi. And with what Thermi highlighted for us earlier, essentially 2 days, which is crazy. This is massive early scenes for DRX when you consider something like that. Just a sign. Tí có xem EDG anh em ạ. Tôi đã xác lịch là tí có stream Trung Quốc mà, nhưng mà trận này end nhanh được thì tốt. Hay. Ui mà chết Ring anh em ạ. Ring lại chết ở dưới ven. Bên key player, key. Lại key player anh em ạ. Bên mấy ngày hôm nay bắn mấy tình huống này. Phải key đấy. Yeah, can't quite fire the shots for now. Just toss the bird, but still the Ui, trời hết cả 2 tên đạn kìa. And T1 gets their way with the sight. That is not the way that you want those bullets to be shooting out of that barrel, unfortunately. Now Marco and Hermes. Bảo em nó key, em nó bắn trượt 2 tên đạn luôn mà. An attempt at least. Hermes is so darn low. Marco, I don't know. Might have some positioning, but look at where Izu is. Does go down to Hermes. 2 Hermes rồi. 2v3. T1 doubled up. Yep, the fact that Hermes finds 1 on 17 HP required. Elbow. Flash just gets sent over as well. Oh, and just as you mentioned it, khó cho Marco. goes down at the end. Đúng. Marco looking for some favorable duels, but T1 aren't giving up nada. Well, one shot. Just one shot. All right. He's got still a lot more to go, and the spike's not going to give it up to him. So. Khó thế. Round unfortunately is going to be done. T1 should be taking it, but Mako's going to look to track down as many bodies down with him as possible. Yeah, we all do sink in the end, don't we? So whilst the pistol goes T1's way, they won't be holding on to any of those upgraded pistols. Deep dive into the pockets for the secondary round. We'll see who is going to be really taking the leads, because I think nó bay xong nó nhảy bắn quả này thì chịu anh em ạ. Everything chắc là cũng cố gắng tác được một mạng. Chắc là cũng cố gắng tác được một mạng nhưng mà nếu được. Vào nó bớt được viên đầu tiên vào mặt mẹ. Kỳ hội đã WeScan 50.000 đồng. Hôm trước câu stream America là em khác mà hôm nay đã em mới bên cạnh rồi là thế nào? Em nào vậy anh Giai? Kỳ hội ơi, em cảm ơn anh Kỳ hội với 50.000 ạ. Lâu lắm mới thấy anh. Mấy hôm live America chả thấy anh Kỳ hội đâu. Ủi ôi.
and following in the meme using ults. Certainly not going to be dropping much today, not in this round as well. Izu managing to get out safely. Quick smokes though. Yeah, it's good timing on it. It'll stave off any further aggressions immediately. What could be a trap behind the dark cover. But as soon as it does start to fade out, we'll see if Gì Buzz vậy is em up Gin for the ơi? Oh, Kurt falls and instantly. Đùa thế em Quite Gin the ơi. perfect headshots, but he still gets it in. No, paints him a little bit like Mona Lisa, but hey, still a pretty picture in the end. You got the kills, so it's fine. We do like to see when Buzz is smiling as well as when he is angry. So Cái gì đấy, Nguyễn Vũ Hoàng Thịnh đừng mất bài nữa. back to heaven. Đừng mất bài em Tumi nữa. Em Tumi không đánh lạc hướng. Ultimately down to hell soon. Em Tumi chỉ nói sự thật thôi. To be put 6 feet under, freeing Hermes, just the classics. Ông có biết nhường chỗ cho phụ nữ không à? Flank play coming on out as well for the challenge of stacks. Ra ngồi. Kỳ hội đã WeScan 50.000 đồng. Rõ ràng là hôm trước mày bảo anh là không có người yêu, xong hôm nay đã sang em thứ hai rồi. Em cảm ơn anh vì 50.000 đã, nhưng mà em không có người yêu thật. Đây là bạn em thôi. Quen ạ. THØNG gonna double down here. Hermes going to be holding onto the Spectre for a fight right now to see if anyone is hunting him, but you would assume maybe even wanting to ditch that. Break out the red panties. We're rich, baby. LUewNG đã ném 50.000 đồng cho em Tumi. Street EMEA là một em khác em này và em Steam America luôn. Ôi, cảm ơn LUewNG 50.000 lại tin ở đâu rồi? Tin bà hàng xóm mà anh em. 2-0, T1. Good start on your opponent's map pick. That's what you'll take here, and this is the challenge now to see how the first gun round plays. Standard Viper walls over towards the A site. Freeing is going to be over here as well with the Veto, which we are, the THØNG, which we are still seeing. Kỳ hội đã WeScan 50.000 đồng. Em gái ơi chạy nhanh đi. Em hôm trước nó còn nhận là người yêu, hôm nay nó chỉ nhận là bạn. Kỳ hội 50.000 ạ. By it, but it was a strong agent. Now a little bit stronger with the buffs that have come to the kit. What this double initiator composition is. Break out the red panties. We're rich, baby. Bảo đã ném 10.000 đồng cho em Tumi. Xin info chỉ tóc ngắn hôm PRC. Lại nữa à? EMEA trận Fnatic vs BBM. Ồ vậy hả Bảo ơi? Ồ vậy? Gì nữa? Interesting to see how he wants to deploy this. You've got some timing on the wall before it can go back up. Không được ra thì tất cả những cái buổi mà mọi người xem có America thứ ấy, đa phần người yêu tôi vẫn ngồi trong góc mà. Tôi cũng đâu sợ đâu, mấy anh em dí thì dí vui thôi. Fake reaction anh em ạ. Biết cái gì mà nói. Tưởng thế hay, cười. Good angle to hold as well. Anticipation for now. Hermes comes in to check, but unfortunately will eat too much damage, which would be very telling for Bane to hold just exactly. Mako as well. Nhanh chưa? And there go the salvos, completely flushing out into the open, where unfortunately they will meet their doom. Munchkin able to hang on by a thread. Gets the spike down at the very least. Special delivery as well, though, and unfortunately Kỳ hội đã WeScan 50.000 đồng. Thôi tặng bạn nữ cốc trà sữa. Em hôm trước cuối buổi còn bị nó tát 2 cái. Không tin hỏi kênh chat thì biết. Cảm ơn anh Kỳ hội với 50.000 ạ. Scotting đã ném 10.000 đồng cho em Tumi. Kịch bản này cuốn quá, ý tôi đi kiếm bỏng. Cảm ơn Scotting 10.000 nhá. Ôi chịu rồi. Phách rồi. Buổi stream không có nội dung chuyên môn, thuần quay một thằng béo. Anh em biết đấy gọi là tội ác với cả động vật không? Tôi gọi PETA đấy. Đừng bạo hành động vật nữa. Time marks. It's nice. Very nice. Well, let's see what T1 can. Yeah, we'll swap some weapons around. We'll get that job done. Judge in the hands of the right player. For T1 as well, I mean, this is the one that we're really curious about. They've seen what the defensive setups are. In fact, 2 of the players have been coached by Termi, so... Well, Hermes already a little bit susceptible. Hermes có vẻ là hợp cái vai trò gọi là
là sọt găn, sọt kiểng này hơn nhỉ anh em nhỉ? Hai đối này thì đối nào PaperX dễ nhai hơn á? Tôi nghĩ là thật ra là bây giờ bảo đối dễ nhai khó nói lắm anh em ạ. Giai đoạn đầu mùa các team đều đang gọi là ổn định phong độ, gọi là cố gắng tìm cái điểm rơi phong độ ấy. Nên là cũng khó nói lắm. Đôi khi là PaperX bắn không cẩn thận còn thua một trong hai team luôn. Đấy. Nhai không dễ đâu anh em ạ. Ui, một máu bớt kìa. Đèn đấy. 5 HP onto site, sure, but at what cost? The rest of the team from DRX. PaperX thua đội vô danh là được quy thì đối nào cũng có nhai à? Anh David nói chuẩn này. Quy là đội nào vậy thua mà lại thắng được PaperX này anh em? What happens? Buzz at the very least does have showstopper, but it's way too low to use it. So flash from Mako lined up. Ui, Izu ăn chắc tay đấy. Ripped anyway just to try to force their opponents to respect it, but Mako bắn quả nhanh nhờ. Swinging it anyway. Munchkin alongside Izu on the other end of the site. Một đổi một will be quick với to Heaven. react. Izu trying to stay forward, but here's the tap. The pressure is on. Does get one tap off of his opponents, but the spike still getting stuck. He actually manages to take them one by one. It's a Red Bull clutch to knock it as a home run. Well, that is a big play from Izu to come through. A bit of a blunder at the end that he does fall through the spike. Celebration priority, I guess, at the end of the day. Bắn quả vãi đái đất. Bắn quả ướt luôn mà. Thì hội đã WeScan 50.000 đồng. À thằng này lộ bạn nữ qua nhà bảo sao tối qua không thấy costume America. Nói lời rồi, ăn sắp kênh thôi. Em không lười anh Giai ơi, em không lười. Hôm qua em không nói được nữa thật. Hôm qua em không nói nổi cơ. Ui, nào? He's been getting more and more confident with the mid peaks. Where'd the gun go? Not too sure. That was easier to have the outline, wasn't it? Anyways. Toxins, poisons off. Not the start that you want for T1. Izu down. Đẩy luôn nào, đẩy luôn thì khê rồi. Đẩy luôn thì khê nặng rồi, chiếm cái B-main này thôi còn được chứ đẩy luôn thì khó lắm. Bù tốt nhưng mà hay. Bên mấy round vừa rồi bắn kinh nhở. Chỉ biết hy vọng em bên. Hay đấy. Nét đẹp luôn. So one into garage, one to try to retrieve the spike. You almost feel like you've got a TP out of here of Munchkin perhaps, although by the timing and the sit back on the side, he starts to get it all done bên cũng vẫn chết luôn. And they strike. Ôi đợi cái ông em freeing này đi móc lâu quá. Wants the other gun but heard. No. Just waiting for the spike. Meteor should have. 10 seconds left. You never quite know what's happening on the stage. 10 seconds left and now freeing. Beginning to peak. Shot's not quite perfect though, but the special. Bắn luôn đi nhở, sao phải stun làm gì ta? Break out the red panties. We're rich baby. Vẫn kỹ. Đã ném 10.000 đồng cho em Tumi. Thì cứ tiếp tục như đằng nào sim này cũng bị xóa. Nên cứ tiếp tục. Nó score từ 10.000 ạ. Well, it was patience from them in that 2 versus 1 as well, waiting for the dark cover to make sure that by the timing going on down, he's not pushing out from the alley because his teammate can't protect him. Thì hội đã WeScan 50.000 đồng. Kênh chat nhiều bạn hỏi quá. Em làm dòng chữ bạn nữ bên cạnh chỉ là bạn để các bạn nữ kia đỡ hiểu nhầm nhé. Dạ vâng anh Kiều ơi, ý tưởng hay em tôi cảm ơn anh nhiều ạ. Hold the fort of B. Time out. Time out to come out from DRX. On this defensive side of theirs as well, we want to see if they're going to be able to bring up that sub 50% win rate currently that they do hold on that. Tham ao luôn rồi. And on your own map pick of choice as well, with tape that you've got to review. Đội này thắng là gặp PaperX. Một trong hai đội này thắng là gặp PaperX.
Thắng mà, bởi vì thắng đi tiếp. Đây là nhánh giữa. Thắng đi tiếp là gặp break. We've had what? The Izu clutch. We've just had a 2 versus 4 then. These are advantageous. Vì break là drop ở trên nhánh trên xuống mà. Not the most favorable, but thua gặp ai ta? Thua gặp GE à? Thua gặp đội nào? With the damage that's been done, T1. Thua gặp a little bit for some coin in this round. Thua gặp Varel và Genji anh em ạ. Ôi, lại gặp nhau à? Lại Hàn Quốc à? Trời ơi. Gonna get you too deep into the side if you wanted to try and hop on in. Yeah, have some more. No, you may not. Corralled off, especially utility coming in, but also baited out. Break out the red panties. We're rich, baby. Bảo đã ném 10.000 đồng cho anh Tumi. Em bảo 10.000 nhá. Mà chị ơi, thằng béo này đánh chị lần nào chưa? Mỗi stream watch party là nó đánh một chị đấy. Thằng off ngay cho anh xoan party live. Thằng 5 XBBL, thằng THØNG BLV Tumi. Cái gì đấy à Bảo ơi? Năm mẹo cận chiến à? Mẹo thứ nhất. On the defensive side, năm mẹo cận chiến thôi. Guiding light towards tower, confirming nil presence currently. So you start to formulate a bit of an idea that T1 are still up the guts of mid. You see tower control. You've got a bit of a to and fro trap up at the tower, where required for Hyunmin and for Hermes. Otherwise, just really looking out for whoever might have picked up the rifle, and that's going to be Izu. Slightly revealed now. Cái gì đây? Oh god, sao lại rút Snake bay nhở? You can't be bringing out utility in that moment. You have to just roar with it. And Armageddon had to be layered down. 10 seconds to force a spike plant. Just freeing in the corner. Can they really push on through far enough to get it stuck? Freeing denies every possibility. 2v2. Despite Buzz's kills, hết tham rồi. Hay. Over. Câu giờ tốt anh em ạ, quả nết của Winmin câu giờ tốt. Showstopper as well. So you do get a little bit of a promise that you want to find that in the next round, and you should be promised to find it. Maybe a Viper's pit in the mix as well. So very close round at the end. Had the tail end fights gone a little bit of a different way. 5 seconds to try and get the plant down, freeing at 30 HP. Should he be finished off there? Maybe you do get the plant down and it becomes a different ball game. So nicely done at least for DRX to be able to, well, not slam dunk that, but maybe you call it a buzzer beat up. Either way though, next round up and now straight up through ramp. Confirmed information, of course, and Bullets looking to line up to a face. You start to get a little bit claustrophobic in the spot in the sight, you would think, for freeing. Especially when this dark cover goes down, he is isolated. Mới có tình stream mấy lúc mà chơi Valo không á, tùy hôm đủ sức khỏe stream anh em ơi. Dạo này tôi yếu lắm rồi. Cái mà không nghe à? Ulti phết. Ai? Ui. Ôi, đóng hang xa rồi. Không có gì để clear anh em ạ. Cảm ơn anh nào vừa sắp quay lên anh em nhiều nhá. Bom rồi à? Giờ tìm làm sao được con Viper ở đây. Ở Meteor, quả khọng già Meteor nó lần kỹ lắm anh em ạ. Holding on to the utility that they have, try to line things up, flash across into. Quả đấy mới bị sụp một thì phải chịu anh em ạ, tại vì quả đấy là không ấy. Quả đấy là không nghe được tiếng nó ulti phết mà. Hay, hay này. Ui, hay đấy. Workable. You think at the end there, TikTok, you got to get a wriggle on DRX. But they're very patient in trying to navigate that retake. Paranoia used really nicely as well for my. Một trận đấu căng thẳng anh em ạ. Các đội giành nhau từng round đấu một. For freeing Nightfalls, which is why he can't hear the exit of the dimensional drift of Izu there. By the way, I was also kind of wondering for Hermes. Maybe I'll get a little bit worried for Hermes. When does he exit that pit with that judge? Does he get immediately shut down? Or does he find some damage? Did get the ladder, so nicely done. Good retake for DRX to
settle the advances here as well. T1 need to find this round, otherwise they'll see DRX get the tied scoreline. It is possible, especially the half bite coming through. Stealth drone is clearing so much information over at A for the current time, but you need to get a boogie onto B. Ui, này tên lửa hay đấy. Hay đấy. Ui. Bên cover kìa. Ui. Nhơn. Ui bên. Bên từ lúc lên làm IGL chẳng sao bắn vào tay nhờ. Bình thường người ta làm IGL là kiểu phong độ còn thấp đi này kia. Đây bắn toàn mồm ấy. Showstopper of Buzz not getting the job done as well. Very low HP. Sorry. Was left with the heals good enough. Bên mấy trận gần đây bắn ác thật. Phải công nhận. 4 to 4. We tie things up. But that was, of course, a bit of the lower variety purchase to come through for T1, so they should have the weaponry to go at it again in this round. Bane. Over Marco tốt chưa? I think I have the same sentiment as a lot of people and DRX fans at the moment. It is looking like a better oiled machine at the moment for them in their adventures going on with the changes that they're doing. And Marco, of course, every time we get cameras on him, seems a lot more happier too. Gặp Cusi 2009 cũng cút à. The big vocal presence on the roster as well to get everybody situated. Bên 2012 à anh em? Bên 2012 à? Meanwhile for T1 though. Phải là bên 2012 gặp Cusi 2008 đấy. 2009 chưa ăn thua. Some good looking round for VIE-ENG. Not going to be spotting out Meteor at the moment, so there is a possibility to do what he does best. I don't know. Yeah, he has been spotted. It's hard. Hết xăng rồi anh Thạch ơi. Về rồi, hết xăng rồi. Come on. It does draw a slight rotation away from middle for Hermes, by the way. So imagine if there was a bit of timing for T1 to waltz on through. It'll get re-picked back up right now. Because Team Secret có Bram không à? Có. Team Secret có Bram anh em ạ. Ngày xưa công nhận là có hay. Slowed down by Hermes. Oh, he could drop a pit right now and make things super. Team Secret có giai đoạn gọi là từ brand esports là hay mà. Want to split up the forces. You can't have to. He needs a way to get a paranoia into the back of sight for his team to get through heaven. Ui, 3 rồi. 3 đang bị quay. Ui. Ring đứng giữa đường đấy nhở. Everything that they've got, it's all down tự xử lý. T1 just looks to waterfall down. Ui, Min does not let them pass. Chạy vào bom là nghe tiếng rồi đúng không? Cái tham mà. Làm gì còn tham? Làm gì còn tham? Fourth kill in the rounds. And Munchkin's just not gonna let him have it. Not at all. Doing the job for DRX. Min bắn vãi cả trường được. When VIE-ENG cannot on the back of sight. Tham ao luôn. Tham ao vội anh em ơi. Nó bắn chết 3 ông ra đấy để chịu. Trông bắn quả USB vãi trưởng à. You got 2 satchels to throw around as well if you wanted to, but really it's just the crosshair placement, man. Getting the spray down, getting the job done. 5 seconds to go. An open plant attempt from Meteor, because you last saw him at the elbow. You think he might still be there as well. You got slim pickings on where you want to try and get a good plant. Does not work out. DRX. Sersia bây giờ đâu rồi nhỉ? Trước anh em Bắc sợ lắm á. Nói chung là Sersia thì có thể là tính theo từng line up anh em ạ. Sersia nâng cấp bản thân dần mà từ X10 thành Sersia, rồi thành Talon, rồi bây giờ là Full Sen đấy. Nói chung là vẫn cái bộ khung đấy, xong đi dần lên, những player nào cứ nâng cấp dần. Nói chung là Thái họ luôn có một đại diện anh em ạ. Thái Lan họ luôn có một đại diện, thì đại diện của Thái Lan bây giờ là Full Sen. Chứ còn Sersia layup năm đấy bây giờ còn đúng Crew là player cuối cùng còn sót lại của cái thế hệ năm đấy mà. Là bây giờ là lên làm quách rồi đấy, không còn player nào của Sersia ngày ấy là còn thi đấu anh em ạ. Còn thi đấu ở tier 1. Bây giờ tương lai của Thái Lan phải là Primi. Nói gì nói. Mà Primi ngày hôm trước gặp Nongsin thôi. Gặp em đâm bi anh em ạ, nó đâm liên tục vào đầu. À còn Scary nhờ. Scary đang thi đấu ở Trung Quốc. Quên mẹ mất.
Careful what you might wish for. Ôi, Marco ơi, trắng quá. Trắng quá. Just could not see for the love of him. And all of a sudden it's just freeing, and Hyunmin Còn plans Huymin. to hold that thought because Hyunmin still has a lot more to say. Ui, Turns không ai cứu around, Huymin. though. Stax managing to find square on picture perfect shot, freeing. Just wants to probably Mà bắn quả ma cao luôn mà không còn Marco nào luôn chứ. From T1 just there. And I guess Beggar's reward comes into play. Pistolas getting the job done. Damage control, maybe even ill-advised. You get a little bit hungry for the Armageddon. And what does it do if you gift a kill over towards the side of T1 here as well? Stax picking up the Nightfall. He's far away. Meteor getting a kill, removing the gun. Looks alright. LUπαιNG đánh giá như nào? Trừ bài rồi fake 2 sai rồi walk chay đem từ lúc làm IGL đến quách à? Anh thấy là anh chỉ đánh giá cao Crew ở khoản trả lời phỏng vấn thôi em ạ. Crew trả lời phỏng vấn với cả fan service app. Anh đánh giá cao nhất Crew ở khoản đấy. No, reacted just enough, but other than that, very well said. Thrifty to be picked up T1 to stop the advances of DRX. Tôi thấy FX là bắn kinh lắm mà. Close to a couple of turning point ults if you can garner them into the next round, because it's gonna have to be orb control. Thua rồi à? Be an early fight. Đi vậy, hẹn gặp lại tại split 1 thôi. Over at the attack side of things, I'm looking towards freeing as well. You want to get that Armageddon online perhaps here. Really back up the rest of the ults that you've got, but you also don't necessarily need to when you've got that showstopper from Hyunmin placed at the right point. If Hermes wants to drop this pit Ông as Crew bây well, giờ lên làm huấn luyện viên trưởng của Fuzen rồi anh em ạ. Làm hết quách rồi. Oh, not sure just yet. Yeah, well, you're gonna have to get a reel on towards this B side, right, and ready right now. Marco rồi bắn như thằng Si mà. Ui. Flashes from Bane trying to thwart it, but unfortunately it's not going to be enough. And one trượt mà làm gì cũng trượt thôi mà. Trade the showstopper even deployed, but only able to bring it down to the 1v2. Rao trước, cái tay cái rao vào A thì tay mò. Rao này thì bắn chết 3. At the moment for him in a 1 versus 2. Anh em nào vừa chơi anh stack cái nhìn nó bắn chưa? It's 50%. He wins it or he doesn't, right? Abilities to possibly flush out his opponent's positions. Oh, look at Meteor. What positioning? 1v1. Swung at Tên lửa. Ai còn tên lửa? Izu tucked in the worst possible spot as well. The first one that goes tên lửa thì sao anh ra kìa? Oh no. Might be false information. Freeing. Unfortunate as Izu appears out from where he thought he cleared. That's a good sharp shot on towards Meteor, but the fact that Izu did have a gate crash available at the right time to real take it or to fake it, it just throws a bit of a spanner in towards the grey matter there for old Freeing, who can't get the job done in the end. Didn't go for the full clear on the back of the special delivery. So he would have wrapped him up and posted him. Thề luôn, Freeing bắn giỏi cứ vội của đéo gì. Last round of the half. Exit strategies, of course, for DRX as well if they want to lay down this Carper bomb, but where do you feel confident in doing so? Meteor, again, showing presence, will always keep you invested in doing some sort of body play over at A. Rồi, đến lượt ông em Hermes ra đấu súng. Mankin, đấy, anh em nào cứ chơi Mankin tay bé. Nó tay đó không, tất nhiên là không phải là tay to nhất thế giới, mà cũng là dạng IGL, tay gọi là ổn anh em ạ. Ông anh bắn tay vẫn kinh. Gặp mấy anh trẻ con vẫn bắn vào mặt này. You settle for a little bit, you start to have a little bit of this control that you've relinquished, gathered back by Prowlers perhaps. Stax can drop in a Nightfall. Izu's one away from the dimensional drift too. As I say that, he'll pick it up, but only in death. You crack me up, man. Well, looks like they're going to start to compete for this middle positioning, though. Both teams going in for it. Buzz hai anh coming em out đổi on thêm top, 2 but it's nữa. still Là thành 2v2. 2v2. Mako wanting to peek out. He's cleared out the information, sends out the flash to hold them back. It's 30 seconds. You can buy so much time right now for DRX as well with the Freeing Armageddon, key. with the salvos. I love the position that Freeing Đứng ở vị trí đấy không đổi được ít nhất một. Commit himself to the ramp play, because the longer that T1 take, the stronger this utility becomes. As well as if he finds a shot, but unfortunately it's just revealed for now. Looking for the right time to use utility. Will he get caught out with it? Meteor. Oh, that was close. He missed the foresight on dropping that down early for the timing on the plant. He's missed
the timing Thế thì thua anh em ạ. freeing, which feels a little bit uncharacteristic. Thế thì Given thua his anh em ạ. history on this agent, now Marco Mất cả ulti. versus 2. It's possible to toss out a progression smoke, but Meteor's too slippery. So the first half ends 7-5 in favor of T1. Well, a couple of those rounds go down to the wire again for T1. A very slow approach towards these attacking-sided plays. Do like the little fight that DRX try to give back to them in towards mid. Put it in the realm of an opportune position to play from deficit, get back into the round, but when push comes to shove, it's the little micro components, the micro mistakes one could argue in these situations as well that can get the better of you. Ở đáp tăng chưa anh em? 5-7 luôn. Thật ra DRX có mấy round đáng nhẽ là thắng được đấy. All the little things result in this 5-7, still relatively even, but it is T1 that does come out on top. A couple of rounds in which they do explode or execute into sights, and DRX just not quick enough Biết to rồi react. Monesi ơi. And a lot of the plays that are Anh em lên cho em Tumi con phím 36 ấy. 336 asset này. Ngon. Right, he gets 4 opening kills. And a lot of those conversions that T1 actually do have to try and Dài. bring on back Này. from deficits at some times. Đúng A lot of fan. those mid-fights that he's Em able Mimi to được khá play, nhiều fan anh em ạ. actually Chuẩn luôn đấy. almost rather him play a lot of those judge rounds given how much control of mid T1 were trying to do and how quote-unquote easy it would be for him to fall back and play some cheeky angles again towards the A site on the endeavors where you know Meteor's going to be lurking in and such as well. So with all that said and done, things will flip over. Now DRX have to try and see what they can do on the attacking side of their own map pick to bring things back. Controversially as well for T1, you get the pistol round here, you get the second, you start to extend out your lead, you start to feel a little bit more confident perhaps. Yes, indeed. Back into it. Early info off the rip. So you've got the right positions poised for success here for T1, you'd assume. Unless we just run bên into Min lại tỏa take sáng. the fight. Vào backside lùa cái ông Mankin này cái. Ôi tên lửa, ôi tên lửa. Meteor trying to dance Ôi, around to stay ăn chạy alive, bắn. but still not enough. Vừa nốt ông Mankin là thắng. DRX army Ôi. just marching, claiming this 6-7. B-side pistol. That's just death by 1,000 cuts at the end of that one, it feels like for Classics, T1. yeah. They're just getting classic, they're just getting tagged, you're flashed, you're salvoed, you're overwhelmed by DRX's forces. I thought that they had enough to go for the flash blaze for sure. Yeah, but on the back of that dark cover, you get in front of that, and it's holding around the box, holding around the smoke, hitting your shots as DRX. Not being scared to take advantages when your opponents slip up, when you get on top. One pistol round apiece. Chịu rồi anh em ơi, tôi cũng đã bị lay rồi. Now attacking sides for both. Tôi bị lay cái 6-7 rồi. B main smoke. You probably don't even want to contest this right now if you are HyeonMin. But he's going to try. Oh, should have spotted Munchkin just at the end of that. It's alright, just the classic. You'll skedaddle Vì on ủng hộ out rồng there. xanh á. Đúng rồi, tôi cổ vũ DRX rồi. T1 Tại vì leads to this B site. cả hai đội thì thật ra là tôi không phải fan của một trong hai đội này, nhưng mà kiểu giữa T1 cả DRX thì mình thích xem DRX hơn ấy, bởi vì dù sao mình cũng theo dõi DRX từ ngày xưa rồi. T1 là có thể coi là team mới mà. Thật ra bây giờ cũng không mới nữa, nhưng mà ý là vẫn là đội mà mình theo dõi ít hơn so với cả DRX. Quay lưng đi đâu ấy? Good enough option. Quay lưng với ai đây? Necessary, especially with Mako spotting out so much. Fake TP, re-peek at some point. Izu coming in to investigate, but that's where he will fall. And the only reason why Homie does pretty much go through towards A is because of that confirmed information that Marco finds in towards mid. Bane. Xem mấy round kia VL không thấy Marco overrate à, mà cứ banh nó ai rate à anh em? All of a sudden. Người ta một năm người ta vẫn ăn cái giải Controller of the Year bình thường ở khu vực Pacific. Team người ta vẫn vào sâu, vẫn được đi champion, nên tôi đang chưa hiểu là vấn đề đang nằm ở đâu mà anh em phải ý kiến hộ. Chính anh em là gì mà anh em đánh giá ấy. Nếu mà anh em cảm thấy là vừa rồi anh em đi làm quách đi chẳng hạn đi, ok mà. But how chewy is this round going to be, and how expected are T1 going to be around some sort of trap play? Nothing too far for DRX though. Just
Thi thoảng bảo trêu người ta một hai câu là người ta họ già mò hết thời, gọi là trêu thì được. Đây còn gọi là đưa ra luận điểm luôn, thì tôi đưa ra cái để chứng minh này. Marshall and a Bucky. Bulldog as well for DRX as the weaker weaponry. Thật, controller of the year bây giờ phải là anh Si. Năm nay thằng nào cướp cái danh hiệu ấy của anh, tao report chết. Majority of T1's forces then to come back in to investigate into B, especially Garage. They get hit by the Trailblazer. Yeah, but from what you see as well, it was the expectation that they were ready to go for a play of their own T1 back in towards main. Now it's just a exploration for DRX up through mid. Buzz also tagged to Marco 2223 thì không ai chê, nhưng mà 1-2 mùa gần đây bắn như thế thì có gì mà phải bênh á. Có ai bênh gì đâu, nhưng mà ý là bảo là kích đi thì cũng hơi quá phận anh em ạ. Tôi chả bảo vấn đề gì với việc anh em gọi là không thích, là anh em có quan điểm về một player nào. Với tôi chỉ là anh em bảo là kích thì thật ra là chúng ta hơi quá phận. Xem vui thôi thì được, chứ còn gì kêu người ta kích hay quá bên mình ơi. Với cả nhá, nói một cái câu chân thành nhé, kể cả anh em có quyền thay thế người ta thì anh em thay thế bằng ai? Gì đây? Ridiculous crouch down, đứng ở vị trí đẹp hơn dù anh sau mà lại bắn trượt vào em. Coordination. Some good damage at the end of the day for DRX, don't get me wrong, but T1, the round that they should be gathering no matter what. Izu bắn kiểu có thể là ít được xem những cái tình huống chơi của Izu ấy, nhưng mà mấy quả nó xế nối thì phải nói thật là kinh thật anh em ạ. Nó hay đi lẻ nên là ít xem mấy tình huống di chuyển của nó, nhưng mà mấy quả bắn của nó ấy, xế nối thì thôi. Korean Derby again. One will fall. Tôi tưởng quả đấy là phải ăn được Izu cơ thì còn có tí cơ hội ăn anh Thạch, chứ còn không ăn được Izu thì lấy đâu ra cơ hội mà ăn anh Thạch. After yesterday, who knows? Next round though, DRX being able to buy back up, of course. How hungry do you feel at the moment as Izu gather that orb to get closer to the drift to give your team some options earlier in the mix? Nói thật ra là mọi người cứ bảo là ông này ở đội này xuống tay, ông này ở đội kia xuống tay, nhưng mà đến lúc bảo tìm người nào thay thế thì lại không nghĩ ra được, đúng không? Bây giờ Hàn Quốc nói thật là con Vara này nhá, chẳng qua là Hàn Quốc người ta nhiều nhân tài, gọi là đã khẳng định được cái năng lực rồi, và cái nền esports của người ta cũng phát triển nên là người ta mới duy trì được 4 team ở đây. Chứ nói thật riêng về Valorant thì Hàn Quốc ở Hàn Quốc không thể nào mà đọ được với cả LOL anh em ạ. Thậm chí là nhiều player Hàn Quốc họ còn sang các team Nhật Bản để họ thi đấu để họ kiếm tiền. Bởi vì là thực sự là Valorant ở Hàn Quốc nó không phát triển đến thế. Nhưng mà họ vẫn manage được cái việc là họ có đến tận 3-4 team Hàn đang thi đấu. Thì anh em hiểu. Tức là đấy là một cái khu vực họ cũng có năng lực chứ không phải không. Ui, Instant flicks back to back. He takes down 3. He's sending them to the moon with that one. Now Hermes, he's just going to get the message, unfortunately, a little bit too late this time. Bách Hoàng Hữu cứ chứng minh cái luận điểm đéo đấy nhỉ? Tôi có bảo ông sai đéo đâu, ông nhìn nhận thì đéo là chả được. Nhưng mà vấn đề là bây giờ người ta không thay và chúng ta cũng đéo nghĩa được ai để thay thế cả, thì ông cứ chứng minh quan điểm làm gì nhỉ? Very sharp shots from Buzz. Incredible reactions coming through. Now he's got a showstopper while Izu still is close to Dimensional Drift as well. Đấy, hôm trước ông nào cũng chê bớt. Phải bắn phải trận này trận kia anh em ạ. Dễ đéo đâu. Bắn được quả này á, khó hơn lên rồi. Vãi trưởng 180 độ, bắn con mẹ vào mặt thằng sau lưng luôn. Resets the economy of DRX as well to make things a little bit more problematic, and T1. Thôi rồi nhá, đây câu cuối cùng tôi sẽ nói cả Hoàng Bách Hữu nhá. Hoàng Hữu Bách nhá. Cái mọi người nói ông là ông bảo Marco overrated, nhưng đéo ai rate cả. Và ông thì đang đét cho quan điểm của ông, xong bây giờ ông lại đánh cháo khái niệm, ông lại bảo là do kênh chat bảo là Marco không xuống tay.
Có ai bảo Marco không xuống tay đâu? Chả ai nói gì. What the fuck? Hit by paint shells. Mako looking for a possible TP across. Does manage to upgrade to a weapon, but out into the open. Nah. Hyunmin though, at least able to trade right back, but look at how T1 are still maneuvering around back and forth. The trades coming through. It's just Hermes left. He manages to get away. Perhaps into the crosshairs of Izu though. Unscoped. Jiggles trying to bait out the shot. You just can't. No, there's no escape here. Cảm giác Hermes không lấp được chỗ flashback á. Khó mà. Bây giờ bắn đang quen nhá, đùa thì anh em cứ nghĩ thử xem. Anh em đang chơi một nhóm bạn. Anh em gọi là đạt thành tích, gọi là đá giải, đá bóng giải cấp, gọi là cấp phong trào. Anh em đá cấp phong trào, anh em mẹ về được giải 3. Đội đang gắn kết được không? Đá đang hợp. Đá khi chuyển của bóng nếu còn nhìn. Tự nhiên thằng bạn lăn gọi là bảo là tao chán bóng đá rồi, tao có ghệ rồi, tao có người yêu rồi. Chán bóng đá. Đéo đá nữa, đéo đi bóng nữa, đi chơi người yêu. Mẹ tự nhiên có phải đi tìm một ông mới vào lớp. Em cần thời gian anh em ạ, lấp vào khoảng trống khó lắm. Đúng, giống Stack 500, bắn thiếu anh bắp, đéo bắn được. Không có bắn chỉ thua mà. Doing all right so far, so just pick up a little bit of this later game and we're good, because the expectation will be DRX also take forever to get to the spike side. Quả tao mà bận, tao nghỉ dưỡng 2 lần, lần 3 tao giải nghệ luôn cho yên tâm mà. Con mẹ vừa buồn nhưng mà lại cũng buồn cười nữa cơ. But as you mentioned, for T1, everything is hunky-dory. Just with all the players' individual performances starting to flow, perhaps not always seeing every single one lighten up the kill feed, but you know, you've got Izu, you've got Munchkin, you got Meteor still performing. How can we forget Buzz? I mean, he was the topper in that game against Nongshim Red Force, right? Nearing 30 kills. Izu, I mean, technically close behind, second on the scoreboard for T1, but further down the line in the kill department. Now with the operator in hand on this defensive side, might be able to get a little bit more on that tally. Autumn was doing some damage with it for GE. Break out the red panties. We're rich, baby. DRX con đã ném 10.000 đồng cho em Tumi. Thích thể hiện lên và donate với tao này. Em tao còn hợp đồng đến 2028 giỏi mấy thằng T1 đến mà mua em tao có cái móng chân CX đéo mua. Ôi, căng rồi đấy, con nó căng rồi. Sao cậu đờ bảo thay em bắt đi. Game phong độ. Cái phong độ mà. Thay kiểu gì? Và căng anh em ơi. The call will be for DRX to regroup. Vui vẻ thôi anh em ơi, xem game vui vẻ thôi, đừng đặt nặng cái vấn đề đấy quá. Tôi thấy là giữa trong các đặc vụ nhá, tôi vẫn thích xem thằng Izu ấy bắn cái con gì nhỉ, cái con Yoru ấy anh em ạ. Bởi vì trông nó xử lý cũng gọn hơn bớt để hợp chơi mấy con tăng động hơn. Ray, Neon trông bớt chơi mấy con đấy trông gọi là hợp với cả cái tính cách và cái phong cách chơi hơn. Chứ bảo là cho bớt chơi con Yoru ấy, Yoru lại phải hơi tĩnh tí anh em ạ. Ôi mình này. Ui. Để ọp ăn nào. Hermes still tucked underneath, but finally sussed out by Buzz. Bane shows up at the last second, but it's way too late. Mako, what have you got? The spike has been defused. And Stax is just going to go for the old Ferrari peek in that one to make sure that we've got time on our side. Toy with Mako there as the spike is defused. 4 on the trot for T1 on the back of that timeout, looking good to try and close on this defensive side. Mình đứng góc khó vẫn bắn ai. Neop getting some value in there, the trade game as well. It's an opportunity for Hermes finding the gap in amongst the walls, but at the same time, when those walls are up, he's out of play. He can't help the team, can't look for the trades when his teammates start to fall.
Ông em ơi, mày bắn này khó rồi. Chấp hai anh em luôn, vì trận này bắn cũng chán. Vì trận này bắn không phải bắn sau lưng thì cảm giác bắn trước mặt không thể thắng á. Trời ơi. TP as well. Try to establish some control in towards this site. You kind of have to look to go further, perhaps. VIE-ENG only has that Armageddon. The rest of your utility is pretty much null. Akumayato ấy không cần cắp lốc đâu người anh em ơi. Vì thấy anh em gọi là cắp lốc để làm gì đâu. Vui vẻ đấy anh em ạ. Hay này. Được không? Ôi! Tỉnh tê của không dám Meteor này. Unbelievable blunder, but also amazing from Meteor. Still onto the side. The stingers are still stinging! Somehow! It's just Buzz left. Out from ramp, he's looking for the right angles, but running out of time as well. He's starting to feel the pressure. Lines up the first shot, unbeknownst to him though, Bane. Now spotted at the end, they're starting to peek off one after the other. Buzz completely overwhelmed by this DRX with fully equipped stingers. I mean, we know who has showcased the strength of the stingers before. There's a reason why sometimes, he saw the body just come out of the wall. Inconsequential at the end though, as the round does not get picked up by T1. Vẫn phải là Hyunmin anh em ạ. Vẫn phải là em Hyunmin. Looks atrocious, but you get the job done. Doesn't matter then. 8, 2, 10. Cố lên em ơi. 11. Còn nguyên. 24 mạng rồi. Trying to find 10 first for DRX, and then you start to feel a little bit of the pressure for T1. Who do go down onto a lower variety buy right now. See what Buzz may be able to figure out over at the B side with Izu here. As they will go. Bây giờ mà bảo là ở Hàn Quốc thì đúng là những cái cuộc đọ sức giữa những duelist đấy rồi anh em nhỉ? Vì gánh kèo của các team thì vẫn đều là duelist mà. Chắc là ở T1 thì hỏa lực nó sẽ gọi là dàn đều hơn một tí, bởi vì là còn tạo cả khoảng trống cho cả Meteor bò nữa. Chứ còn ở DRX với cả ở Genji là đúng là một chiều hỏa lực luôn đấy. Mặc dù là ở Genji là có che hỏa lực cho cả Caron nữa, nhưng mà Caron bây giờ cũng đang phải thích ứng với cả cái vị trí Sentinel anh em ạ. Cảm giác bắn cũng chưa oai lắm đâu. Hôm trước bắn cũng có highlight các kiểu ấy nhưng mà chưa oai lắm anh em ạ. Cái gì đây? Ui, dở rồi. Quá bay ạ. Ui, alive and kicking. 20 seconds, still looking for a way back into the site. Stacks classic, Izu out from behind, enough damage done. Hai máu thì chơi cái đéo gì? Should be gone, not unless Mako truly pulls off a miracle, starting to get surrounded. Komodo. Mate, it's 2 HP. It doesn't matter if they're whiffing their shots right now. They know exactly where he can be. They hear no TPs in towards the smoke. They know he's got to push out of this at some point in time. This is easy for Izu as he gets the 3K in the end. T1 will hit map point first. Toàn thua mấy round xàm điên mà. Well said. Thì có xem EDG anh em ơi. Anh em hỏi kỹ quá, anh em bấm vào kênh tôi là anh em thấy tôi đặt sẵn sự kiện Trung Quốc rồi mà. It's incredible. It's another thrifty at a tail end of some pretty crucial times as well, right? It was the thrifty in the first half that kicked off the 3 in a row to end us, and that one will put them on map point. Bây giờ bò không được, bắn Yoru cũng không xong thì phải làm nào anh em? Kind of out of the thought process for DRX to go over towards the A site, so they are just funneled to try things over at B. Just does not work out. So many corners that your opponents can be dancing around, that you can angle around. Stingers put to good use, pistols put to good use. 4 chances here for T1 to pick up this map. Giờ bắn team này Mako làm tốt rồi. Thằng bên nó vừa côn nó vừa bắn, nó cũng làm tròn vai. Hai anh em kia phải biết đường chứ đúng không? Looking to take the challenge to DRX a little bit deeper than they might like. Incentivize you to have to trailblaze a more stealth drone. Clear these corners. Prowler gonna give you an idea. Không sao, nói chung là giải đầu tiên thì cũng khó trách được anh em ạ. Giải đầu tiên cũng khó mà trách em nó, ngợp quá. Bắn có toàn tia 1. Vị trí thì cũng gọi là vị trí, người ta gọi là gì? Luôn.
Lapping on the 2. Absolutely discombobulates you, and now it is a flank that is starting to close the curtains on this map. You would assume Marco already used from the shadows, by the way, so he can't even grab that spike and get out of there anymore. You need to see shots collected for DRX here, and almost a massive fumble for T1. The only shots they can possibly find out from heaven, unless Mako can somehow, maybe string up together with them. The pathing is the only way you get out of this for DRX at the moment, the pathing that they are taking. Eventually, Meteor will recognize this as well, because you've already got, the spawn being held by Izu. No smokes or anything that are deployed there. And again, you are kind of okay. Break out the red panties. We're rich, baby. Đã nói 10.000 đồng cho em Tumi. DRX chắc chưa ra hạn gói free-in mùa Champ R. Miss you vì 10.000 nhá. Thực ra champion vừa rồi bắn hay phải là bên. Nói đúng ra bắn bay nhất mùa vừa rồi phải là thằng bên cơ. Thằng bên mới là cái thằng bắn bay cái mùa champion vừa rồi. Desperately right now. Okay, Meteor still carefully flanking, skulking. Em bên chịu rồi, hết vị rồi. Onto the site. Anh stuck kìa, ông viên đầu vắt hết luôn mà. Em mắc 1 rồi anh em ạ. Nhanh chưa? Yeah, feeling a little bit too good in this one. Everyone kind of stepping up a little bit more so on the side of T1 this time than this side of DRX were able to. A lot of these rounds going down to the wire. A lot of chaos thrown into the mix. Flashback mùa champion bắn hay. Kind of almost dealt with accordingly in the get-go with the information game that T1 are having there. I think we're having another scenario right now where freeing isn't able to find as much impact with this THEO at the moment that I feel like you might want to now start to consider a bit of a change in split. Flashback thì nó đã tuyên bố giải nghệ rồi thì chịu rồi anh em. Người ta vấn đề hoặc là sức khỏe hoặc vấn đề cá nhân không giải quyết được thì phải chịu, chứ nói thật ra là những ai đang làm tốt công việc của mình thì có ai muốn nghỉ đâu. Mở tí nhạc nền nha anh em ơi. Some moments where unfortunately they weren't quite up to snuff. Look, there was a lot of good decision making in this game from DRX. Do not get me wrong, but T1 had enough more where need. Chuyển luồng á, ok. Vẫn chưa bắn anh em ơi. Mình còn hy vọng là được xem map 2 anh em ạ. Ít nhất là chúng ta đã được xem một map, tôi tin là thế. Prim và LUπρωNG à. Kệ rồi anh em, có phải việc của mình đâu, mình nhá. Anh em ạ. Bây giờ hệ thống Thất Vũ Hải có lục đục. Bây giờ hệ thống Thất Vũ Hải có lục đục. Mình là người ngồi yên hưởng Thái Bình anh em ạ. Ngồi yên hưởng Thái Bình. Bây giờ nhá, Đại Hải Trình đang có những cuộc va chạm. Mình phải đi tiếp anh em ạ. Mình cứ cúi mặt xuống mình đi thôi. Bây giờ mình ngồi ở giữa, mình cổ vũ cả hai bên. Fan các đội vào đây đúng không? Người ta vào đây xem. Mình là người ngồi cổ vũ cả hai đội, đưa ra những phân tích chi tiết đúng không? Bây giờ mình đi thu thập thuyền viên mà. Đục nước béo cò mà anh em. Thừa nước đục thả dâu đen anh em ạ. Tin chuẩn. Mai có xem C9 với cả G2 không? Có anh em ơi. Bây giờ nhá, hãy để cho họ. Anh em hiểu không? Tại sao? Lúc đầu buổi có anh em bảo tôi là nếu DRX thua mình có vào mình đâm LUπρωNG không? Thì không. Bởi vì sao? Nó giống như kiểu nhá, nó giống như kiểu là thằng Kit lao vào xanh ấy, anh em hiểu không? Nó giống như kiểu là Kit lao vào tóc đỏ ấy. Đấy là chọn cái chết. Còn gì? Nếu như mà để cho gọi là gì ta? Là Prim đâm vào LUπρωNG thì giống như kiểu là Big Mom đến tìm Kaido, anh hiểu không? Đấy.
phải vậy. Hở sườn là phải để cho những cái người ngang kèo nhau họ đâm nhau anh em ạ. 99 ca sắp và 100 ca sắp thì đấy là ngang kèo. Mình chỉ gọi là trục lợi từ cái kèo đấy thôi. Đấy. Nào bây giờ nhá, mình sang kênh của ví dụ là YouTube này, DRX chẳng hạn. Đấy. 700 mắt ngang em Tumi thôi. Đâu? Có thấy gì đâu? Có thấy gì đâu? Vấn đề của flashback nó giải nghệ, tôi nghĩ là do những cái câu chuyện về cá nhân. Biết cái đéo rồi. Sống như dâu đen á. Sống như dâu đen anh em ơi. Nay có em bụt không à? Nay không có em bụt anh em ơi. Thật ra thì dâu đen lên tứ hoàng thì cũng phải có giai đoạn gọi là sống chui sống lủi mà anh em. Mình đã xác định làm dâu đen thì mình phải đứng dưới trướng một tứ hoàng khác. Đấy, anh em biết tôi đứng dưới trướng của ai không? Tứ hoàng Thế Anh 96 đi từng bước một anh em ạ. Mình bây giờ mình cứ xun xoe ở dưới trướng của tứ hoàng Thế Anh 96 thôi. Tứ hoàng bảo gì mình làm đấy, chuyên viên mà. Mình cứ thế thôi, mình nép nép một tí anh em ạ. Không sao cả, anh em yên tâm. Tôi lo được, em cứ yên tâm. Anh nghĩ là mình phải đặt cái gì đấy về ăn, tại vì sợ là sau trận này 8 giờ không gì. Anh chắc là ăn gì rồi? Nếu theo lo thì sau này đâm sau lưng Thế Anh à? Đâm vội ơ. Có đâm thì người ta vẫn tha thứ cho mình anh em ạ. Đấy là cái mấu chốt. Mình phải nham hiểm. Cái chính là có đâm người ta vẫn tha thứ cho mình cơ. Lại biết cái đéo gì rồi. Không ăn không chi đâu. Chán lắm. Ăn nhiều quá rồi. Em có thích ăn đồ Hàn không? Anh thì không thích, anh sẽ đặt cho em. Rồi anh không thích. Dạo này anh đang thèm món Việt mà. Bon tròn á, bon tròn không ngon nha. Stereotype. Mọi người có biết cái stereotype mà mặc có người yêu rồi thì không còn biết vị bún bò Huế cơm tấm các thứ nữa. Thì em chỉ là người không biết vị cơm tấm nữa, chỉ biết đồ Hàn thôi. Riêng bún bò Huế của tôi.
Map 2 map pick của T1 nha anh David ơi. Đây anh em ơi, có trận lại rồi. This map in the past is just we couldn't deal with him. You think usually the Yoru is going to be the issue of just solo walking you and getting those first kills. For us it was Meteor doing the same thing, and for me sometimes he just gets absolutely unleashed on the Viper. So right now DRX needs to be a little bit careful. You know, I really appreciate you being here, Ewok, and you know, not soon after reliving your traumas as our queue against these teams. With that, we are, I know, thank you for sharing it, but we are going to be sending it over to the casters and seeing if T1 can have their very first win against DRX in Pacific. Like the desk mentioned, could it be? There's a real potential for it to happen right here. Mirror Comp's all about us. Welcome. Well, except for one, right? The waylay for the Razor. We'll see what is going to happen with this one. I think for me, extending on what Ewok is saying, Viewer is going to get the better of them on this Viper right now. Is it going to be an extinction level event? Because Paper X is also around the corner. So we're going to have to see if that's going to come out to play again. That is going to be a fun one regardless of which way this plays out. DRX, as also highlighted, opting to start on the attacking side. We'll see if they are going to be able to dictate the pace here or not. Break out the red panties. We're rich, baby. Bảo đã ném 10.000 đồng cho em Tumi. Chị có châm bạc thử độc chưa? Hôm PRC Party Inea em có ship đồ ăn cho thằng béo mà nó cứ lùi húi ở dưới chung cư mãi. Cô mang lên cho chị kia. Nghi thằng béo ra trường bỏ độc rồi tống tiền thuốc ra. Chắc chắn anti. Chắc chắn anti anh em ạ. Ây da, mà cô hay. Should he expect another? Well, he is. Đừng chết nha mà cô nhá, cầm bom đấy. Hay. Big splash. Out for DRX. They're the ones who come out on top of this little exchange. Yeah, Marco was absolutely aware the second flank was going to be probable there. You don't even need to care about Meteor in this round either. Freeing trở lại không? To dispatch of him, it is a pistol round that goes DRX's way in a bit of an unorthodox fashion. They plant their feet, they hit the shots. And they're on the attack. Feet is the one that I'm really thinking about. Cay Familiarity on both sides for DRX to play this passive. This time working out for them. Yeah, caught in a reload, caught with knife out. Không, anh không muốn ăn gì cả. Anh chỉ đói thôi. A little bit problematic at the end there for T1. But early days, of course. DRX không xài com waylay Yoru ở map này nữa là bởi vì không có ai bắn Yoru anh em ạ. T1 should be somewhat discouraged. Ý là không thằng Hermit nó bắn nó chưa chắc tay ấy. Vì mình nó cần frag với cả cần gọi là zone out đối phương mà con Ray này tôi nghĩ vậy. Well, Korean teams, what are you gonna do? And at the same time, it is relatively early, but just not having the arsenal for this upcoming round. Xem Tumi delay á. Delay là bởi vì tôi bật stream 2K mà, Linux stream 1080 thế nào ấy. Đúng không? Hermit hay này. Paint shells as well, just to clear out initial position, shall we say. Mollies and sieges to cover does, well, is a little bit. Cũng là 2K mà, cũng bằng mình mà, khác gì đâu. T1 still. Của tôi đặt mẹ bom rồi mà. And I don't really think it's going to come when you consider it's just the classics at the moment, unless there is a huge slip up from DRX. Surely not. Sky Smokes looking to retake. It's just Munchkin with an initial tap. The rest of DRX all the way around. A couple of Bulldog and Marshall kills. Yeah, well, again, we got to remember as well that we have seen a bind already between both of these teams. It was the one for DRX that they managed to chơi Duelist cũng gớm mà nãy cho chơi Viper á. That was quite destructive attacking side. Đấy là lý do mà anh em cần xem đầy đủ cả một quá trình ấy anh em. For T1,
I mean, they did technically best Gen G. How do we feel about that? Gen G currently as well, trying to, you know, integrate Zinx bắn cái con figure things out with bắn cái con Yoru taking cũng reins khác and gì stuff, là so rửa mắt cho tôi đâu. it's a very interesting time for a lot of the teams in Pacific. Trying time, perhaps. Anh em nó cần thời gian anh em ạ, cứ từ từ. On a middle bracket now. Chill thôi. DRX could get knocked down. T1 with the buys this time. Yep, playing a 2-3. Cho em chọn, em chọn món gì chọn. Quick rotate if required Chung là towards the B site. ở những thời khắc quan trọng này thì tôi buông thả anh em ạ, cho phụ nữ họ làm. Turned away, so it doesn't get hit by a headshot, but still, the rest of the team looking to explode off of it. Unfortunately, quickly caught. Meteor, được mà em thích con gà ăn không? Paired all the mollies at the right spot. Yeah, Hellman gets smacked there. Không ăn ra được mà. Naughty on that one. Don't do it again. Player advantage for T1 coming in towards the bonus round of DRX. You've got a bit of spotting from Bane over through B long. You've got the B site. Oh, sorry, from Stacks. You've got the B side of Buzz being held. They're going to have a bit of a challenge at the moment. Technically, it is spotting from Bane at B long as well. It's a little bit premature. Ui, ăn được stack của đấy ngon luôn. Trying to work off of it, Buzz. 30 seconds doing a thing. Trying to go off for a quick peek here and there. Refresh back into safety, and he's gotten what he's looked for. Hết rồi. Meteor, the rest of the team Nó rào không ăn được súng nào luôn. Just enough for the flawless to come through. Yeah, from the original kill, you wait for quite a while, and then they all hay VL sao không đội Hàn nó múc do trùng roll đó. I have a feeling that we're going to get a lot of rounds like biết anh em ạ, có thể là họ các team họ không muốn mạo hiểm chăng? Vị trí smoke này ở các team Hàn thì chắc là bây giờ cũng gọi là khá đầy đủ rồi. Mỗi team đều có player chơi smoke cứng ấy, nên là họ không lấy về, tại vì năm nay cũng là năm cuối của cái hệ thống franchise cũ rồi mà. We'll see where they want to try and lean things at the moment too for the Showers control and a bit of a crunch play, well facilitated by T1. Buzz and Izu to do what's getting done. Even bloody hungry for some more. Saturated. Marco should be dead. Kỹ chưa, Marco chết chắc luôn mà. Hay. T1 đẩy bài hay anh em ạ. Ridiculously dead to rights. That's a hell of a play. Chắc chắn là hay nhá. As well. There's just no chance, no opportunity for any of the DRX players. I mean, Bane's just twiddle thumbs. What other sayings are there? Flawless. Podcast? Not even. Nah, don't really need the time for that one. Another very clean round to come through from T1 with a very decisive franchise mới là như nào, thật ra tôi cũng chưa biết đâu anh em ạ. Để xem Riot họ thông báo như nào. Defaults playing out for a little bit of the Showers control. If you do have these calls ripe and ready, you've got so many different options in how to deploy this utility as well. When the Yorus are going through the Showers, when you've got the Waylay going through the teleporter. When we're not going for blindsides through the very small window, we're just bouncing them off the floor. It's looking all good. We're methodical. Next round up though. This is where you Round half buy chắc là Izu được farm rồi. I mean, it can always be a bit of a hazardous round, but it really Trời ơi. Và cộng ra Meteor bắn này. Well by DRX, and so far it's not. Especially not when Meteor is just able to go off of swings like that. Buzz sets up, refresh back. The rest of the team is, meanwhile, layered for T1. Outside of Baths, they are watching. Here. Well, Tích chơi đủ ngon. Không, ý là bây giờ meta bây giờ là phải có một người chơi Yoru anh em ạ. Mà Tích chơi không phải là người chơi Yoru. Break out the red panties. We're rich baby. DRX con đã ném 10.000 đồng cho em Tumi. Quá nhiều người bắn Viper, nhưng KT người hay nhất bắn mặt tím khóc. Cảm ơn đấy con nha. Marco bây giờ bắn smoke thì phải chịu thôi. Làm nào? If out of any, you kind of have the most favor on. Nó là cái thông báo ấy mà. T1, but you're never really going through the cave at this moment in time. It's fair assessment. 30 seconds left. Either way, DRX still. Mình nghĩ 2027 Riot sẽ quan tâm tới tier 2 chứ không hệ thống giải tier 2 bây giờ hơi khó cho các team á. Khó cho các team thì tôi hỏi với anh em nhé, thì sao? Nó không phải thứ làm ra tiền cho Riot thì Riot không quan tâm anh em nhé.
Giải Tier 2 có viewership không? Giải Tier 2 có làm ra tiền không? Có phổ biến cho người xem không? Không thì thôi, không quan tâm. Không ra tiền don't care. Là tôi kinh doanh tôi cũng sẽ như thế. Sống hay không là do chúng mày chứ đúng không? Đầu tư được hay không là do chúng mày chứ. Quan tâm làm đếch gì đâu. Timeout for DRX. Break out the red panties. We're rich baby. Chúa tể quý bửu đã ném 36.000 cho em Tumi. Cảm ơn chúa tể quý bửu ạ. Tumi đã WinScan 10.000 đồng. Sayonara có đáng chờ đáng để xem không Tumi. Dạ, em nghĩ là có ạ. Với việc như là Leviathan, anh em thấy Leviathan khi mà mới mang thằng Neon trở lại đã giành chiến thắng 2-0 thì em Tumi nghĩ là khả năng cao Sayonara cũng đáng mong chờ ấy. Feels like we don't really see any initial business at the B site just yet from DRX. Want to kind of see it as a bit more norm, because there's a lot of options when you're running a comp like this as well, right? How you want to just get your prowlers in. Tumi ơi, Tumi đánh giá sao về line-up của BBQ trận gặp Payback mà không có Yoru á? Nói chung thì ở RRQ đang vận hành gọi là cố gắng vận hành solo duelist anh em ạ. Em thấy rồi Monet nó không phải bắn smoke nhiều nữa không? Nó chỉ bắn Viper ở map nào gọi là Zemkin không bắn chamber thôi. Zemkin không bắn chamber map nào thì Zemkin thì thằng Monet nó sẽ phải duelist. Sẽ phải chơi Viper và chơi smoke. Đâu anh công anh bây giờ bắn smoke nhiều rồi. Bang on Komodo. Ui. He's hunting down for a second, but that's where Hyun will shut him up. Too eager for that. Q có vẻ là team sẽ không vận hành double duelist nhiều nữa anh em ạ. Who would you rather see fall in this situation? Izu for T1 or Bane for DRX? I feel like Bane being alive might have needed to be a little bit more. Không cho phát triển tier 2 thì sao tier 1 phát triển được? Đầu tư con bò thì phải đầu tư cỏ. Nó vẫn bắt các team phải có hệ thống team tier 2. Thì team nào gọi là nhà đầu tư nào đủ vốn, đủ dày thì đầu tư team tier 2 anh em ạ. Thì mới được ở lại với cả franchise. Thì tức là nó đã bắt cái bọn tier 1 là phải có tier 2. Đấy chính là một cách làm tiền chúng nó đấy còn gì nữa. Một team phải đầu tư 2 team. Còn không làm được thì không ở trong cuộc chơi, đúng không? Nó vẫn làm giàu theo cách đấy từ xưa đến nay ở LOL mà. Ui. Crazy shot from Meteor, but at least the paint shells were there. Unfortunately, though, that means they do lose a bit of initiative. Well, this is just going to be a buzz convergent pass over towards the Lambs angle if I've ever seen one. Perfect line for it as well. The Prowler, initial scouting. Going in. Now it just goes off to the half of the side. Munchkin coming through off of it as well. Buzz able to relay after Stacks fallen. Only one left is freeing with 0 util. He's hiding inside of the smoke, hoping to be able to spring forward as the spike gets tapped. He just goes off all of a sudden, and that's where he takes down Buzz. Still full health. Munchkin fires off a warning shot onto that shorty. Comes back in on a different angle, but Freak still snaps on. The Red Bull clutch for DRX. Timeout feeling more favorable for them. So they are going to love that one in the piece at the moment. Để Payback có team 2 đâu á. Họ được chọn một team mà, chọn một team để lấy ấy lên, kiểu làm việc cùng affiliate cùng ấy. Để lấy người lên từ tier 2. I felt like Meteor was red, dropping the Brimstone. You're losing access to some post-plant utils, some orbital strikeage as well. So I actually thought T1 were kind of poised in the right positions, especially with that convergent path. It was a 2v1 at the end as well, just freeing being insane. Rồi chán vào sườn. Không ăn mì gà tần bao giờ. Upcoming round now, DRX go back to holding out slow defaults. Chả thấy mì gà tần ngon chỗ nào anh em ạ, xin lỗi anh em. Wanting to hopefully avoid Izu, perhaps. Ăn con gà tần không thì được chứ ăn mì chả liên quan. You want to try and figure out where he's going to be positioned in a line that Hermes needs to first and foremost be aware of. Push Stacks back. Just with the presence of destroying the Prowler and a progressive smoke of your own. There's Izu. I mentioned Izu cứ ăn first pick nào, ngon chưa? Ridiculous. Freeing as well. Ôi, Freeing bắt luôn mà. Die, stop. Second one. Buzz at the same time also went peeking a little bit outside the teleporter.
not seeing too much outside of A short should inform T1 as to where DRX. Mấy chị em thích mì gà tần, nó chắc là ăn mềm anh em ạ. T1 as well, some extra time being bought by the smokes Thì being tại deployed. vì nó mềm ấy. You just have to disrespect here. They'll fade at what, the 15-second mark essentially. You're not waiting to 15 seconds to go. You're calling it early. You're at deficit here. Unfortunately, they didn't do that. So T1 looks to close in on the angles. Not even able to break out of Garden. Just HØNMIN. And this is going to be massive as well for T1. The fact that they hold onto the pit, they hold onto the dimensional drift, build up to closer towards a couple of the extra ultimates. Buzz, he gets a little bit too hungry for that one, as HØNMIN now will try and hold on to the weapon and bring a showstopper into the next round to hold on. We've got a lot Em of bảo thích ăn ultimates. cơm á, chính là tôi trong cái mối quan hệ này thì tôi là người đòi đi ăn đồ Hàn các kiểu hơn là người yêu tôi anh em ạ. Người yêu tôi sẽ là kiểu người đã đòi ăn kiểu bún bò Huế xong rồi cơm tấm này kia. Definitely feels like you're angling to try and remove this operator from Izu if he's able to find some great comfort on this Yoru op. Not going to happen anytime soon though. Sheriffs, a couple of sheriffs for DRX. Hano chịu chết. That's why there was such importance on holding on to that weapon, right? Having something to be able to utilize in this round. He's dead first. Bớt ơi. Chậm lại tí. All the extra information. Kaleidoscope's back. Amigo cứ thế thôi. Damn. It's just pistols. Liên tục anh em ạ. Good time to go fishing. Or not. We've already caught a couple. Excuse me. Jump spot out towards B as well. Em không chọn được à? Let's see if you can find Munchkin if he gives his head open for the fight, but không chọn được là anh đặt đấy đấy. Kỳ hội đảo Wisken 50.000 đồng. Mày vừa bảo là bạn sao giờ đã là người yêu rồi. Thế em hôm trước là gì? Không có danh phận anh ạ, không có danh phận. Con mẹ mà không nhìn thấy mặt cứ chết đi. Chịu chết. That's a nice little way to say hello to your ex-teammate. Another flawless round to come through from T1 though. They are certainly starting to manhandle DRX on this map. They need to find a way to get back into it. Perhaps find a way to deal with the early round pressure. Either Izu on that operator or Buzz potentially going all around. I mean, it's the age-old thing about BLV, isn't it? When you're playing a composition that only has a slight little change in a duelist here or there, it plays the exact same as it always does in these Viper comps. It's just how are you finding opening engagements and not slipping up for the remainder of these rounds. Kỳ hội đảo Wisken 50.000 đồng. Anh cũng không thích ăn đồ Hàn, anh thì thích. Cảm ơn anh Kỳ hội 50.000 à, cảm ơn chồng yêu nhiều. Đấy, anh Kỳ hội giống em mà. Có khi anh Kỳ hội về Việt Nam, em mình đi ăn tí nhở? Kệ cho hai bà đi ăn với nhau. Em đi ăn với nhau cái. So well, Komodo. I mean, bang on again. And now what do you do as DRX? It's a copy-paste scenario from the past couple of rounds. This time it's just not the operator that's opening up the situation for T1 to try and close. Chả thế bây giờ ăn cùng gu ăn uống thì chả đi ăn với nhau. Còn ai không thích ăn thì cho lượn như gì nữa. Meanwhile for T1, the way that they're executing these early set plays, it's incredible. Yeah, it's always so well rehearsed. The thing I talked about earlier as well, right? You're playing a double duelist deployment. When are you doing something a little bit more aggressive and trying to maximize those sort of potentials that the Yoru with their exit ability and the Waylay with their exit ability does? Anh không nghĩ được cái gì cả. Anh đói lắm rồi. Anh sắp chết rồi. What's happening at the beginning of these rounds? Getting the operators on the line. That doesn't come out. There's a different look to it. Catches them completely off guard, and they have to just go for the save. Try at it again. This is the situation where I think gay kín yêu tầm anh Kỳ hội rồi. You know, for DRX, do you consider a second time out in the first half? Tính khi nào cưới không cưới bao giờ anh em ơi. Tôi phải có 3 vợ cơ. Knowing that this attacking side of yours, you know, you want to get further. Đi xeo còn chưa cưới tôi thì cái bà bên cạnh tôi thì vị gì? 9-3. Question. It's a really big conundrum. I mean, oh my goodness, if you were Termi, what would you do? Your opponents just doubled up your score as well, but you kind of feel like you might. Tỷ số 36 rồi. Nhưng mà không anh em vào chat ạ. Đời ơi.
just going to start to lose grip of it even further. It's going to start to slip further away and away. Well, the save call of 3 there is the right call at the end of the day for DRX to be able to have another challenge and go at it without needing that coach intervention. But you do start to wonder, how long do you hold on to it? Because if it is something like 9-3 and you drop that pistol in secondary round, well, that Quý might tộc Đức just be the quý tộc series Đức and thì có you're khi down là phải into the là elimination cưới stage. Elise đúng không anh em? Whoa, elimination station, I like that. Nữ idol người We Đức. also do have ultimates slowly coming up online now for almost everyone, once again. Izu can be a bit self-sufficient, send out the clone to be played, get yourself on the offline, flashes and gate Izu ơi, đừng đục smoke chết một ông nữa nhá. Teammates to assist him potentially. Ui, đúng rồi, về đi. Just do it by himself. Đại bố luôn đấy. Go at it again. Didn't retreat completely to A, still here to reinsert himself. DRX have for their control a bit of long. And Try walks in. Vừa quay mặt đi cái chết luôn mà. I thought he had a line for Nightfall, but actually the peak instead. Now on towards where Buzz is. And the rotations are already coming through because you just found what the kind of play was. Urgent paths to scout. Here. Perfect timing on the dimensional drift to figure out if it was an angle for a little bit of a later B lean or figuring out if it's A. And you're trying to keep many T1 members over at this A site right now as DRX. 30 seconds to go. And you gotta bully yourself through stacks. Ui. Ulti luôn á. Phải cả. To redeem himself as well. Does back Phải away chết off rồi. of the initial angle, but falls to the showstopper at the end. Quick rotations coming through now from T1. And VIE-ENG has to take that TP really Phải early, A đánh not B. play a little bit of a flanking rotator perhaps, because the pit is what you want to be deployed on towards the site. So it's good awareness that you needed to bring that over. It's an even better incendiary from Munchkin though, cooking Hyunmin alive. Painful. Hit and Waylay out going in. Covers so much as well. Oi. As Bane just hope to look for as many kills as possible, spamming through. Unfortunately, though, it's going to be the trade, and at the same time, for VIE-ENG to spring his trap, Mako managing to hold his own. Time 4 ulti đổi một round. T1. Just hoping to be able to find VIE-ENG at the right time, but VIE-ENG goes off again. Ui. Munchkin gets the kill at the Không end. nổi 6 một to round. defuse. It's a different outcome this time. Munchkin in that moment for the 3K. Not sold too hard on sticking around for A. A necessary requirement, though, for the chances of DRX to get VIE-ENG into the site to put that pit down, but in the tail-end execution of trying to protect the spike, does not work out in amongst the goo on the site. Quick shoot and crosshair placement in the end to get the job done. 7-3 stingers for DRX. And a bit of a pacier one perhaps up through A short required. Được quá thông báo Izu nha with the nha. operator. An opportunity. He can have at it again, being at the right spot. His teammates all around him as well. Ultimate still Ôi on dồi line ôi. 2, and it's just going to be further Ôi dồi ôi, shots being bị found. bắn. Picture perfect, sharp and precise. Pea shooting gallery out here. Ngợp anh em ạ. Yeah, especially with the guns that Bắn thế này thì chỉ có biết nói là ngợp. It's just Bane left with a little water gun, you know, squirt squirt. Em bên sang map này tắt rồi. Tắt bài rồi. But still got a lot more to do. China tí nữa anh em ơi, nốt trận này khổ quá. Anh em khác đang xem mà có phải mỗi mình anh em xem đâu. Mình cũng phải hết trách nhiệm anh em ạ. Xem nốt trận này luôn. We're rich, baby. Would have been nice, but either way, this is pretty much a done deal. Tại sao anh dám phản bội tôi? Dạ em tôi không phản bội sao. As well, are you deploying a secondary Em tôi không phản bội sao bao giờ ạ? or not? To have another chat as DRX because it could go Còn chưa phản bội G-Cell Việt Nam nữa là G-Cell Nhật Bản. T1, they are playing this defensive side. I guess then perhaps for the DRX coaching staff to put a little bit more stock in their defensive side. But if that doesn't work out, then oh boy. Last round and a half. Nerve-wracking. You got to try and break this streak here. 9-3, more problematic than an 8-4 always, but we'll have to wait. Không bợ nha anh em ơi, cheat không phải là G-Cell Việt Nam nha anh em. Người khác á. Zach's pressured out of hookah. Does have an answer with the Nightfall. You've also got the orbital strike from Munchkin. Izu, not so much as dropping the ball in that situation. Just rolls a little bit for him to recollect. Bring them down.
then for DRX to think, like, is he still going to be looking around the corner somewhere on this side, or should we go somewhere else? No matter where, you have to consider every angle dirty. You have to clear everything right now. Break out the red panties. We're rich, baby. Yeah, well, Hermes is going to probably Pinocchio around the corner with this operator. Cảm ơn ông, cái 52.000, cảm ơn Trung Yêu nhiều nha. Clone shot baited in. Can Hermes find the very important kill right now? Yes. Ôi rồi ôi, Center mass. Perfect square on. Instant reaction with the orbital strike from Munchkin, however, so it does buy a little bit of time for the rest of T1 to get in close enough. Nightfall as well. Stacks landing a shot backside. The rest of DRX trying to break on through. Không ai ở bát, clear bát là hết. Clear bát là không bao giờ vào được sai. Hứa luôn, clear bát là hết sạch luôn, là game này hết. Là 9-3. Not going to be able to deny it though. And neither side has any more utility left, so it all comes down to the angles. Móc luôn rồi. Smokes. Break out the red panties. We're rich, baby. Lai Lai đã ném 10.000 đồng cho em Tumi. Anh cho em xin info bạn nữ bên cạnh để em đặt mua sô-cô-la Nama với đầy đủ các vị với giá vô cùng hợp lý ship quanh khu vực Hà Nội. Cảm ơn Lai Lai 10.000 ạ. Nhấn Nama để có thông tin chi tiết. Tặng bạn ấy với à. And not opting to go for a 3-2-1 Pete together. Không được em ơi, khó. Bạn này bạn ấy không có info. Maximize your chances here as DRX to, well, gather a very, very required. Quay đi quay lại còn mỗi meteor ấy. As I said, necessary here in terms of a 9-3. Chả hiểu kiểu gì. Well, đéo cả có mạng nào cơ. Some stats and going to save the gun for the next half, but we do all end. And it is the 8-4 scoreline here that DRX again desperately needed. Better than 9-3 at the very least, and well, would you look at that? Hermes is the one who was somehow, you know, somewhat able to be the one to open things up. I mean, it was very required, right? When you got that solo line, if you're playing that Yoru kit, use that clone to its best potential. Which he does to then find Buzz, and the rest of the squad can really focus on trying to establish a spike plant. Flip it up. Map pick of T1 right now, leading by 4. Pistol round. Could start to be the deal sealer. Otherwise, if it goes DRX's way, we start to maybe breathe some life back into them because they are needing some resuscitation here on this map. Bây giờ tụi mình nghĩ sao về việc vừa live top và xem YouTube bác? Thôi. Nói thẳng này, nền tảng TikTok nhá. Em tụi mình xin lỗi. Em tụi mình xin lỗi này. Nền tảng quá độc hại. Nói thế cho nhanh. Mọi người không đủ kiên nhẫn để xem một nội dung ở trên đấy một cách gọi là bình thường và có nhận thức. Tốt nhất là chỉ nên dặn content ngắn. Thế thôi. Không phải gọi là đánh đồng hay là gì nhá, mà mọi người sử dụng nền tảng đấy có quá ít sự kiên nhẫn. Tôi làm content và tôi làm nội dung không dành cho những người thiếu sự kiên nhẫn, được chưa? Okay, very happy. Okay, I see you. I can't remember what I had. I think I had May. Unlucky. I'm probably gonna be bottom place again. But we'll see as we head back into the second half. TikTok mình chỉ đăng reaction của mình lên trên đấy, những clip short thôi. Anh em gọi là trải nghiệm ngắn, một số cái highlight hay là một số cái khoảnh khắc nó gọi là funny moment thôi. Chứ còn để mà bảo làm nội dung up đăng tải lên TikTok thì quá không phù hợp. Chịu chết. Lên đọc 10 comment 8 cái là cái gì? Game nhái CSGO các thứ chịu chết. Lại bố lên mạng, bố chỉ muốn xem nội dung bình thường thôi. Cảm ơn Chí Minh 19.000 nhá. Cảm ơn Chí Minh nhiều ạ. Thật, lên để xem giống như anh Bách Hồ Xuân là nói chuẩn nhất đấy. Xem những cái nội dung gọi là trải nghiệm thôi. Blindside as well. Let it expire. 50 seconds to go. Buzz full util classic. Oh, wow, in with the saturate. Hermes though. Gì đâu, người yêu tôi cũng xem mà anh em. Just stopping Izu as he tried to pass. Gunman now springing forward, finds 2 shots into his opponent's back skulls. Do they know that Munchkin is already here, sneaking through triple? They do not, but now aware. 1 vs 3, turn 1 vs 2. Sáng mai liệu còn sức làm VCT nữa à? Có anh em, tí đi ngủ mà. Look at Gunman though. Sneaky beaky. Does Munchkin expect it? He managed to back off just in time. It has to anticipate a possible double swing.
Just continuing to watch his smoke, or at least to obfuscate himself away from the angle. Finds the first pop. And here comes Freeing. Was he crouched? Tí được đấy. He just gets on the right line. Lại là Freeing clutch trước màn kin. Taking the fight, knowing that his opponent might read into that being a bit of a fake tap. Talked previously about the difference that a 9-3 would be in this map as opposed to ngày mai là ai á? gathering that pistol round. Hôm nay chứ. Sáng mai nè, quên, sorry. Đợi tôi check lịch anh em ơi. VCT America. VCT America. 100 TNRG anh em ạ. Đúng nhỉ? Đúng là 100 TNRG đúng không ấy? Đúng rồi. 100 TNRG anh em ơi. So a bit of a breath of fresh air buying up now. But also back to the defensive systems, the defensive defaults perhaps. Trận đấy căng đấy. Cặp trận hôm nay nó không phải là cặp trận C9 đâu. C9 là bây giờ không có anh Pịa 1 thì don't care. Nhưng 100 TNRG thì phải xem đấy. Xem NRG farm được 100 T không? Xem ba tàu bắn anh em ạ. Này, nói gì nói. NRG gặp bố tôi mẹ bị nắc đấy, chưa chắc gặp 100 T đã giòn đâu anh em ạ. Does some great damage with that bandit. Don't get me wrong. He would have loved to be able to finish the job though. Chưa giòn đâu đấy. Phải ngày thằng ba tàu điên thì cũng không nhờn được đâu. Back in around, maybe waiting for toxic screen to come up. It's just a very reserved defense at the moment from DRX at this A side as well, on the expectation that it might just be a barrel roll in towards the front side of this site. You do see that from DRX a lot, though. Now that they have confirmed information, they will react in kind. Say đâm chết bớt rồi. Boombot is the one that goes. Đúng rồi, quay xe là ba tàu đứng Nguyễn ơi. 20 seconds to go, T1. If they can get a plant, it would be good. Rồi. Kill there from Meteor is all right, but now just stacks. 15 seconds to die. He's gonna do it in 2. Nhưng mà thật ra ở team đấy đâu phải là xem ba tàu đâu anh em. Phải xem cái khẩu sortie của thằng Timotino anh em ạ. Tôi cảm hứng quá, tí tôi đi đổi tên nick chính đây. Đổi qua tên nick chính thành Tony, đẹp luôn. Tony. Đẹp luôn anh em ạ. Oh yeah. 6-8 might not be enough. Buy for T1 here as well is not looking too crash hot when you look at Mr. Munchkin there on the stinger. Hermes bringing out the operator as well over on DRX's side. It's going to be very interesting to see if this is expected. You know that the Outlaw was in play. So that's got 3 targets that can finish off once. He did fire off a shot, yes. He's using the scare tactic that the op is in play. You need to really clear all of your lines now as T1. There we go, prowling forward. Portal closed. Hermes up towards B-Long now, though. Break out the red panties. We're rich babies. Mà NR đã ném 10 Cảm ơn anh xin về 10.000 ạ. Bên kia EDC 5, 1-5, 7 bắn viên VC Anthony. Ôi 5-1 đến 5-7 à. Một trận đấu căng thẳng, đợi T1 gọi là hành quyết DRX anh em. Ui, tưởng hành quyết bắn phát mặt luôn mà. Hay. Bây giờ tôi lại cổ vũ T1. Never mind. Pretty much a good foothold over the site established as well, Komodo. Oh my goodness, that was so quick. Khu vực nào giờ mạnh nhất anh? Khu vực nào cũng mạnh. Mạnh nhất trong lòng anh là Pacific. Có đội mạnh nhất vũ trụ là Pavrex. Despite the positioning from DRX, which was pretty good, still completely sussed out by T1. The experience speaking volumes right now, and spotting Freeing out by the shoulder. Oh, he goes in for it. What the Marshall headshot. I mean, Freeing has so many chances to just line up where Meteor was on that line. He did not budge. Yeah. Yeah, T1's not going to have any more of that. Toxin screen down. First buy round for T1, and the bonus for DRX not going the way of them, but they will retain this operator, which is going to be a mày lại ngắm à?
you would say. Thôi mệt lại ngắm thì có kết quả giống hôm trước không anh em? On the first half, it was paramount to a lot of great opening rounds, and then save situations, finish situations that you just know how the round is going to end. So we got a good yếu nhất đúng không anh em ơi? Khu vực có đội gọi là cam đó là yếu nhất nha anh em. Khu vực gọi là one team reason. Cả khu vực bây giờ dựa vào BBL. We'll kill at the end. Well, we'll see. Op still in play, like you mentioned. Guns being bought back up as well. T1 needing to keep all of this in check. And it's just immediately getting all of the space over towards Showers with the haunt through the teleporter. Oh. Sending Munchkin away towards short, but if you're trying to waltz on through, you need to make sure that the music isn't a countdown for your death here. Freeing on a shoulder spot. The info is here, and this position is too hot. Yeah, snake bite, get out. Does give T1 quite a bit of space to work off of, though. Hermes, meanwhile, good little jump peek coming out from Stacks. Prowler should confirm it, so the whole team now just being cautious around these little corners, around these angles. Coming in to break through lamps, but freeing manages to hold his ground. Chưa tài. Double kill. And 3 T1 players stopped dead in their tracks. Spam on towards Izu. Gonna be very unfortunate to get out of here. Does good work to get away with one. Bắn được thế luôn. But as Stacks can't finish any other opponents as well, it starts to become a bit grim for the chances of T1 to protect this spike. And now Free is multi-fragging up. Izu has 1 HP. The job is done, the defuse is there. DRX find a pretty clean hold. Spam cái lờ bực cả mình à. Còn mọi người đúng thế luôn đấy. T1 look to play for a little couple extra picks. Spam cái lờ bực cả mình. Force a plant. Yeah, that probably would have to be hit. I mean, I think we can kind of see why the coaching đang ngồi ấm chỗ hiểu không? Đang ngồi ấm đít tự nhiên cứ spam. They didn't call that timeout in the first half. Timeout. Oh, there goes T1's. Yeah, you were saying? There's an opportunity here for DRX to be able to crawl back in towards this map right now, so you want to quá. make sure that you are picking up a couple of the gaps. Em Brim đang combat với fan T1 căng lắm à? Đây rồi. Fan T1 hay fan đội nào cũng thế thôi. Họ chính là chính quyền thế giới bởi vì họ là những người nuôi sống chúng tôi. Bây giờ Brim combat với chính quyền thế giới, tự xía bản thân. Bây giờ cứ trận nào Payback thua mình vào mình đâm cái nữa hở sườn mà. Đâm liên tục anh em ạ. Là thế là mình đã hạ bệ được một gọi là thất bại rồi. So now that we have T1 on this attacking side, we might be looking for a little bit more dive action on the sites themselves if you want to try and find some early picks as well. DRX could potentially be giving those to you if the op isn't in play. So that's why there's going to be a very big importance on removing the op from the equation at the moment. But the real question is, how do we do this? How are we getting him in a spot of bother with a massive advantage for ourselves? Ồ, một mình bên ở đây thì hơi khó nhỉ? Online for a possible retake right now. Well, T1 cẩn thận phết. Needs to back out. He had any idea of what was around the corner right here, he would think better of this one. It's good to see that only one member of T1 does destroy that Prowler, but now they're going to just ramp up towards this site immediately. Mệt hay này. Just sacking it into the side. 11 máu, đỏ chưa? Not quite enough clearing like you would have hoped, Komodo. Unfortunately, T1 will have to hang around, especially with the mollies tossed at their feet. Everyone has relinquished control of this A site at the moment for DRX, and unfortunately, the opportunity window has closed for T1. No fresh air. Swinging on through that one. Meteor finds Marco. Lives to tell the tale healthily. Not quite the 4-1 that you would know them for, but still leaving Meteor to lurk around. This is where mid-round calling becomes paramount for both of these teams at the moment. What do you feel like might be coming over towards the A site? What can you do with this wall at the moment as Meteor to allow Munchkin to get in? There goes Hermes. That's how you dispatch the operator. But has Hyunmin, by his lonesome self over at this A site, put himself in the right position? 20 seconds to go, by the way. If he finds Munchkin, which he does now, priority to design this plan. The rocket may very well just do it, locking them out of the showers and sealing the deal onto Stacks. Hyunmin looking for 4. Min key player.
and he finds it as well. I could not have said it better myself. Komodo, you are the superior caster. Yeah, this entire round just played out all thanks to one guy, Hyunmin. All because of his positioning. Really bailed them out of the situation there, to be completely honest with you. When Hermes falls on that B site, it could have been the way in which that you crumble at the moment, thinking that we've got no space anymore. That's why it's super important that Hyunmin is just able to showcase, you know, a very concise play, a very smart decision in that moment. Doesn't overplay his hands, knows that time is his friend. 9 đều à? Một trận đấu căng thẳng, nhiều đau đấu. As DRX are looking to equalize. Perfect opportunity to do so. T1 definitely needing a change up in their game plan, but not quite doing it just yet. Unfortunately, this time, the 4-1 being red. Đến rồi. Bye bye. Về nhà. Just keeping an eye on timing on a bunch of this utility at the moment for DRX that T1 are going to have to try and figure out a little bit later on. You still got the sniper for Hermes doing damage, getting on strong lines that DRX are happy to let him hold comfortably. No overrotations, early long information as well that they're happy to give up if they need to and buy time with single sky smoke deployments to keep refreshing. Of which Marco only has one, so he can pop that down at the right timing and lock you out of hookah yet again. Cái gì đây? Lucky kills, the sheriff shots landing square on this time. 30 seconds left. After a round like what we just saw, you wouldn't think that they would drop it like this, but lo and behold, now you've got Nightfall sent into sight. This is not what the Prophet foretold for DRX at the moment in a very superior round. What the fuck? Sudden round, which should have been DRX's. They will still push forward though, but now slowly getting spotted. Stacks low HP will fall. Buzz with convergent paths. They're expecting it though. Look at the reposition that they start to come out with. Now the pit protects Hermes. Still, just play for time, perhaps enough. Might do the trick, Buzz. Really low, but he looks to play around with refracts. Cheeky. Is that still enough time? Goes back in, spots him by the head! A thrifty pull out of nowhere! T1 once again extends their lead. Legitimately, there is no other agent that can do that there. You miss your shots in that pit, you are dead to rights. Even as a Yoru, you have that, you know, time to activate. Maybe one could make an argument a chamber could, but do you have the rendezvous at the right location? It's on a dime that Buzz is able to drop that refract in the right spot. And having health, it does not matter. You hit the shot when it's a time pressure moment for freeing. And a thrifty comes through for T1. No equalization on the scoreboard here. DRX, again, have to fight tooth and nail on this defensive side. Hermes does have the up once more though, but look at the dive in from Buzz! Lại là Buzz. Absolutely feral onto Không biết the nói site. gì. Thằng em Min chắc chịu buông con mẹ bàn phím mới được việc. Nó khọ Meteor ở trong này à. Ridiculous. Still though, spike in their hands. T1 will get it down nonetheless. Hermes goes into dimensional drift as well, so he needs the team to start to be able to back him up. Bane with a seize could lob that in. They can try to play for this one as they push Meteor out of the pit. They're trying to laser beam onto him. Managed to do just a bit, but still Buzz all around the corner. He finds a third. Munchkin still alive as well, perhaps undetected. Now inside of Bats, but behind is where Hermes doesn't expect Buzz. A quad kill. Bớt bắn vậy lại bố luôn đấy. He's got the full bird's eye view at the moment, doesn't he? Multifrag. Cần lắm một người dạy bắn Valorant à? Khó em Dương Phạm ơi. Kênh này chỉ có xem thôi Dương ạ. Kênh này chỉ có xem giải thôi. He has been absent previously. He is certainly making his name known in the server today. Absolutely sensational and sharp. Both in decisions and in mechanics. And it becomes real rocky right now for DRX as well, doesn't it? Deploying that timeout at what feels like could have been the nth hour, but it's not over. There's still an opportunity to take this in regulation for DRX. Trần thì trần cao nhất mà sàn thì
still, though, I do wonder what the economy looks like after that one. Chắc thứ hai GA tiếp à? Được cái chứ? Dương Phạm cơ cấu cho anh tí. GA anh con gì nhở? Đang thiếu gì nhở? Con dây tai si là đẹp Dương Phạm ạ. Hoặc con pad. GA anh con pad rau răm là đẹp đấy. Đang muốn đổi thử con pad cái. Unfortunate. That's why I'm wondering how will the next round shape up. T1 continuing to buy up, continuing to have their way with things, especially Buzz just wants to dive in like that again. Yep, you asked about the economy. Oh, no. Trộm vía à đây Dương Phạm ơi, quay luôn cái. Anh chính thức bị em thuốc rồi nhá. Đây. Pika, cái gì? Quên. Gì? Neo 65 của em đây. Còn mẹ nhà em nữa. Tốn tiền lại với em lắm đấy. Did see T1 pull that off, so yep. Hermes is certainly window shopping at the moment. Hơi rách việc. Yeah, he got it. Ôi, T1 nó lại farm một cái round half buy. Miner đã ném 10.000 đồng cho em Tumi. Cảm ơn anh xin 10.000 nhá. Chị EDG dẫn 5, 1 và giờ ta có 5, 12 cho XLG. The thing for Meteor right now is he chết rồi. just need to Thế thì khó rồi. 5-12 cho cho 12 năm cho XLG à? As long as that's communicated, it should be a very easy job done here for T1. Even if you are going towards Hookah, you can prowl of this. And that's exactly what they do. Oh, it doesn't quite go into the right corner initially, but at least they still managed to find the trades necessary. So, Bane in with Bandit. Ôi rồi ôi, Bane ơi. Free kill mà không ăn được. It was that kill right there for Bane. Finds that one with the Bandit. Maybe a tenable scenario for freeing to have found. Anh nghe IEM á? Ngon. Anh đang cần tai nghe đấy Dương Phạm. Thôi, tặng anh luôn đi. Anh đang chán con Moondrop này lắm rồi. Dương Phạm hứa anh con tai nghe là ngon luôn. Anh đang không có tai nghe dùng đây. Momentous if it does happen in the upcoming round. Fantastically played all throughout. Buzz stepping up. 13 năm XLG. Ok. Còn cặp này chắc là 13-8 cho T1 rồi. Round này 2 ulti của Dulit. Bên kia chỉ có ulti của Marco thôi. Khả năng cao là một round đánh úp. Sau khi mà đánh úp vào A, sau khi đã clear được BLV. Tập trung clear BLV, clear Hookah trước, dồn đối phương về trong B side, sau đó đánh ngược về A qua cổng dịch chuyển là xong. Ulti Waylay từ bát qua Lam. Khả năng là như vậy. Tôi nghĩ là bài đánh khả năng là như vậy. It is gonna be awkward. Ulti Yoru kéo người đối phương về trước. Đó. Snake buy vào. Vậy là ulti đánh B luôn nào. Rồi. 1 đổi 1. Marco chết chắc. Đánh B luôn. It's gonna be Stacks pushing on through. Munchkin as well covering the back ends and nó là XZB luôn anh em ạ. Không có fake B đánh A gì hết. Spike getting planted as well. He will just 13-8 end game luôn. Unfortunately, that's where he gets absolutely decapitated. 13-8. That will be the score. Doubling it down, 13-8 on both of the maps as T1 find a pretty convincing victory. Bây giờ mình sẽ anh em ơi, bây giờ mình sẽ chuyển luồng qua luồng Trung Quốc. Anh em đợi một tí để tôi làm thao tác chuyển luồng nha anh em ơi. Anh em đợi tôi thì tôi chuyển luồng qua luồng Trung Quốc cái. Đợi một chút xíu để chuyển luồng qua luồng Trung Quốc nha anh em. Chúc mừng T1 dành cho mình một chiến thắng 2-0. Quá nhanh chóng. Some have been close. Đợi tí chuyển luồng cái nhá anh em ơi. It's crazy how things can shape up. It's crazy how much things can change in a matter of a year, a few months, a few days. Exactly. But for T1 to come in with this. Chơi đi em Dương ơi, chơi cho vui được mà, quan trọng gì đâu. Đổi luồng sang luồng Trung Quốc nha anh em, đợi tí nhá. Anh em để autoplay là tự sang luồng Trung Quốc cái. Because really, after map number 1, I was concerned for DRX. That's why we